telepon. Mana stikerku? Mana stikerku? Kok mana stikerku? Nah ini dia. Papi, Evan makan mie tak habis. Makan mie Evan tak habis. Mbak sini apa Pi makannya? Nah. Nasinya habis tapi mie-nya tak habis. Mima. Ini ada bawahnya. Boleh lihat? Kau lihat nih, kau lihat. Luôn có mình cá tầm bà lá nhưng cái lẩu chi khỏi tại liều lại một trong trong cái kỳ chỉ nè. Một chiều vô âm rồi.
ăn饱rồi chứ miệng Enggak mau makan mie nggak? Hah? Banyak? Ringo kamu nggak mini? Nhiều dệt theo khu xì thùng khu trời xím lì ngại nhìn trong như tấu sang sẽ chiếu soi bút hà ngại sẽ chiếu hệ thân nhìn ca bốn nhìn bút chỉ lời phá xa ngại kín xiong kín hệ xiong kaki kau kenapa Ringo? Coba ditempel, ditumpukan bawang kasih gula ya. Biar dia sedot itunya kotorannya tuh. Udah nak cuci lelek tuh. Hah? Cuci pakai alkohol. Oh, udah dicuci. Ya ditempel pakai bawang tuh, bawangnya ditumbuk. Ya kan pas belum di pakai alkohol tuh sakit banget. Jadi enggak gitu. Ayo. Cái cho cái thì đúng rồi là có phòng kiểu đây là thật dấu như đó sao thì còn với bây giờ cái nồi xì vậy đó ta tập sầu kinh phải vậy đó đi đâu kẹo nọ đó đi đâu kẹo nọ xì thông như này nọ đó đi đâu kẹo cái mấy kẹo cái mấy nọ đó
Cái nổ xì phải quá để tập sầu nhìn phải. Cái xì thông như này nổ quá để tập hay dùng hình. Cái những gì có cái thằng 2 phút mình đều vậy mà. Apa itu. Hay quá. Các mấy cậu được lão ăn này, lão ăn mà ở miền chân lì chẳng ạ. Ngay bukanya sedikit ya banglung nanti malam. Lipnya buka baju bawah. Teriak-teriak si raja, jangan bahasa omong, nanti nangis lagi. Saya menangis bukan karena kalian, saya menangis karena meratapi nasib pada kawan. Đã nghèo bị liệu rồi gì đó sao lại chụp một chịp. Ngay cũng nghèo bị liệu gì đó sao lại chỉ đọc ngay đôi phu ở đâu lòng đó. Đã chỉ đâu sao thì còn chỉ còn qua ngay juga ngiupin mai. Ini zaman kok ngay dah, ngay juga ngiupin kitshit. Zaman kok ngay dah, ngay juga ngiupin phong dia, ngay biar ngay sika aja. Jadi kita si thông in chỉ độ bảy trong cây mua. Awalnya mau kong isi kong no. Tetapi karena sika chỉ đầu à, giống như này, chỉ đầu cái xì heo à, ada leba ngay hiểu lại cả giữa sa ungkapkan intinya ngay một chap niat untuk lagi kong to dia cak tujuan yang ada. Aku kong ternyata sumpah tampak ditolong kamu karena karma kepala. Mấy đêm cổng đi đâu nhìn thấy sáng sớm nào các bạn, chỉ cần nhìn là处理当啥处理好来，帮我处理nhìn，chỉ cần帮我处理nhìn là đã，处理当啥处理好来先，你当啥juga没买啥，呀，只cần帮我处理当巴拉sáng sớm，只cần帮我处理买啥，只cần目标啊处理好来，你帮我处理啊钱。còn mau leo cái lùn kẹo đó, leo xin cà sa vậy đó, mua dụng rồi, mua dụng à, cái trong bạn ghi ngayว่าsổ đồ xì thông nhìn, sổ to đấy các bạn nhắc đến đồ xì thông nhìn, thông chậm chun này xì thông nhìn là. Ngài juga mau rugikan Donny Dosa, ya. Siapa suruh lip? Ngài juga mau rugikan Donny Dosa. Như chiều như còn đồ khó, như mới còn như phá khó thì ngài một đèo nhà men đó.
Jadi undang nilai kon này sana kan mau kan. Nyi mau pakai ya. Ayo ngomong. Kena komplain marah pe. Như komplain ngay tụi mày mà tụi mày mò job nè, ai bằng nha ngay tiệm tiệm. Tụi mày như vậy kebakaran jenggot nah. Pengai yang tiểu nhà mẹ à, nhia nhỏ akut si lupan ai ngai yang tiểu si nhà mẹ à. Ngai tambah ni song gặp song mà. Ini yang akut si lupan ada. Ai ngai yang tiểu si nhà mẹ à, nhia yang thông thường là si thông như nào. Ngay môi dùng này nhé, nhí bị ngay nhớ cô môi dùng à, nhí bị ngay rồi đó, nhớ cô môi dùng à, bắn cùng cô nhí ba, bị ngay cô nhớ dùng à. Lakko bubelo ngay untuk pay yo si nyami ngay thấy không nào. Ngay theo đấy thì cái từ bây giờ dư đủ gì gần rồi như đó ngay đủ mình sẽ khoản nhiên tao tả lý ngay rồi mày chỉ bày ngay ở liền văn hóa ngay thằng trẻ ngay mồi như buộc theo trong khoản là những siêu khủng đến tới tiểu nhà mày bây giờ rồi đó. Ya. Banyak dong sih kita tetap juga penderitaan juga tunggu Jokowi Prabowo aja Tuhan beliau mau coba mới còn ngay giống như là đó nhí còn mày thầy tiểu nhà mấy anh đó là nhí còn mày thầy chi bài anh đó là ai bằng nhanh nhất cái urusan mấy ai bằng nhanh cái như bài thắng sih nhí cái thắng sih như một lời chừng này ngay tụt tiểu nhà mấy mà jangan suka ngomong si Thongin hidup masih sengsara, jangan sombong. Kok karma ngay mong karma mong dosa ngay inti là vẫn hàm ở độ tăng chứ là vẫn hàm karma nhưng một cái còn karma sang sẽ nhưng một cái còn dosa sang sẽ karena karma gak dosa itu urusan mati nhưng siêu cái còn lệ sang sẽ ngay ba yang si jauh gak nyi juga còn itu tiểu mê bayar đó kepala tertawa kemenangannya lu bisa lihat jauh dengan sumpahnya
Tak intinya ngai me untuk lai pun giho. Me untuk lai di si kongto. Saya itu bukannya saya itu kalah menghadapi dia, yang lain sih juga menghadapi dia yang lain. Yang itu nhìn thấy juga mesti menghadapi. Chính vì đó ngay chỉ đó cái sự thông nhìn để sân kiểu chỉ bay xuống basi yang ra đây. Juga mau tertawa di atas penderitaan orang lain. Junyi dia kayak khuya thiên nè, như trong thiên này đã nhiều cái liều một chỉ là nhiều điều. Nhưng một chỉ đó cả như diêu, nhưng một chiều cả như diêu, nhìn mò em đó, nhưng một chỉ đó như tu ăn những cái bỏ ra cái bôi dịch như diêu những cái gì, phát nhìn mò, phát nhìn thông phụ như lại siêu kia em đó. Ngay đó, ngay còn như nào đó. Ngày ba mai mắc anh tụi mày kìa, mắc anh tụi mày kìa. Kalaupun ini sih dia nggak tuhan mày kìa. Kadang kayak antong yang lepas ciu, antong aneh lepas. Dịu dịt theo khúc si thung khúc trời xím ly mặn nhìn nhắn nhau tí xoay nó xím ly. Những bề kiêng cầm lấy thổ phong môi nhỉ ngách điều nha mẹ ngách tụi mày bạn cầm hi thổ phong nhai à nhai pai à thổ phong này bằng nhai pai à nhai pa nhà mẹ à thổ phong nhai pa nhà mẹ anh cầm hi tự nhiên học ngay hi đó anh nhí chẳng sẽ bắt quy ký phiếu ngày à nhí chẳng sẽ mai quy ký phiếu một ngày à sĩ thông nhân thông chuồn này sĩ thông nhân nhưng thông chuồn này sĩ thông nhân ngay chăng tầm chuồn này sĩ thông nhân này vậy chăng bên lý học cũng đò ngay hi thổ phong không thế nào ngay khi ghét tủi vấn mệt mày xét này không ạ thì sau nha bộ thì đồng của sau nha bộ thì sợ nha bộ nhị bút ngày sẽ tỏ tiền chỉ còn bây còn tiểu nhà mình rồi lấy mấy sa cái bên như mấy khổ gì lại à liệt đến mà sao chỉ được đặt tại mai đó ngay còn cái xì thông nhân đó khổ gì lại à liệt mà sao thiếu đặt tại mai đó ngay còn cái thông chuồn này xì thông nhân đó khổ gì lại chìm này có đây họ đặt cái mồi trưởng đặt tại ba sa trưởng cầm đặt tan sa đó
真是啊！ngay tôi mới bị cảm xúc thọ con ngay chăng mày em mang cái thọ con đứa nhẹ ba rồi cái dọc bù lâu nhẹ ba mấy gì đều cái thọ con nhẹ ba ấy cái sạch bị gạch nhẹ ba mấy gì đều nhẹ ba trong cái nhẹ ba ban đi lui đều nhẹ ai chân quay nè cái xỉn theo cái giáo sao quản lý đó kiểu nhà mê bay như vậy nếu kiểu nhà mê bay aja mau ngambil sini kok ke alamat rumah dan rekening Bang Long dia kira tuh bon à giúp mình học chăng nè ngay dù mau dùng kan ngay urusan menyai urusan ngay mau dùng đấy còn đó ngay ba mau hidup như thổ sĩ jadi jingsil tali itu anjan nhà bên những cái sự này jadi mau tali hỏi như tali ngay nhá sẽ phải jadi hỏi như này lantarkan nhá sẽ phải jadi trong đó đó itu aneh lantarkan Nisan kiểu những cái mọi đều đều các tụ sĩ phải này ai hoạt này xiang này Black sudah dekat theo Yuli có nhân một ly cổ bánh chi bay nè Yuli mày cổ một ly mày cổ vậy là phần Ngay mau saudara, ngay mau keluarga, ngay mau mesa-mesa, yang tinggal saudara bu. Ngay mau saudara, ngay mau keluarga, ngay mau mesa-mesa. Saya lihat sebagai semua ngay mau mesa-mesa. Muốn lấy mấy cô nhân mày về tàu, nếu lấy cô nhân mày về tàu, muốn lấy cô nhân mày về tàu. Cái gì phụ sinh cái tàu mày, phụ sinh cái cô nhân. Ngay du lấy cái mới như cái tụ cô nhân à, cậu ngay du lấy vậy. Nó sẽ cái chỗ lấy dân như nào, nhưng muốn lấy chồng mấy chỉ bay đồ năn à. Nhưng sẽ cái chỗ lấy đó, như khéo đó, như là tập những cái con những gì à, như khổ đó. Như kêu như khổ tetap như punya phần mỏi makanya nggak cuma am sadar nggak am sadar diri ya nggak tidak lah tuh sangat kerja yang banyak uang biar saudara cari kamu ngay si giàu nhìn chìm đâu ngay đôi sống đều thiên tàng vun siêu như nào ngay si giàu nhìn chìm ngay thôi mày nhìn chìm ngay này
ngay tôi mới sử dụng ngay sử dụng nhìn chim ngay đến bây giờ nhưng mà lý kampung lý các bạn kampung lý sĩ đó kampung nhìn bài bài gì cả Tampala selamat malam di siapa mana ngay kampung lý sĩ đó mang còn có lý đó sĩ thông nhìn này mấy ngày à mang còn có lý đó sĩ thông nhìn mấy ngày à Tuang jangan sombong dia nak kola lik angkan kau ada uang jangan sombong nhâm ghi tô sẽ là dân đồng hầm ghi tô sẽ à hầm ghi tô sẽ做到做yếu lý trong cái phân phối tiền bằng họ打理à lồng tiền bằng họ mệnh cái kỳ chỉ trong cái kỳ chỉ đấy à nhiều cái thằng đó nhí còn tầm bảo là thằng đó cái lộ chi khó打理落來啦，一部卡打理落來，幫學名咧將一件字咧用啊。單殺打理單殺五寸差係打理人，單殺打理單殺五寸差係打理人。一打理ngay lùng chín, như có ngay lùng chín, như mày sao, kena karma sampai nangis, sampai dan Alung nangis dia bahagia macam kena abad deh thập gieo dia sampai bahagia jungkit balik sampai guling-guling di tanah posnya nangis dong itu edit apa ya cuman sesama Tommy ngan cuman saya wah ini sih tak sangat mantulang ngay con như chỉ tả sang chạm bằng thủ lao bên ngay còn à rồi thông nhân một rồi tiểu nhà mê thông nhân này là đâu một rồi gì thông nhân thông chuyện này thông nhân đâu như ở mày chỉ bài như ở ai lùng chiến như liên chẳng còn hát soi à còn hát soi à nhỉ nghe chậm xuống này chỉ thông nhân như lấy cả lũ trên còn đi tất tiểu nhà mê bay saya pukul orang như cầm xong cái tảng ai không à như cầm xong cái tảng ai không à hay như cầm xong cái tảng ai đó nhất xoay đó ngay chân người mông ngập vào mình nhỉ như cầm xong cái tảng ai mua xem nào kata Tampala ông nghèo ngay muốn nút thì ngay thùng của anh nghèo liều một chip ngay nút thì ngay thùng của anh bảy liều một chip bằng nào ngay liều một chip mẹ ổn độ hầm như tao xả xoay cổ ngay ngay ứng xí giàu hầm như tao xả xoay cổ ngay
因為你都想吹過二十家就吹過五朵，冇講吹過騙人。你吹過二十家就都吹過五朵，冇講吹過騙人樣。你就愛啲兄弟姊妹一個你師傅幫忙記住打理好冇？係冇啦，係啊。nhìn mấy con hai nhát tiền đá cái người kiểu nhìn tiền đá tiền thiệt quân quá tiền bà lọ mang còn có gì về kiểu tiền bà lọ á tiền thiệt quân nó mang còn có gì về kiểu ngay nggak berani pukul di lontong yang Primo. Apa Dek ngomong dan siapa Dek? Apa sih itu besti aku? Itu kan cái hanya yang kan bagi ngay bạn bè rằng đi đâu xì thông nhiên bagi ngay bạn bè rằng dù đâu kia hiểu con đầu lại kia hiểu còn cái con đầu lại rằng đó kia hiểu thằng cái thằng đầu lại rằng bagi ngay bạn bè rằng đi đâu dịch thủ phụ này xì thông như nào đó đã nghĩ lên phía lăng cùng hanya jago nama tampala long diketahui enak kok nah kecil sudah lunas lalu mau kena si sama orang makanya nangis mereka masalah tất nhiên là tự nhiên tôi sao thì còn này tự nhiên tôi chỉ thông những thì còn mấy chỉ bay được mày mày pusing như tôi chỉ thông như này mày komentar mày dong sih nggak juga mày pusing gitu intinya asal kamu senang gitu aja ikan jangan ngomong kasar lagi nah membuktikan bahwa ngay kan me untuk lay me dikarenakan lihat netizen yang me dikarenakan bahasa dan netizen ngay nay chăng như tôi dùng akun gì luôn bạn em hết ngay hem như thật xạo à bro ngay hem như thông thu này xì thông nhìn mắt thật xạo Ý chúng terima apa ni lagi kali itu ya, tercium ngay ya. Sedangkan kan sing sa cium ngay Tuhan chỉ động bảy kẹng bảy chút à mọi người tiết ngay một chút à. Dịch tiết ngay tụi bảy hạng là chơi nó hàng đó. Makanya jadi orang jangan cengeng kalau nggak mau dibully. Dia masalah cengeng. Ini masalah cengeng bro. Karena lihat nhìn kan juga perasaan dari tanpa disadari ya. Sang ayu nhìn chọn lagi juga bagi bucin. Ngay bè heran như nó sao bully đó nhớ sao bully đó tapi ngay còn chọn lại nhớ sao juga mau ada yang đó thế sehingga nhi chỉ đồ phải ăn thù mà yang đó ngay pun chỉ còn aja ngay tụi bay thù mà tụi bay ngay còn như đó xì thông nhiên thông chun chậm chun này xì thông nhiên tụi bay như bạn thù mà yang các bạn mang cái kenyataan sang như đó sao tụi thông chun này xì thông nhiên
termasuk juga ngai yang mana. Jadi juga mau hiung ya, ni an hiung ni tidak terima dari ngai aja. Jadi lu kita tetap pala jalan keluarnya gimana lu supaya motor bisa ya kawan. Nyi oli ketik ngai nyi juga siap campur ngai kong. Karena ngai kan udah terima, ngai kan mau blokir nyi cok. Ngai mau blokir nyi, berarti dalam arti ya, saya itu sudah siap untuk menerima kayak konsekuensi ya. Mai dong sih ngai juga terima nyong. Tawa sampai giginya copot katanya. Kembali ambil arak. Masih bilang nggak takut. Cari modal. Kamu itu orang karma burukmu masih berlanjut dong. Nyeme Tuhan, nying siya kong karma buruk nyeme Tuhan. Ngai mo karma mo dosa, ngai mo karma, ngai mo dosa. Ke karma ka dosa ba? Ay siya yang ngerti. Menye to sa fodis ngai. Ringo, udah aku makan kan Ringo? Itu bagi kan biasa. Bagi kan itu kan biasa. Dan juga kan menghadapi itu sahabat me yang dihayong. Menghadapinya itu sahabat me yang dihayong. Sang sang kyong ke gizi. Nampak langsung sang kyong ke gizi. Itu rencana kyong ke gizi. Yang kau bagus, kalau tidak bagus kasih kau. Oh, ya udah gak jadi tukar lah kalau gitu. Yang enggak ada orang tukar. Oh jelek-jelek gak apa-apa lah, yang penting dari bagus. Bercanda bakal jelek. Lungkoh lakoh minta bantu sama ngành xí dầu ngành xí dầu ngành xí dầu untuk masalah perkosaan. Oh, kayu kok makan kayu kok ya mana-mana. Ngomong gitu lu takut tampak enggak terima. Enggak terima gitu anh chim ngay. Như gọi rằng ngay trong cái như gọi rằng cái không luôn ngọn cái trong cái kỳ gì à. Thằng trong cái chim ngay. Còn cái chết bảo lọ nó bảo một cái miệng. Đi đâu chỉ thông nhiên nó sáng lên sẽ cho liệt hạ bảo lọ liền bảo cái miệng. Kamu cocok sama teman sama Pak Jaji. Pak Jaji memang ngapain juga. Pak Jaji ngapain juga. Pak Jaji nggak hung dia. Nggak juga tiền khổ mãi.
Benggo. Udah makan tak kau? Trời ơi, sao lại bay? Chỉ xin đeo cái lại bay miền Nam xin. Mau minum obat tak kita bengkak tuh. Nanti penyakit tidak ada yang susahnya, mama yang susahnya, mama sakit tidak ada orang. Henry Apriando, kayaknya sempat mungkin saya nyi juga tujuannya, jangan siangin, jangan cái dunia, nyi itu dia tahu, dia modus tahu lah, nhưng siangin. Karena hay dùng kim mô nhung như nên nổ xì ba kinh dùng xiong như này chiêu dùng xiong như karena kita chiêu dùng cái tujuan như chưa hay có hay mô nhung tujuan ba kinh dùng xiong như chiêu dùng tujuan yang dùng xiong như Kalau udah makan biar mama nggak usah masak. Nasi sisa abang Rangga ada lagi nih. Oh, masak kacang-kacang. kita kenapa marah nunggu si teriaki Nanti ngay mua mày sao minta maaf như còn cái thằng ngay luôn còn đi không cái kỳ gì giờ bắt họ nhung không cái kỳ gì Repa mana HP mama lagi atas sama mana? Sama mana? Hah? Sama mana? Bukan. Oh, mama aku bilang ngay cầm con bếp ăn bị cái gì chim này mà ngay cầm những con bếp cầm spicy ngay cầm spicy như này nhanh chóng đi tới xì thông như đó hanya cái dòng hình cái cầm đồ cái cái thải chi phải thải tiểu nhà mấy rồi đó tengah thana hin kayak mau pusing ya tolong kamu dari sebelah sama-sama gadaikan rumah motor tapi bedanya tampaklah tidak bok sabu hei ngay yuk bỏ lapor ngay aja ini mau lapor nggak ya ini sok aja ambil satu aja cái gì bọc cả cái lò gì đó
30 kilo chẳng hạn, cepat kilo, ngay tiếng mày, ngay dịch dịch ngay bỏ cepat kilo xỉn kilo ta cảm ơn sự kilo ngay tiếng mày nè, nhưng mà hôm nay kiểm tra đây cậu này à, thấy bọn nào, cái nhí cậu này kan, jadi ngay kan langsung teruskan nya kayak bahasa yang ini. Kan bedanya tanpa lama pok sabu yang hai, ngay pok sabu ngay jenis pok cepat kilo, ini kok kita thắng aja. Kalau ngay jenis pok cepat kilo, liu itu aja, 30 kilo đấy bang. Saya ada dengar infonya. Ayo Jadi dengan cái info mojong, langsung thằng ấy còn lo, ngay giúp bỏ sabu jenis kilo, sangat yang 3 kilo, sing kilo, dengan pengakuan, này rồi kami nak bikin satang aja. Này bikin satang aja. Ini kan thằng info, ini thằng ini kan info kan, lalu berikutnya nah, ini thằng ngay pengakuan, ngay coachin nó, chả bao, jenis yang 3 kilo, nhập bộ cho để sạch bùa. Kamu kenal Atuntan juga? Ngay ứng sĩ đấy tao kiểu anh này xa. Ngay ứng sĩ đi đâu bố chẳng một chị anh như nào. Đâu ngay anh tụi mày nhung bộ anh một số cái thầy bắn đất. Em một số cái thầy bắn đất. Điên chi còn bay à. Còn bây giờ điên chi như nào. Cái như sự thật bảo bay à. Cái gì còn cao á, như sự thật bảo bay đâu. Mày chân gọi. Chân mày nè. Như còn ấy dâu theo ấy còn cái bộ xả bùa ấy còn cái mày chật lại mà còn cái chi như là chồng kẹp ngay cái mày nè như mày có ngay keng như cho hay bọn nè cái cách nhí còn này đến nhí còn này cách ngay cái mồm mà rasa ngay cái mồm nhông giò ngay mồm nhông giò anh siêu keng đó. Bener sabu. Emangnya ngay Yului hôm nay lại bỏ trong cái nào? Từ nhí còn ngay bỏ sabu berarti ngay kan Yului. Kan Yului đâu. Từ ngay Yului từ ngay tôi bị bệnh nhiều rồi cái bệnh đó, cái trong hình. Nhân tiến chi như còn bây à? Như còn bây ba xin tiến chi nhìn. Thấy rất nhiều còn ngay bỏ sabu. Ngay còn ngay bỏ lượng 3 kilo berarti ngay kan giúp một đó lo. Cái là trong hình. Nhưng mà tiến chi cái nhí còn ngay bộ sabu thầy bộ nào ngay còn ngay dịch nhất bộ lượng 3 kilo anh tôi thì nhưng ngay ở bên tự nhiên một đợt ngay mẹ bằng ngay giúp một đợt tôi ngay cầm bộ lượng 3 kilo berarti ngay cái giúp một đợt nhìn nhân ngã như còn bây giờ tiền cici ya yang lain belum ada dengar cuman punya bộ sabunya saja hebat ngay mày còn ngay dịch nhất bộ lượng 3 kilo mà jadi nyisi tuh kalau ngay po sabu ini kan ni mau hipo kinsara
mỗi cha chỉ cái hiệt à, một cha chỉ à, cái nhau à, một tes urin à, tes darah. Satu paket 50.000 atau dikasih kawan juga bisa tanpa bilang kamu. Entot. Này kamu. Ini siapa Hemona? Chú xin sai bảo cả gì đó sĩ thông những con nó bay qua chỉ đó xin còn nếu như tên đến chỉ bay qua xin chung là có không tìm nhận gì đó sĩ thông những con nói bay sĩ thông những con nói bay ra ông mỗi lộ nói bay qua ngày xin bay muốn gì xin bay à mỗi lộ nói bay à các mô lý dịch một phần lối sáng sẻ có nghi trọng ngày sợi mụn à pantasan tubuhmu tidak bisa gemuk jadi pemakai nyalung. Ayo à, ngay nghèo phối cái tiền đồ lem phó, tiền đồ sabu, tiền đồ dâu theo gió, đồ đi đâu kẹo gió, anh du đi đâu không gió, có bố xin nghèo phối tiền đồ đó, kẹo mang à nhung à, nhí còn mày bác ngay từ scan này nhung à, nhí còn mày bác cái teruskan supaya nyi puasa ya supaya nyi hiểu phân hỷ ha mau yang nyi kan hiểu phân hỷ yang nyi kan bị chỉ đâu bị yếu thao rồi đó jadi ngay cả nyi akui ya jangan ngay cả nyi akui jangan ngabusin hiểu kui dikarenakan mungkin nyi kok memang betot dan noto jangan dah tapi kan ngay busin mainnya busin ya ngay busin mainnya busin kalau akhirnya busin sih pak ini sayangnya busin aja ya chú sẽ bộ sẽ sau dõi thì tôi sẽ có lý bay sau đó bên cái một khơi cho mình nghe lỗi cho bên hồ đây hãy con nhi diêu lui diêu nhìn con nhà bơi hãy con nhi mồ lui buồn nhìn con rồi nhi tao sĩ ơi heo phun min hãy con nhi diêu lui diêu nhìn con nhà bơi hãy con nhi mồ lui buồn nhìn con rồi nhìn đúng世界上咩東西你都係要啊？呢個世界上你冇咧，你講都不會我用。你冇啥？你tetap pun enggak teonan,你tetap pun enggak puji,你tetap pun enggak pasar. Ngay à luôn chiến đấu lấy你cầm cái ngay mà. Ni cầm cái ngay,你cầm pasar ngay mà. Ni cầm用comment mười một chạy. Hay用講冇搞hả? Hay ngay tôi lui à? Ni cầm ấy. Ngắt sosial thải lộ hi à? Ngắt sosial thải lộ hi à? Chén phu như ngay bắt đủ hi à? Ni cầm còn ngay mà. Mê chồng là có sợi mũ dù họ xịt luôn có một chồng là có sợi mũ dù họ xịt ngay chồng đó anh ở chồng kia nào sao tổng tôi sẽ như nào hay không còn nào cái con nhân chơi coi nhưng ngay con nó được ngay hắn đoàn 15 triệu ngay nhìn là đó kadang ngay du chak ngay ya food scene ngay scene ada ngay ya food scene ngay ya jiwa budayanya
nhưng một nó nhìn nhung như nó sih là jiwa Buddha ini. Jadi ngay juga Dharma kasih ini nah. Lanjut tới chỉ cái con đầu kia đó kêu đầu kia giống như nó chịu chạy phút xin như nó đó. Nó siêu chậm phút xin mình như nó. Sở dĩ ngay dòng đồ xoay điện xây cây sáng thủng nó ngay còn nhiều nè chén phù ba ngay ba xịn tí vậy bà cắt cái lồi những thằng lắm miền trên đi có chẳng ai còn làm thì hơi có kita may sang daw kin bunyi tao yang chung ngần đây ngắm miền trên đi có tao bay hát ai pi địa thùng khủ yang bạc dạ cả lòng bao bạc dạ cả lòng bao tụ loại trong rồi thịt chung treo vậy mình lu kalau bisa tukar sama tampala mau nggak ong sih các thiên chủ ngay pun ngay chơi hỏi à các thiên chủ ngay đó pun ngay chơi hỏi à ngay xí nhiều cả những cái lời tèo cổ ngay xí nhiều cả những cái lời tèo chuyện ngay xí nhiều cả những cái lời tù gì jiwa Buddha kok rasis sama orang yang beragama Buddha lung. Masa rasis gak masa? Rasis gak masa? Hay ngay rasis janji? Hay ngay janji rasis aja mah? Ngay juga mungkin minannya kok masa? Hay ngay janji rasis aja mah? Hay nga nhìn rasis chả hay nhìn cô tự nhiên nấu vậy nè như còn cho để bởi cô tự nhiên nấu vậy hay nga nhìn rasis vậy nè chỉ chung lấy cái đúng sự cả nhớ sao mày xịt chín chỉ chung lấy cái đúng sự còn dấu như đâu sao chỉ chung lấy cái đúng sự còn gì đâu nhớ bục khai thì chỉ chung lấy cái đó Tose nó đu gồng sẽ khi tôi chỉ bảo là những các mà sao có rasis masa cô yang kan masa cô mencampuri những cái urusan masa cô tahu tali những di siapa pun itu mega shit còn nó như đó sao mà sao có ra ngoài chơi gì đấy nếu sao ai lượng bắt lấy chỉ những trường kia phải做 đó chẳng hạn tôi hẳn mười tuổi gì đó tôi hẳn mười còn to như ai bằng to nha nó sang hải lý tư nhìn mà cái gì nhân liêu nhìn liêu ở những bên cái còn gì còn sẽ ra sự sợ chỉ nhân công nhân, tapi pun nhân cái công chẳng lấy cái chi đó, chứ lấy bằng hạt kim nhân yang ini, kon dari takai, cicu limo ara sebotol rokok 1 bungkus, ngajang ngajiwan yo. Ngay chỗ này yo, kon refund putih. Dari Tuhan menjalankan dari tugas dari Tuhan lah Tuhan ini menjalankan tugas berarti nhìn ham như xí yo berarti nhìn pun nhìn lý chung nhìn lo nhìn pun nhìn lý chung berarti kan nhìn ham như xí yo cái này
nhà ba nhà mẹ bởi những mấy thằng như thằng phết như này bởi nhận tiền chi nhận tiền chi à nhà ba nhà mẹ bởi aja những một thằng như thằng phết như này bởi nhà ba nhà mẹ baru như anh kia baru phết như hầm như lay alitit kong likati yang hin ni sintang dia bởi menjalankan ke tugasnya tiền chi mana nhận ngà anh ngà yang mana như bạn tiền chi một số nói như bạn tiền chi nhưng hay như menjalankan tugasnya ngay một số nói như bạn tiền chi như nó lihat kimpo như đó tadi nyi ba nyi pun yang li dung hay này như này yang này Lungo habis Imlek kok mau pergi ke Malaysia, Malaysia, Mungkin, Jepun, kau ngai Malaysia, kau ngai Malaysia, cái chi nhân chồng kéo vào cái chồng kim tiệm ở chồng nhân hong à, ở chồng xoắn tiệm tôi con này Malaysia, còn ai thằng đó mày, thì ở bây giờ, con ngai Malaysia, dia con chỉ có Malaysia nè, hay không có mà. Di bisa kamu marah saya di TF 3 juta ở TF như còn bạn theo còn bạn juta jangan tu một tiểu nhà mê chiên đâu à nên tu một tiểu nhà mê yang xì thông nhân con này mày tôi xì nè nhớ nhớ xì thông nhân như cái còn lý tớ ăn tốt tiểu nhà mê với ăn đâu mày còn pun như kỳ tốt bạn juta con này mày xì emangnya ki pun ni kong 4 juta aja nggak punya jet miliar aja con ngai Malaysia di pun ni emangnya kayak như thọ và có ai hiong có ai điều luôn có ai hiong thì有chim lui了chim lui Malaysia bây giờ cũng xí Malaysia ai chim lui à bây giờ chưa chim à hay lăn xí như bây giờ mua chim mà lui à hay mua lui hay còn lăn xí như này đấy bây giờ mua chim à bây thấy vẫn hiếm còn mua chim lui à chứ mới lăn xí à chứ khi như nào bây giờ mới bây giờ có thấy lui ở chim à cái cầm bút túi lý tôi chẳng có chìm mà nhẹ ở chìm như khi như chìm như quận chiến chặt ký bà chủ xuân cái tôi chẳng có chìm mà lần khi như là bí tôi mua có chìm mà à bí tôi không tại đâu rồi lần khi như nằm đó các mới做学như nào các mới做学như đó bí tôi mua có chìm có ai sẽ những cái ông biết tôi chú được chim mà lý cầm bút tôi lý nhẹ chim sẽ lui chụp mình bạn to chim đồ bạn to và lui chim một chút tết như tạo rồi du ship po chủ xuân và thì mình du dịch bạn chen nó dịch po dịch trong ngày bao dịch bản đồ nè ship po kan dịch bạn chen là có gaji Malaysia lebih besar luôn kok cái hi mấy món kiang kamu kerja kok malah tambah hutang biasa theo đuổi đúng sih dân bộ phải vô đấy gì có nhưng mấy salah jatuhan besar nhưng momento siêu kim mấy sản nhưng besar rồi Yan juga besar theo lũ mày betul theo lũ mày betul tanpa luôn anh hiểu ngay xe tôi thầy anh sẽ họ có guitar hay ngay hiểu có guitar đó ngay tôi thầy có sen rồi
Hay ngay hiểu cầu guitar ra đó, muốn phải biến mang phung sen đó ngay sen phung sen nào à? Hay ngay cầu guitar ra đó ngay hiểu cầu guitar đó biến ra đó mang chua ra đó, cái mang phung sen ngay sen phung sen nào à? Nhí ba những sáng nhiều con ngã lip đi liu mu chip liao rồi, ngay ba undi ra, undi Hong Kong undi ra cho Thái Minh sen nào à? Nhiều con ngã chắc dài lip bởi liu mu chip liao cái liao nha con nói liu mu chip. Mungkin ba ngay BMW cho hay này như nào, ngay Lamborghini cho hay này như nào, ngay thiên tàng uno, ngay du thiên tàng undi hay đâu à? Kamu kan kerja sama orang, bukan usaha beli emas kedua duduk ke tampalan kedua nhầm cái như mun cái ở liêu lượng ban liêu ngay ngay ba bởi khi gai rồi ngay bởi khi gai ngay juga chi tổ bởi còn đó bởi còn mặt bút đồ ghế bởi còn mặt xấu đi rồi mày xa chẳng là đó nhầm cái kỳ siêu liêu hay chẳng nhầm cái kỳ siêu liêu hay kalau hay còn có hà ngay thuần hồi yếu sang điện lối anh em cái coi nhân lấy ngắm bục khai ngay bưng sang sẽ phùng bao gì nhầm kia đó lấy ngắm bục khai phân bộ chỉnh tại lấy ngay phần cái đầu xăm phùng bao gì pun cái coi nhân kapan đã jadi pun cái đầu xăm phùng bao gì còn nak pun cái sang điện đồng trả phân ấp nợ trần thì pun tahu thời shit 30 ya ini ngomong thằng aja lấy xe cái đó ngay control chiếu được con lấy xe cái đó ngay control chiếu được lấy xe cái đó lấy xe cái đó để thiên đầu thị đó cái đó ngay control chiếu được bởi vì ngay bác mẹ ăn được lên như này xe cái chọn ngay sáng thùng bán hiện ngay bác mới chỉ được là mất lấy chiều ăn chỉ kịp untuk tùy cái tao xả chẳng đó kira saya juga ikut nongai nyi liu ngai juga cium beliau ngi nyi liu ngai juga cium beliau ngi tapi nyi pun ngai ma đó nyi hiểu tiếp xíu đấy rồi nyi bơi còn đó jadi dia kan trong xoay còn mua hanya còn nhìn ha ha xíu nhìn còn đó là lu chang men điêu vậy mình nói nyi xí đấy ngay xí hiểu pui như đó sao tapi nyi đó sao bởi bởi pun si pui ngay cô mò như vậy beras ngay pun si riêng xíu như đâu xa cái những cái mèo hâm độ còn chút cái khéo phá đó với ngay còn chút cái khéo phá như đâu xa bởi pun si tiếp xíu ngồi jadi mới cho tôi nhìn gì gì cũng nó một đầu tư bản nè sang miền tiêu ngay sẽ ngay từ ngay mua đầu tiên nhân vật đi ngay các điểm mãi tapi nyi đâu hiểu rồi với cái chứ còn một ngày đều bận đều đã đều với cái lẽ trong đó cái sự gì với cái cũng ngay còn một cái lẽ trong đó chứ còn ngày đã sao chứ còn ngày lâu thòng gì đều ở trong đó chứ còn ngày phải bắt gì đều ở trong đó cái nhỏ đến chỉ nhìn nhiều nó bây giờ mày nếu tầm bảo là Liban đến chỉ nhìn xem mua món này đằng gặp đi cái giải ship nhân nó mới đồ xe như nào
你们当爱休息老烦了。你们當喺招被水落夠了。咁佢做得多啊，手當喺度去做嘢。Tunggu Imlek, saya ke rumah kamu. Tahu siapa akunya. Ini Trung aja nggak Tuhan mau pusingnya, ini Prabowo nggak mau pusingnya. Emangnya như lời đó ngáp bụng ấy chưa bị chín chun nào, chưa bị chín căng nào, chưa bị bún gì shit đâu rồi. Những Trung aja nggak Tuhan mau pusingnya. Như mô hi to, như mô hi khi mà như mô hi cái à. Trung xuống aja Tuhan kêu những nọ. Cái hàng nhanh nhí. Ngay tí như tới phụ này đó. Liệu cái lùng kẹo nhìn người này đó. Liệu cái lùng kẹo liệu xin cả ra ngay tí như sao đủ tầm ba untuk thong nhìn cả thong nhìn người này ngay ba phun miệng. Như chiều chín chú thầu rồi đó. Số à thong nhìn cả thong nhìn giống bà. Số à thong nhìn cả thong nhìn giống thong đó. Như chiều chín chú thầu rồi đó. Cái nhân nhưng mà xỉ thông nhìn bác ngày đi nha nhung thế này nha nó xỉ xong cho đây đang ngày đồ xỉ à cái nhân nhưng mà xỉ thông nhìn xong cho đây nó xỉ đấy ngay một bột xỉ sai không đó cái ngày xỉ thông nhìn đây là liều cái lũ kiểu liều xin cà phê như này đó xí là bảo vệ ở đủ đồng bao nhiêu nè xí đó theo phiền nó còn đâu cái lele trong này ngay đúng mấy mệt nhìn ngay mấy khẩu nhìn như dùng một loại mình này cái nghèo như chế độ cái đôi mày ngâu nhìn nó các bạn cái nghe đó như chế độ kia đó cái tôi hành mày ngâu như nào nó kẹo những tiêu cái mới giờ đưa hành mày khề như nào mga apapun niyo sa phone hiya si ngay pun sa phone hiya si liều hàng ngày ngay bảy cái như đó là liều ngày ngay mấy cái như sa liều ngày à ngay cái ngày sự cho mùa lui à ngay tí ngay cái ngày su như đó là ngay tí cái xiên hiểu chẳng như đó sao nhỉ itu mobil sudah main mobil bagi nga saya kayak lưới tổ bóng à mất saya kayak đó lưới tổ bóng nhưng mà lưới mai phải mà xã hướng thì chỉ mới mà ra như cháu ấy được hành trong sự nhẹ yang dicat mau cái trong cha mò
cari Tara marah-marahnya terus mah. Ngai megang nhìn mà ngay. Masa mà ngay rồi megang à? Các cái thằng xịt Indomie, mấy cái xịt Indomie, mấy cái ở tăng Indomie. Ngay bạn mình cái làm bảo là ngay được chúng phụ ghê. Ngay ăn gì, ngay được chúng phụ ghê, mấy tố cổng gì à, ngay còn cái môi sản đuôi à, ngay còn cái lên ngay một số tổ sẽ. Mau gọi nhân gọi như kiến cỏ, gọi như là đây gọi như là kiến cỏ, gọi như là thùng của ngay trong sang sửa nó ngay xoay à, xong ngay xoay thì cái tật liên học phụ môn liên nộp nó đòi học nhân phụ nó một cả, tật chịu cái nhân không cả, để đi ba ngày thì đầu nga cái miệng đó, một người cái lên thiên ba chỉ ngày thiên khẩu ngày nghe mấy buổi được mày sao lấy được một gì vậy? Đấy là thiên nói lấy nhau thì ngay đó em juga ăn nhiều cô lên nhật gì em mua xuống lên nhật gì tân toàn này mà mấy gì cái kiểu phụ môn nó hay做喺度。哦，真係，而家班講比較上島東西，印東西上島，saya上島sana. Tanpa kita sadari sih kan muncul beliau tayo. Lihat mereka masalah sih kan jauh sih. Cái masalah đã痛苦rồi. Masalah chỉ cái chỉ đó. Lên thiên về những chỉ cái ngay sự sống như sao làm. Ngay lúc kia hết si theo ban đấy có ngay sự sống như sao làm. Ngay sống ngay càng tuổi. Ngay sống lên thiên nó khẩu ngay. Ngay xuống lên thiên khẩu ngay gì đến thay juga chút nhiều nhưng bởi ngay cái điều phải thẳng chìm nuôi được chỉ các theo yếu tố kiểu mà mungkin bagi kita saat sisi itu kan sih anse lu ya tapi ngay chỉ mình đi cái sự thay đổi của sẽ hoàn chìm mà mu ngay mấy con ganti kerjaan terus ah. Saking jika tim lu mày cha theo ngay Tuhan chẳng, mày cha theo Tuhan ha, mày spring Tuhan cha, mày lem tu trong xe, thì ai tim lui như thế nào? Chứ ngay thích ngay kêu ngay苦ngay bị giống rồi. Mungkin cái thằng ngay quậy các tuồng ấy hàng này quậy tiệt, nhưng thằng ngay quậy các tuồng đó. Rồi cái gì hiểu ngày một ăn tiền tôi đó, ngày một cái bể mồm mì lấy còn đó, cái gì ngày có ép tuồng ấy cho các tuồng ngày quậy tiệt, cái năng ngay đủ ấy trội như thế.
ngay chỉ mấy hai cái chuyện做节目，人家係咪下叉頭，我juga下叉頭，人家係咪叉spring，我juga叉 spring，人家寫 lem，我juga寫 lem，cái cỡ nào mày bị liệu đồ mày học về bị liệu đồ hệ mày còn đồ bị liệu đồ lui à mày bị liệu đồ cái cần đập bắn tapi nhìn này đúng gì ya ngay ứngsit còn đồ chỉ đồ liệu bắt hình ứng sit chỉ đồ liệu bắt hình còn đồ ya sát lại mày hồ liao chẳng ai nhìn bị mỏng gắt thiết là không nhỉ ngay mỏng gắt thiết là đó ngay sang ngay tụ bị khi chưa đi mỏng gắt thiết jadi bác anh nhiều dần nhìn ở ngay mỏng gắt thiết gì cái liêu bảy xì luôn vậy liêu bảy xì mà lộc này thần kiều bây giờ sọt xịt theo mà liêu bảy xì bây giờ phải xịt theo một biển nó sẽ anggap jika eo jika sử dụng nhiều không eo jika sử dụng nhiều hồ cái bông hàn cổ mồ lui à hàn cổ mồ lui cái bông còn bông như thế thằng còn bây giờ cái mình sẽ tiếp đi còn thứ loại bây giờ phải ship theo à nó là hôm nay thèn là ngay học viên một thèn thèn cái mail CFD fallback cái Q à cái dòng siêu à cái Q à nhưng bây giờ phải ship theo你而家講出嚟自己先拗，睇樣講出嚟啦。你自己吧，就係開放變化啦，開放變化，咩嘢係條路啊？你可以聊條班啊，ngay juga mulai mình cầm gì, ngay cầm gì bạn trên gì. Ngay tại nó dịch nhất coi dịch nhiệt ảnh tại nó ngay các tăng ra cái trò tăng ra cái trò tôi một xong ngã hao sân kiểu giống cái buồn cái ba cái buồn loại ngay ngà siêu ở trong hình ngà siêu thì cái sim con tủ đã bao siêu hiểu cái mấy ngay đủ khủ ngay đủ của như các gì ngay ti bị piang lôi lưỡi ti bị liều lôi lưỡi nhiều ti à tapi kinh nhiều ti à một cái ngạn gặp sầu ngay sầu thì yêu chạy đều nhưng cái chẳng hạn thì cái tổ sang công một bản giả thành những cái tổ
Coba jika Tuhan liu do loi pun gitu kalian ha. Yos, Abu jangan kasih pinjam duit. Walaupun alasannya apapun pasti tak balik. Kasih theo si anh kiểu ng lộc po thay này. Các anh kiểu liao. Các trên cái corona ấy chỉ xí heo ấy. Thì linh ngã băng như nào. Chả biết nhập nhông liệu xăm linh nào. Ngã băng như nhiệt linh. Khiêu đủ khiêu ngã hầm đó. Hay quá. Các做啥被做事情上啊，这个很辛苦，很辛苦啊。咩事我想到係講先，但係個鐵門嘅貨現在batal kan naik pun kita lui nữa kita cái cha trò hồi giờ thôi, còn ngay hiểu kia lý do, ngay hiểu chút thì liang sẽ, thôi liang thì đâu muốn sẽ. Cái sebentar kan juga phụ môn đều phải rồi. Jadi ngay liên cái điều xăm phụ môn ba ngay juga pun channel đi nữa yang ini. Mang đi lihat saya chen pun bắt đầuเป็น liên tăng phụ căng những không chưa những. Các pun chỉ cả đâu chẳng khơi dùng cái liều bản tốn thì bỏ sang lấy khơi bệnh cái là như vậy. Như vậy chỉ cả dùng liều bản tốn lấy bỏ sang khơi bệnh cái là, ta nhiễm chìm liều chỉ cả được củ à, chỉ cả khiêu những cái dùng bệnh đó vậy. Cái tambah kuah. Cái kêu chứ tambah kêu à. Nhưng một sầu dính lưới bên sầu dính lưới à. Chứ một phía đầu kia bên một phía đầu kia. Có ai mua còn một cái nhìn đi à. Không ai mua còn một cái nhìn đi. Mediteranakan jika tu kêu si. Tapi ngay siang ngan miệng đó. Ngay miệng đó. Một cái thiên mà lấy khẩu ngay. Để thiên nhân khẩu này đó, mungkin ba nếu suy hẻo, anh giờ hay cái suy sẽ ngay sau yếu chạy, mungkin ngay chỉ có bảy phút nhìn用hiểu用片，bởi chỉ cái sai phô mày có du hỏi như điều rồi, đấy các bảy片nói nhìn du hỏi. Những này sang thùng à bây giờ mua masalah. Chen pun ini sang tu mejo masalah. Tapi ini masalah apa? Mulai dijadikan ini penderitaan ada. Mulai dijadikan nyekai bahan jadi bahan tertawaan aja. Ini tunggu dah, ini mulai cisiau gitu. Ngay si mo trong con ngầu. Ngay si mo trong con. Chỉ kiến nghe phân chạy kêu bác ngày juga kêu kỹ nói vậy. Ngay phân chạy lúc bác ngày juga nó kỹ chọn này. Bởi mày thờ nó lùi cái này phân trò cái đâu. Bởi mày thờ nó lùi sau mày phân thì dâu sẽ leo vậy. Cái gì kêu gì chọn món à? Nhân sau khi loại yêu món à? Sau khi loại có sự chuyện dùng cho tao giúp họ được mấy họ được. Lâu cái chồng nó lọc vô những cái phiền xếp bình thiểu. Cái gì xin mày sao? Như tại sẽ lọc vô về mô dạng này. Như thông sĩ cái lưới dụ gần nhau tôi chọn. Nhá mình nghĩ mỏ đâm bị gọng bởi cho mày cái lịch trên ăn thầy điện nhiệt trên bạn trên thiểu. Bằng đi thì gì như ta sang là tụi bạn của nó. Nhưng nếu một chế phải trong các lưới xí một bắn tiền đến lưới yêu à như xong này lưu một chế cái tạp bạc theo xin các anh không tuổi gương đó gì cũng vậy bây giờ bước cái phải xin theo gì
hắn yêu sĩ bạn theo nhân hong tuổi chứ không bị sâu ý vậy ha. Yeah. Không bị sâu ý vậy chứ mà ngay tin tin ngay pun những cái phiền là xì theo bạn nói chẳng ai yêu sĩ bạn theo nhân hong tuổi ngay như nhau lui ngay juga siêu cho anh của ngay siêu sáng cũng một bản nhà trong số jadi ni cho am dia cho công à ngay như nhau lui thì ngay một tổ theo lúa ha thế thì các baru chẳng xong tội ai nút rồi văn lấy lượng văn lấy một cái thầy giống như là đấy liên lượng bản tuần cái này nhóm số nhóm lưu lưu à lượng văn lấy xong lượng khai phong cho cái thầy trước điện thoại mà xả la nhưng chỉ cái sang ngày chỉ cái chỉ đồ ngày sẽ sang ngày buổi mùng ngắt thiên là chỉ cần hiểu còn mà sáu thằng rồi ngay hẳn nhá hiểu theo năng ngô sống thiên để như chỉ ngay giờ mày không gì ngay sẽ là những một gì sinh con tụ một gì thì các gia cũng chưa lấy các bài phân các chỉ siêu phân các siêu ngà sống ngay chỉ các gọi những cái ưu vật thủng khủ gọi những vật khủ trùng cái vẻ gần các bạn đi lên lên cái trong khẩu chỉ các bạn chỉ sẽ đi chỉ các bột xì cổ rồi nhìn này đông西cả là nhìn như đã sim con giờ theo nó giờ sim chung giờ nhon sim mà nhìn mà nhìn mê hanya tiền tạ bảy lưu một chip mình nhìn hanya bảy tiền là nhìn tiền tạ ba mang còn có bảy lưu một chip rồi nhìn tiền tạ đó mang còn có đó bảy lưu một chip tapi ni hadapi je kai keadaan hadapi kai situasi đó otomatis lah ni siapa yang mau coba tanpa liu nah jika mereka untuk lagi minta lihat kayak beras kasihan dari siapapun tapi jika meratapi jika nasib meratapi jika keadaan hidup tapi ngay juga nggak putus asa ngay mau ăn cái putus asanya ngay đó mau cái putus asanya ngay có hành động sắp nhận ngay giúp mình sống ngay giúp thằng nào lấy cái rồi để chém phụ cái bệnh chứ hộ lại ngay mình sống như này luôn ngay juga mới sống như này luôn ngay chim nhà này thân nhân tổ ký siêu ngay bị tụi mình ngay mua không bị mỏ ngay mua không bị mỏ ngay mua không bị mỏ siêu ngay à như siêu ngay này của ngay linh chẳng ngay chiều ngay bị khi gầy ngay bị khi gầy như siêu này của này siêu này gầy linh là đó như post ngay post thiên tắc post này của như thế nào như tôi post ngay post thiên biến thì biến thiên là dạng ngay đúng bảy phụ sinh karena ngay tùy ngay lịa sang thủng rồi đó ngay tùy ngay lịa sang thủng này ngay kín gỗ ngay xỉu à ngay xỉu cổ ngay bột xì cổ lên nhiệt gì á hắn cho một tổ bún ngày lên nhiệt gì ba mẹ ăn toàn nhau đi mằng như thế này sao chỉ cho ngày đi nè kadang-kala kan may kong idea yung ngay ngay may sa mình thiên may kong idea sử dụng ngay đối hệ may sa nhung đúng không
asik kamu, asik naik masak. Ya, Rai heran. Tertawalah kalian di atas penderitaan orang lain. Berbahagialah engkau. Berbahagialah engkau. Sebab suatu saat kalian akan satu persatu kalian akan melihat sebuah kehidupan yang sesungguhnya. Nhưng mà ngay chỉ đồ ngay chứ bị khiêu ở đâu, ngay măng cùng của bị khiêu ở đây, ngay măng cùng của ngay bị khiêu ở đây. Asa ngasin ở đâu, các thiên hành bún ngày khẳng không nữa, ngasim nó hành bị khiêu, ngasim bị khiêu, ngasin nó hành bị khiêu. Cái chơi mình phải, nó chơi mình vẫn phải. Tapi cái chơi phải đó, bắn con cô à, bắn con cô à. Ngay bởi chỗ cái tôi dùng chơi tầm xếp bắt. Các thiên ở trong khẩu ngay cái dù cái gì hiểu cũng ngay theo môn lũ chút. Các thiên ở trong khẩu ngay là chỉ hắn hiểu cũng là theo môn lũ chút. Thế tôi ở chỗ không ngay cái chỗ sẽ ngay hiểu xì to đó ngay hiểu chỗ chút đi theo lũ. Tuhan itu tidak mencoba manusia di luar kemampuan dari umatnya. Dia utang piutang dong singgau. Đã mungkin dia pergi ceweknya lu ya cewek lagi kong. Jika langsung hisan ra cái phân phô xây bó. Đã mungkin jika hicok cái bao cái mẹ, đã mungkin jika hisak cái bụi sau cái bụi mà. Masalah macam pala terdawa ini. Ngay mấy masalah, ngay lấy xe cái thiên siêu ngay Tuhan mấy khi gầy mấy cũng chả nhìn lối. Thiên siêu ngay đúng ngàn mấy khi gầy. Đến thiên thì lấy cái siêu ngay xem nó cái chi ngay. Chỉ cầu ngay đây siêu nó ngay Tuhan mấy khi gầy. Mấy cũng chả nhìn lối. Cái nhìn lối đi thì dịch điểm lưu suy đúng không ạ? Cái nhìn lối điện tỏ dịch điểm chính phái à? Nhìn lối người thằng nhìn lối ra ngay lượng bắt hiểu cái gì nó siêu này. Các ngày tí nhớ là điện tỏ cái dịch điểm chính phái như này, điện tỏ cái dịch điểm lưu suy như này. Ngay lượng bắt hiểu cái nhìn siêu này. Ngay lượng vấn đề bị căng bị xuống nghỉ tại ngay xuống thì ngay đúng gì hết liệt sẽ cái吧gì hết liệt sẽ cái sang thủ ngộ ngay gì hết liệt sẽ cái sang thủ này vào ngay xuống như thế bên ngay chơi chịu lên những ngày cụ tu cụ phật chỉ tổ ngay đó chẳng hiểu biến trả nhìn à ngay học biến trả nhìn ngay học biến trả trên trong ảo lủng trên là những người nào ngay học cố lên những người nhiệt trí ngay học thiêu lên thải hỏi lõm ngay hiểu cô lết thải bộ hết là chẳng hạn một suy ngay gắn đi ngay tí một suy ngay gắn tí đều bắn hầm đỏ hầm thiệp son phủ lập ulang aja ketawa dapat bahagia. Ngay bác bảy trong ngày nyiti mulutmu yang menghancurkanmu
Karena kena karma. Ngay cũng sử dụng một cái karma xong rồi. Lấy karma东西除恶的东西冇，係講用除惡嚟講，karma嚟講。呢世界上人啦，早未有人似人長劫了，早未有啲都偏偏出嚟人，係幾多世有啲到 karma 只是有啦。Dia karma apa aja mau kayak kok. Salah lagi hansang ada. Salah lagi hansang ada. Nhìn ba một thật pun cổ phun chưa liệu. Ngay một tiền đầu mà sai karma. Cái tí thiên khẩu này, các thiên khẩu này cổ lên nhìn chị. Chỉ đi ngay hiểu cô hiểu những khẩu này. Nhưng mình nói cái chuyện cái gì đâu sao chiều ngày mấy. Thật đi là bà ghi ngay à, nhưng mà sao chiều ngày sao thật đi à. Thật đi là bây giờ đã chạy rồi. Thật đi là các bên này cả đầy, các untuk pun kita pegangan. Ngày món này cả đầy. Các một việc ngày món này cả đầy. Anh Nhung còn là. Jadi ngay cái chỗ hạ sân kiểu ngày mai phổi cái gì gì hiểu đó. Ngày mai thiệt muốn phổi. Jadi sehingga mấy cái phổ đồ mấy trắng đó. Jadi lui ngay tụi nak bun cái liệp phò ngay bun ghi hiểu pun chăm mò hiểu to lòng phun mò jadi ngay cái liêng ở dung mùn đều liêng ở dung mùn này jadi cái ngay chỗ sể lui cả mùn lui lâu chưa du theo chuột hay còn cái thằng dùng theo chuột để lui. Jadi ngay sama mấy cái môn phò li hả cái môn này lui cái hành giúp xong tiểu lặng cái môn cái tiểu lặng này lui. Jadi dia phò cái cỏ apa drop just sao lại xem dia phò cái cỏ cũng just phò lọ họ một miếng jadi cái môn này to lòng gì mò to lòng gì xem jadi cá gì bị xong thì cái trò trong này đó ngay mấy con họ lo ha. Jadi ngay lúc đó hay còn như nhân trò đó ngay ở chút thì liang tổ muốn này trò để ngay tổ muốn nói ngay giúp bùn xe nổ pan nèo cái lưỡi ngay nó bùn gì thiếu pan jadi ngay các chút nổ mấy sao là hắn giúp chút nổ thiếu chút nà tụ mồ may cái muốn mà sang để ngay tận kia bao chỉ như coi như tận đối với khẩu thiện gì đâu gần mang si gần cái kẻ như cái kẻ như một tô kiểu kia tôi cũng ngày tháng giờ boss xem mang hiểu xóm như còn mang hiểu xóm để đi cái theo không như chuẩn buồn lòi vậy mà không như tôi chuẩn buồn lòi kiểu cả ngày chim mồi du lui ngang bắn như đều gì còn nhung hình là ngày na nhung na ngày chiêu na. Jadi sehingga cái muốn chủ gắn sampai ngay itu nggak ada yang mau fit dulu yang tewan tu mai cái chạp mai saji mai dumpul mai chiu na cái gudang tuổi trong ảnh đồ nggak ada yang mau fit yang tewan. Jadi dia muncul lagi chim ngai dia muncul lagi chim ngai yang mana dah. Jadi ngay itu jelaskan bagi thang ngay jelaskan pula muncul thang yang mosi yang nyium ngay pegangan hubung ngay pegang mau untuk kita saling percaya ngong ngay jiu si ngay còn ngay mấy trôi trong sáng sớm ngay gì uốn cả những chó chẳng đôi chim lui chim chọn ngay rồi yang gì xí là chim chọn này độ mấy cái muốn phổ lui à mấy cái muốn phổ lui yang hình jadi ngay jiu một feet ngay còn một feet gì cuma cái này tập nhìn gặp biong jadi ai main ngay tu cả theo các kiểu sắm thiểu satu nhật ada ngay gần đấy vẫn ghi liệu theo bản gì bắn sắm thiểu như vậy ngay kêu cầm khâu mò tụ bắn may lên chặt à anh nó được bộ cái xong này cả chỉ cả trò bộ cái xong này cả chỉ cả trò chỉ cả dù trâu mà bên là số mấy đó mua xong này trò muốn ngay dù cả nhiều trâu sợ ngay cái muốn nó chặt nếu muốn nó chặt li phù đâu được hành bằng trò
cái lưới tụ cái tiền mà thật đều bún cái phổ này xì theo bàn này từ ngay cả đấy cái một cái đó thì liệu theo bàn nó liệu theo bàn sao bây giờ tâm ba ngay phần cả cái theo cái lưới à và đến như thế cái lưới xì theo bàn à sao thế nào đây mà thì ba bên cái thông sao ba ngay chỗ đó một công chuyện nhiều ta chỉ cái chỉ động chỉ kết luôn chỉ kết他是ngay毛心條笨人哋冇女學靚我呀，你而家咪用咗了，吸大咗而家呀，計2蚊，而家未講啊呢啲講出嚟未講，冇應該吹過而家，就你啱經過生同咧，啱經過生同你嗌你講出嚟。thì ngay đã đi cái liều mình tụt khoai bệnh cái khoai đều kín bụi như là giống như là ta chỉ các ba chỉ các sĩ mấy hả nhá bụi cao à anh tôi chỉ cái bụi anh tôi chỉ cái chỗ anh tôi chỉ cái bụi mấy hả nhá bụi kha juga oi seifo juga oi abu itu anh tôi tụ oi đó thì chỉ các ba sao chỉ cái chế độ chỉ cái udah kuah betul ở trong cái này sự kiện đó nhá bahwa orang kasih caranya apa terus orang bahwa kita thọ cái muốn núi thọ cho nói chẳng nữa thọ muốn núi thọ cho nói xì theo bàn ngay một cái lùi liang ngay một cái lùi cuman kia kan mấy conไปเลย打自己冇講係打自己做乜係講你講係講係冇上床乜嘢咩打嘢嘅喺度講其他cái nhân viên係như là cái nhân viên thằng ban cái nhân viên này cũng chịu cái thằng chơi chỉ có một con cái thằng gì các phân miền ngay juga mấy chỗ đều ăn kiểu mà sao ấy chỗ đều ăn kiểu là hay còn nếu với yếu sống cái phun đó tôi做cái差都好了một cái juga好了cái thiệt muốn juga好超了nhưng mà đấy ngay bún ghi nhau mẹ đội mày đó ngay phát thì做成功冇辦法做成功冇辦法聽住我朋友㗎วันนี้ก็ถึงสิ่งนี้ที่ก็ชิม到ไม่講ชิม到ไม่รู้ชิม到300-400 200-300那樣แต่ที่ก็อยู่กับหน่อยชีพลูกค้าอีกชีพก้าวไว้แล้วอ้อยยังไม่ดีใช่ยงเห็นแล้วไม่giliran orang nangis so ngay may pun yung kata gitu nangis si menyong kong kawan lebay do may kata way ngay chỗ ngay ăn chỉ kia đó đó chỉ các ba ngay tiền đầu kéo lên đầu tiền đầu xăm lên đầu ngã băng nhìn nhật lên ta chỉ các chỉ đồ chỉ cái nasi vào trong đó mungkin ba như đó sao cái mang xịt nhưng mấy ngay posisi như ung tí vậy đâu những ngay posisi ba nhàng tí vậy như các bún juga sama si theo luôn ya như bún cái nhong mặt hay như chiều như vậy nhong cái mà hay bún ngay xài phiêu xài ngay chiều ngay cắm thì bất tổ lương phụ tụ đó ngay chiều ngay ăn cắm thì đâu ngay tí ngay chạm mày shit ở đây cáiสิ่ง saya ini aja ngay pun si hadapi ya ngay kau jadi kamu mau fitur jadi udah minum arak ngay tự nhiên đó say còn là ngay tự nhiên say còn mày như chiều hỏi nhóm còn ngay juga mấy kỳ gầy nhưng mà những biểu cái nhá cây nếu đã khen lì họ lên nghỉ lay trong thế nào đó tampala itu suruhan tampala ngay mỗi danh nhìn ngay nhiều danh nhìn rồi mày ngay juga mi yang lin yang ya lin ya mungkin jika punya pian chen saya jika sau cái dấu chạy chứ mà jika sau cái dấu chạy jika sau cái dấu chạy mungkin ba atau ngay situ đều phải chú ngay juga situ ship đều yang nggak pun dia ngay situ baju phải chú cái xí xe jadi lisi saya juga cah hosim nih yang banjon di leo yang kan ngabang ini juga sih
kemen ngalu si ko theo ang lo po jit lin na sit theo li bong si theo lang ngai juga me heran na yang na ko asa ngai me pinoy nyu ho apapun halangannya dia terima tanggung jawab. Ngay còn như là con Sika tetap kerjakan. Ya, ngay juga nhưng không tuổi trường giúp cho bạn thôi nhìn ba ngay với những cái sự si theo bạn nó ngày mấy keng ship theo tại hoạt động ngay hành mấy keng à nhưng mà ngay hành du lui vậy mà cái gì chỉ cái gì họ còn chỉ xin bạch khù vào đó cái bữa gì cái nào tôi lui hàng ngay dù mấy cái một cái bà hành mấy cái một cái bà hành mấy cái đụng bự nó lại tà mấy cái chặt đâu chẳng có liệu dịch lập đi jadi ngay phân máy đó ngay dùng một phi đi tại đây à ngay tin kêu vào lui à jadi ngay mua mấy cầm dùng ngay xì theo bàn jadi cái xì theo bàn ngay nó chỗ này pun nhìn này được phun ra cha sẽ nhung mình mẹ tổ liệu kamu borong lungko nggak bikin Okyo ngã hao sinh kiểu dòng này hảo bun lượng chạy nhất đâu chạy khôi nhất bun lượng chạy nhất đâu chắc chỉ cái mấy cái bà hành chỉ cái tôi hành ấy để xem做下寫嚟簽個女人係啦，係咪嘅bà hành啊？都係做下寫 sampai kerjaan enggak selesai banyak masalah ngalak kok 8 tahun Leo enggak kerja aja santai enggak ada masalah heo nhưng bữa đó kia cô khiang kia cô lì hỏi nhưng mà kia kan mungkin cô lê sang thùng kia kan mungkin cô sang thùng này nhìn karena ngay kan kin cô sang thùng này nhìn này không ạ ngay kin cô sang thùng này nhìn jadi ngay ở dưới chợ cho bạn ở dưới kin cô chặt thùng khủ ở kin cô cái phủ ấy ở kin cô cái son này cái hàm này cái lá này đâu số mấy người hiểu ti được bạn làm một thèm mà nhìn một sen xít thèm để đi ngay sen thun cái phủ ngay thun kêu bà chim mình nhìn ngay bác thun kêu bà chim mình nhìn cái chim kêu bà anh đây thun xin lỗi gì cho amen nó cái kêu tiếng á mạc sụt nè amen cái cô phút đến nhân biểu cái nổ xí ba cô họ bị cái teo cái tiếng ai mạc sụt liệu phân ngày cổ ngày bay nữa đó rồi cái tất nhiên cái một cái đó bằng thật phun mèo bằng thật phun ăn chiêu teo cái nổ xí đó bằng sườn đó ăn chiêu teo cho amen luôn ngay cổng chỗ đây ba cái làm xong xì cà phê ba cái làm đi cái cô kẹt giờ lá sải không ạ nhưng mà cái cô trung miền này nhìn ngay có cái cô trung miền bên đầm thì ngay cổng nhiều sang nào ngay cổng cái cô trung miền và đi mấy con đầm thì ngay cổng nhiều sang nào để đi ngay cổng chỗ đây bà sao ba cái làm xong hiểu gì jangan merasa paling jago dan paling jago paling pintar. Ngay sih kok ngacin hay bởi vì những phiền là đều. Hay ngacin mà mungkin mà ngay melihat toh leo. Ngay pasang pun tidak, Ngay ba nanti gue DPR itu toh leo ngacin kalau ngacin ada. Ngay di kampung lihat. Ngay chiều ngacin hiểu. Kan nyi kan menganggap kalau ngay chín này nhưng mà cái nhi mà nggak beda
Tapi ngay cũng chỉ tổ cho. Ngay sẽ còn ăn chín này. Hay ngay chín nhìn ba ngày cũng hiểu不nhìn phiền nhiều. Hay ngay lì hỏi những cái khen nhìn ba ngày mới不nhìn kiêu ngồi. Các bài phiền. Sĩ chiến thắng đều cái hiểu. Đều bắn đuổi cho hai. Sĩ chiến là đó, cảm xúc trong ngày chấm này, cảm tâm trong ngày còn. Chứ cảm xúc trong ngày chấm nữa. Kadang kala như tuy nhiên, kadang kala cái sinh tí ngày mai sau, sang ngày muốn ngật thiện, ngày muốn ngật thiện, ngày muốn thiện. Jadi hay có ngay muốn nó các thiên đều trả jawaban nữa. Ngay vào ai muốn cincin chủ lại đó. Ai muốn nó cincin chủ lại đó. Lalu kenapa Anda tidak berani cari yang tip? Lihat mekong tidak berani kawan. Lihat mekong dah buka bengkel gini lama dah bisa dipercaya, kita bisa kan lupa utang bahan. Ngạo. Ali tidak ingin mah. Cho ngay kan chẳng khoi, cho nên các khoi đi kiểu như này để cái đoàn một con kiểu tăng à. Lý ai sân lý vào cái một con tua tăng chồng mong phải kiếm làm ganan. Lý vào ada uang ada barang à. Chồng mong phải gì hiểu. Mong phải kan nhìn ngay yang khoi oh như sân lý tăng à cả thì chẳng lý phải chẳng lại nhung cái chẳng lại ban neo chẳng lại sồn neo nó biết anh sẽ còn khoi trên này ở tăng à. Biasa ngay langsung kan yang DP lu nggak langsung juga DP lu himai nyong. Các thiện muốn phô lu ghi mê chuẩn nhiên đó. Cái liang phù thiện muốn aja yang chuẩn nhi sang theo lu ya. Sam si theo như bên nhìn trẻ hay quá như kiểu phù muốn này chuẩn nhi đi à. Thì mỗi biểu thì sam phù muốn này chuẩn. Như bên nhìn kẻ mặt sam si theo lăng. Như vậy si phù thiện muốn sam phù thiện muốn này rồi. Tới bài biển. Các bài biển. Saya kêu leo, saya juga chọn nó. Ya nggak tahu maksud kamu, tapi setidaknya modal yang buat beli bahan nggak ada, kamu mencari dimanapun dapat duit itu buat kerjain, hanya cuman terima kerjaan orang, tanggung jawab percaya orang. Nah, lihat saya lihat itu. Dia saya lihat ngay dulu lihat kan dia pegangan đâu. Dia muncul kan dia ucap pegangan đâu. Pegang berarti ngay một phía pun dipegang ada gimana. Jadi si kawa me cái nhân cho cái dữ liệu thống sai. Jadi cho ngay juga agen toko sekarang udah jarak kena kabur orang, apalagi proyek nggak ada yang mau kasih hutang lagi. Bahan biasa nyi beli nggak bisa berdulu nhau. Kết buôn mô với trên cá sấu ấy. Săn kiểu giống là thiệt môn này đó, thu phi ba. Với cả đi kiểu giống sủi yếu nè. Cái là liên tiết ăn tôi những khơi lên bệnh cái gọi. Cái hành môn gì xấu. Cái cái như son ấy cái còn cái tôi lôi ảnh cái gì ta vậy trong này. Những cô hộ mới xấu nhìn nuôi. Đó là những tụ cô hộ. Thì ngay chỗ vấn sức phụ thiệt muốn nói rằng ngay sẽ cái còn khơi chơi tụ ô tăng này ngay sẽ ngay juga mùi. Jadi những cái lôi chơi cái dùng xa lại đó. Cả thêm trường hạt ya, yakin sau pinto seperti ini kan jadi ada titik
di mata orang. Me ada titik hitam. Các ngay juga yang khoi ya. Các thiệt muốn tiêm aja ngay yang ngay khoi le aja ngay chỉ đầu chẳng cho sang ship phụ muốn à. Jika memang agak tiệt mai ngay cũng cầm còn ô. Khi cái tiệt langsung jika khoi chơi cái ô tang này người đó ngay cũng cầm ngay trộn chu đó. Ngay trộn chu yang khoi yang cái như ô tang đông xí rồi người đó. Jika không hiểu. Ngay bang không hiểu yang. Jadi ngay chờ liang ở chỗ muốn nuôi ngay saya juga nyintai mun lui himai ngay insit juga tong otang nyingka dapat lai che otang lia homo otang ka homo kem lia homo kem ka homo kan sika beng cái đang khoi dịch phù mun yang liang dịch phù mun như otang nhưng còn chian phù còn bạc phù à còn nhị sam ship phù đấy wa như nạp bun ki ship theo thế na dong ni na cái dịch phù mun yang kita lui na cái xỉn theo ai mai à. Masa sing theo lui là lui sáu年, kan molo no, kecuali ni kong, các kong pak theo lui ya, ni nak pun kita ship theo sen na, đâu ship theo sen na. Banyak konsumen. Jika wadah, ngay mesti gagal soalnya saya dikong karena dikarenakan ya anggap jika pinjam palu tampala pergi tang bisa ngay nhiều bạn như tôi còn đi tới một trẻ vậy ngay cả chứ sao còn đi tới một trẻ vậy đó kèm theo ngasih cái nào vậy kèm theo để học ngay juga nhiều là bắt anh như đâu sao tiền chu gạo nè tiền chu gạo lâu ngay mới thụ như đâu sai của men nhưng mà ngay chiều ngay ăn hắn thụ lên nhưng mà tiền chi của men à tiền chi đó. Một lập một khác vậy đó. Jadi nyiba hilang Omer vậy là vay đồng chí thì cả đủ vậy à chắc gì chỉ cả mệt thằng rồi mệt trưởng rồi nếu bây giờ tôi sao dư lui sự chuyện đó dư lui sao chuyện đó thì ngay mỗi lui sao ngay lượng bản tồn bên ngay kiểm tra ngay chỉ đạo chính chủ cái lượng bản tồn xin ngay hiểu bên ngay sẽ phổ thuộc số đó còn có cái thải ngay bên ghi bản tồn à ngay xe lượng chặt xe xin ngay hiểu bên ghi trên rồi như chiều hay buồn à kalau như tôi sao dulu như chỉ đồ nè apalagi như tôi sao nhân giàu ấy giống nhiều nhỉ như một như thành gái nhân giàu ấy thọ ngay khi giàu ấy thọ ngay gặp mặt sao thọ chiều hay buồn à apalagi trường như tôi sao giống như nhà ba nhà mấy chú sinh gái vậy ngay khi bố nyi kan banyak teman gak ada yang bantu atau sama saudara apalagi duit nggak seberapa ngay ở cái đàn con sóng thiên ở đâu sóng thiên lộ水ở đâu thì hà bắt hầm nhìn thiên ở đâu hầm nhìn lo hầm nhìn bà đó chịu ai câu chịu đó cha ai câu cha ai người ta như bên mình nghe lý gì vậy nên như còn mà 6 tháng chỉ còn những cái anh ngã rồi như nhà này rồi anh dùng hình này jadi ba nhưng chỉ còn ai thằng ba ngày ba làm không tí chưa rồi ngày tí chưa đều rồi đó jadi ngày ba cho berusaha ngày phải làm cho sen ngày berusaha itu phải làm cho ngày phải chim cái solusi sudah rồi jadi lihat kan pun pegangan kan mungkin cái dịch liệu nhất atau cái dịch liệu giả lý bay bởi yếu lộ trọng sao lại ở giúp biển sao lại còn ngay tôi tiêu lui hột untuk lại tumbuh lỗ thì đều các tu nhìn chèo hết bên các phiền được mới chơi kỳ liệu này juga như cứu kỳ nói như sao sao kỳ chọn đều
Jika fungsi jauh untuk còn lay menaruh jika harapan menadakan tangan terhadap siapapun aja. Cuman saat ini fungsi boy. Karena jika ada jika diuji chỉ mày mỏi người ta yêu trả oi đâu, jika yang penting yang kayak paham miskomunikasi yang itu aja mình mau leo udah ngay mình còn leo bắt hin juga. Jadi nggak nyinsang aja nggak tuh berdiri di atas kaki sendiri aja nak. Jadi ngay chỉ đồ ngay cô kia ngay juga bảy phẩm tổ kita saja usui. Jika juga si tolong leo nhìn tolong đó jika mình mau leo. Di vì nhi mau saya ingin cinjui mau cái nhai versi nhai tanggapan nhai penilaian nyai versi nyai tanggapan aja udah. Jadi dia yang menilai itu cuma aja. Intinya ngai cái như thọ đồ ngai mau cái như thọ ngay cái như thọ mang còn có như vậy buồn aja. Jadi những si giàu alitit untuk lagi menghakimi jadinya mengejas jadinya aja udah. Những si giàu dan itu enggak timbul masalah besar. Những si giàu untuk lagi mengejas jadinya lagi menghakimi atau lepas ini ada. Ngay si giàu untuk jawabnya nhỏ tiền chi như này boy ya. Ngay si giàu cả gì jawabnya nhỏ boy tính chu ngay nhiều tiap itu nya nhỏ tiền chi komentar. Semoga abang tidak satu hari kerja pintar satu hari 5 kali. Oh man, baik bro. Ibang tintin bro. Hari ini adalah hari kamu. Esok lusa mungkin untuk orang lain kita belum tahu. Jadi kita jadi siau nyingai penderitaan ada. Bagi ngai apa bagi gai. Chính vì rồi đó. Thôi liệt xe gai sống đó nằm trong thiên lý ai đó. Nằm trong thiên lý ai mà các thiên ba một sợi một. Karena mungkin dia jika berjuang痛苦，sau đó jika juga berkelok jika mati tersia. Hal ini jika song thiên đàng phun siêu, song thiên đàng hi ai hiền, song thiên đàng thành công và jika hành đi sih. Karena jika melansi jika mới rồi nhưng jika melansi luôn kena post lagi. Yang di post tu kau ni post ni 30 nhân ni asal ngai chọn đâu hay pun kilo. Ni kita ni thang ngai kau ngai bay dah. Yang di post ni asal ngai chọn đâu hay bay kita di post ngai kita lin yang dah. Yang di sau rồi ngai chọn đâu jiu ngai langsung pun đâu kilo. Ngai mau nâu gì vậy? Ngai mau nâu gì? Ngai chọn đó đó, ngai bay chọn thì jiu ở đó. Cái tu hành này pun đâu kilo gì yang post ngai nhìn yang. Jadi punya dari tidak delete. Kalau kita semua juga punya tapi tidak delete. Ngai cùng như thế penderitaan này. Ngai cùng liều bắt hin untuk hấp nhìn cái lời chơi của ngài còn. Ngay cái còn chỉ chính xoay liệt xe cày nhìn sen cái sáng thùng mà mắc cái nhìn đủ chưa mãi kinh cổ đủ chưa ngay si mê còn hấp nhìn domino lấy pun ngay lối ngay si mê lip lấy cả nhìn domino lấy thổ lối nên kêu vậy còn ngay thổ lấy như vậy mô pun ngay đây còn cắt bảy kỳ cày juga cắt nhỏ hình hẹp bọn ngay juga cắt mô dùng to
biển gì ngay mau dùng chung lấy biển như nhà mình theo cái này được hình ha hay trong còn một câu anh ha Amen bisa habis bang kalau diikutin Nyi nangis sambil lip tanggapan orang udah negatif karena seorang laki-laki kalau ada masalah cari jalan keluar pikir bukan sampai lah laki-laki Gawe kong yitang. Jadi hai kong umpamakan hai kong mungkin ba dia sapa an munafik ini ni ba phiền ngày như tôi nhìn ba cái sinh con tủ kèo như tôi nhìn cái sinh con tủ kèo như tôi nhìn là kia hanya yang ngay cách hanya jika yang di si unek yang le unek ada tahu dulu dia jika unek ada le unek bukan dalam arti ada jika tu alai di si minta jika beras kasihan dari orang lain mang ko nhi ba hiểu kêu ngại tội như này mang ko ba nhi hiểu chơi cổ đồ ngại tội như nhi cá chơi cổ nhi cá tất cả đã chơi cùng tội như lấy chơi cổ ngại như Depan. Dia nhìn ba itu hanya chẳng còn này ý hiểu còn đâu lại kêu thằng đâu lại kêu mộng đâu lại kêu nó chuyện đâu lại jadi cái họ phải cái gì đâu dư dịch chậm cho người hâm mộ dạ thiên lý đó ngay phút mình như là thiên lý họ chỉ lấy想法人你就要天理啊họ chỉ lấy phải人nhớ想法đó nhớ thiên lý想法đó lấy想như chặt mãi xa liệm bắt nó hỏi người này ngay lúc mẹ ra ngay bắt mẹ ra di FB udah modus udah dipaten sama Chin Bin Fui di nanti dia tuntut kamu kalau punya masalah tapi bukan di tempat umum ngay ngồi rằng các tidak kita sadari sebenarnya kamu基本出来的，假是没去改变给出了，在你强起来，你真心样的，你两万教育给有出了，kamu基本的，目的是 otomatis， jika otomatis， itu jika kandungan dari jika sisiang simkon nosi thai no say no đó khi berpadu lohi đó kiên hiểu let's see kiên hiểu lưu出来cái là khi menghadapi jika sanksi itu juga hanya itu menghadapi đó gì còn đó cái juga pun min cái puja ngay chỉ tội chỉ ăn như vậy đó cái puja ngay chỉ vậy ăn như vậy mà ăn terpukul loh ngay chỉ tội ngay như này ngay mấy con muốn si hàn menghadapi leader nhìn mấy con cái liang xăm chặt cố chủ nhìn tapi ngay như vậy ngay hiểu xả lại như này ngay mấy hanya karena ngay menghadapi cái udah bahas chip udah jadi ngay mấy con muốn hadapi cái đơn nhìn bác cũng hadapi chứ mấy con cho nhớ nhau xì thông nhìn ngay muốn hadapi mấy con cho nhớ nhau xì thông nhìn ngay muốn hadapi giống như này
Kan jenah jangan percaya tapi itu siwa. Jadi cái mayo cái masalah tùy gì đâu sa hay mày masalah nah yang ini di si kongdora. Jadi apakah ngai memalukannya ke keluarga? Orang beda kalau masih. Apakah ngai ganggu tuh gì đâu sa ke keluarga? Apakah mệt xỉu ly tuh gì đâu sa ke keluarga? Kayak batu tapi hati kayak Hello Kitty. Hewa. Karena ngay ba memang food sim như này. Ngay chặt food sim như này. Ngay nhìn dia mulut iblis tapi hati Buddha. Ngay dah. Ngay có ý thằng nào. Saya ini mulut saya iblis tapi hati saya Buddha, hati Buddha dah. Makanya ngay anh phải chơi cô như này. Ngay pun những còn dịch lượng kỳ bay đó, ngay dụ lý thể ngay làm xuống cầm xe siêu bên kia. Kiếp bật chặt làn ba ngay cầm dùng áp phí này có để tạo hết kia. Kiếp bật chặt làn ba đó, ngay cầm siêu áp phí này siêu hết đặt cái làn ba kia. Ngay đó. Ngay dấu chín trời đó, ngay dấu chín trời đó. Đã biết phút xí mà. Sa nyo na nasa. Dito si Chit mga tigi. Mungkin kita pun nyikan kon ngai thùng phủ mungkin thật linh như vậy kon nó ngai khai lọ đeo như vậy. Thật linh như vậy kon nó ngai khai lọ đeo. Jadi mau hanya chẳng kon ngai thùng phủ. Như này đồng si kan kêu phấn hỷ, kêu khai lọ như vậy. Kêu thùng phủ. Fiber dan banyak yang segani. Ngay sih jauh yang segani ngay. Hidup itu tidak harus disegani sama orang lain. Jika ada, sih jauh pun yang cungfu, sih jauh pun yang cungfung. Sih jauh两个类不应该类太重复jika ada,类尊重到jika ada. Ngay bạn sih jauh cái. Ngay si dầu cá ngay si dầu còn ô liệu phổ liệu bắt đầu ngay si dầu tôi nhìn ra nhung còn kadang ngay kan bang juicy makanya mau kong thai bay kadang ngay kan bang juicy kalau hay ngaji aja yang komen di tak dia jangan pun yang bantu nak. Kalau hay ngaji dulu hiu dah, ya komen di tak ni komen jangan pun yang bantu nak. Di kêu hong ni lah sini, ni ai liang lu kêu hong. Mấy đêm tali nhìn về sang saya. Makanya kok bisa kamu bilang kamu hati Buddha? Hồi xưa ngay còn ngay du lui bang ngay nhìn bác sim mà chén hạ những ngày tiểu siêu kia ngay còn nói sang một chú lì còn nổi đó ngay còn nổi lì đó lộ nhưng nổi mà ngay kêu kia ngay có lòng kia kalau ngay du lui ngay sẽ mau lui ngay yang song tahu dah lalu perkataan bijak tanggapan banglung mulut dengan tidak sejalan makanya masalah yang susah dipecahkan kalau ada masalah jangan prinsip oi jose oi lansia mau tali tan saja chok chung như trong ngoài gì xí à một tên tả lý nhìn là đó nhìn ơi cho sẽ ơi lan xí à
oi he maya mo tali nhìn tali tan sa yang ache chung yong à chung yong na ni tan sa tali to loi ni tan sa tali ho loi bang ho tali nhìn bữa nhìn ba mấy cái nhìn thổ xuyên đấy cái nhìn ba mang còn có ba đi về kêu ba mang còn có cái nhìn thổ yong à cái nhìn về mô xích ba mang còn có ba cái về nhìn bục khai trong yong à thôi như còn mấy cho nhân tố tali nhìn đâu mày này hả nhất bục khai sen tali ho loi nhất bục khai sen tali ho loi có hành du dạo ấy đâu thôi nói sang điện lui cũng đi sang điện lui vậy nhưng mà có hành du hay còn như chuyện như cô dữ như là như hung thì chỉ bởi những khen tay ở rồi như xe phôi như con cua rồi giống như là tôi như còn mấy bị tôi ingat kan kalau dapat contohkannya orang kasihan malah dibully ngay mày chắc những bully ngay chắc những bully ngay đâu mày ngay mày chắc những bully ngay à ngay chắc Tuhan bully ngay à saya tidak akan pernah takut dengan manusia yang membuli saya takut itu Tuhan yang membuli saya. Kalau Tuhan sudah membuli manusia itu tamatlah riwayatnya. Kan nhìn ba lâu dịch tiệm xin phơi dong nhìn ba. Kamu jangan ngomong. Kan nhìn lâu dịch tiệm xin phơi dong ai kian kan nhìn đâu yang sini. Kecuali kisah sapu ini, kisah sapu ya. Di chiao ngan chu theo ini berjahat chiao pen sa dia. Angai du gokeng. Angai du gokeng. Pada dasarnya ada nhìn về keo đó. Ini juga belok berpengsiat. Nhìn về to lui ya. Ini juga belok berpengsiat. Saya jangan pakai kesan cerita dah. Jadi ngay về kiang. Jadi ngay về kiang pasti dah. Ngay tiga nhìn này loy let ke siu mi hidau aku ya. Kamu memang sudah putus. Ya kawan. Ngay về kiang. Ngay về kiang nhìn à. Cái nhìn ngay mùa này kiang à. Ngay xí giờ này kiang à. Ngay juga xí giờ này nau nhìn à. Ngay chỗ tận nau nhìn. Ngay juga chỗ tận sẽ nhìn. Ngay chỗ tận nau nhìn, ngay chỗ tận sẽ nhìn. Ngay nau ngay juga. Dikit bang, Imlek udah dekat. Đấy. Lain thì mày còn chẳng gimana. Ngay juga mbe trong cái mbe còn chi đó semangat belum pikiran positif hati tenang apapun lewat setengah perjalanan tetap maju pantang mundur nggak nhiều mundur trung pian nói đó. Lanjutkan cara gayamu. Trung pian nói cái Tuhan nhiều cewek. Ngay nhiều cewek cewek mày. Lanjutkan cara gayamu. Atau belum lama aku mainkan lagi yang upload. Với ai lượng con tanggapi ngay đúng về masalah. Như còn ngay hạ luận chúng cha phải cái lẽ là các bạn ngay khi đó juga karena ngay oi ngay nhà này ngay bộ các apa bunyi pa leo yang ah anyong chang mona bunyi pa yang ah anyong chang mona jadi lanjutkan jadi ngay bộ ba một ắt thiên ba hẳn như vậy ba cái bọn cô bunyi pa leo yang bunyi chia chỉ jadi ngay cũng như cha leo yang ah anyong chang ah anyong bảy chang mo à anyong khen ah dú thầu à. Jadi ngay
Ini kan mungkin kan kayak gitu như nó ngay chả phải đó ngay trên khi chỉ chủ đó ngay bộ cái thiên này đó cái thiên đó bún nhì vật đó chiều ngay bài phiền đó ngay trên khi chỉ chủ bộ lên thiên đó mình có bún nhì ba như nè bún nhì ba phải lên này đó lượng bánh hầm một khay to đó lượng bánh nhì chỉ đồ lượng bánh hầm một cái chi xì heo đó kamu tinggal satu. Jadi cái chiếc đó nhiên là bắt hầm đó hăng lục kẻ ba ba thùng khủ đó ngay bộ các thiên này lên này đó. Jadi pun nyi hipa gì vậy ngay mấy chiều nyi mà chả là nyi cái mang chỉ gì vậy mà nyi mang chỉ ngay chín ngồi vậy nè ngay mấy chiều nyi con như thằng chín này đó như thằng chín ngay mấy chiều nyi ngay mua chặt nhiệt chiều nyi. Tapi nyi kan IT kalau cái chiều ngay lượng bán hình thùng củ rồi đó. Jadi ngay trên khi chỉ trụ ngay bộ lấy cái thiên thị sinh mình thể hiện bươi lên đó bún nhi ba chỉ để dùng ngay phiền đó ngay chỉ còn nhi đều ở bươi hiền dùng à còn bị đi trả mẹ trả dùng đó. Jangan bilang orang tega sama Nyi karena Nyi ngomong terlalu besar. Mày tega. Mày còn tega. Mày còn tega. Dia mày còn tega kawan. Cái gì sang mua cho người xí mà. Cái gì sang mày hỏi nhìn đó. Hồ nhìn ba hiểu còn hồ boy vậy. Jadi nyi ba ngay ứng sĩ được tuân thủ nyi nhìn đó ngay ứng sĩ cả nyi còn hỏi boy. Ngáp hình chịu cả anh có hỏi. Ngáp hình chịu cả anh có hỏi vậy đó. Ngáp hình chịu ba anh có hỏi. Selain dari nyi yang đó jadi anak to dah. Ngay ở lý dia ngáp pengikut ba lucid. Ngay chỉ do lucid bản lang sa nhìn nè. Jadi selain dari nyi yang đó. Nyi ba ứng sĩ đi đâu cả dòng theo tiêu dòng theo mày kẹo nhục đó nhưng siêu untuk li còn đủ lại pun ngày còn ngày tháng bahasanya itu chin nhớ giờ jauh chin ba nhưng mà còn như phút sim yang này đó hay lại selain dari nyi đó ngay cầm một như thằng aja selain dari nyi đó juga hang to. Mungkin itu juga antohan hỏi kok. Termasuk saya enggak bro. Termasuk juga. Hanya untuk nyijit cak. Jangan pakai cara lama lagi sama pekerjaan harus yang tetap ada harapan yang penting. Tenang dan pikiran positif utamakan semangat berhati Buddha katanya baik Eojai ngomong sertifikat udah tebus belum nggak sertifikat sih ya nyi kong nyi itu notaris nyi mengapa nyi mengame nhưng mình phân phối sai có những siêu muốn là sẽ tỷ vật nhưng bên bagian dari nga kehidupan ini nah những siêu muốn như tiên tri nhưng mà tiên tri boy à nhưng muốn các kiểu nhà mê boy à như vậy hả các bạn nào biết mê ngay sáu cầu à kami ke urusan ai muốn đó như muốn ngày đó như muốn ngày đó alung xin nhé certificate mang kèm cho nè hắn sau khi tốt em người như bạn kia cho người này đó như muốn
mun chi bay à ni chỉ là ngay mun à mun ngã chơi ni ăn hắn ni cái chân chơi aja ni ăn hắn à đó ni mun chiu ni cái chân chơi aja bisa diceraikan Rita belum percayalah cerai kan mày nè mày phán cấu có bù dinh mày nè nhưng mày hụt bù dinh nè lấy xe cây trồng nếu mày hụt bù dinh nè chắc chỉ xuống anh tôi mày han bù yang ko anh tôi juga mau kawan po jadi ni pusing kan mày nè như vậy tên makanya như vậy tên như vậy tên như muốn mày thầy chi bày nè cái như hay muốn tiểu nhà mê mà nè các ông sĩ cho như muốn nè như tụ mê notaris như tụ mê bagian pajak bumi như nè như tụ mê bagian maisa cái như muốn tiểu nhà mê mà nè ngay như nông sĩ ngay biong hi mui kera ai biong hi Nhật Ojii à ai biong hi Malaysia biong hi Nhung Hong à ai biong Phổ Sao hay là cái ngay sang xe mau gadai bini kapan mau gadai bini kabarin ya ngay siêu cả nhớ nhưng mà tiểu nhà mê nhìn con boy đã rồi à ngay tadi Nyi hoji yang komen ngai dah, ngai hoji juga nyi mau cido kah? Lalu ngai juga ngai an rasis tu kagak leleau dah. Ngai siu kagaknya nyawa ditongin pengento boy ya. Ngai siu kagaknya nyawa tiểu nhà mi ditongin yang peng boy ya dah. Ngai ba mau mai hiểu tuân trùng đó lẽ nyawa tiên chi nhìn tiểu cái mi nhìn dah, ngai hiểu tuân trùng đi đâu nyawa ditongin đó. Ngai hiểu tuân trùng đi đâu nyawa Lidah ya ditongin ada. Kamu itu ngomong besar terus di publik orang seperti ini yang selalu diincar karma buruk. Các chỉ chung này chỉ xin Phật rất cần anh nhai komentar cái là giống nhai komentar. Từ nhí cầm những komentar ngay nhìn cái ngay xí cái nhí chết ngay mang biểu xí nhà mê luôn. Hey, như là lu như sẽ nạ hati xin komen ngay tiêm một anh gì không tiêm một cũng bao ngày xin mẹ alo đó tiểu nhà mẹ các ngài mang tiểu gì nhà mẹ luôn nhí dạ như thằng cái này lalu như còn mai chỉ bay được họ còn nhìn cái gà đại bì ni cái lele giống cái lele các nhà mê chi bay nhưng mà này cả đây kìa nhà mê chi bay nhưng mà này cả đây kìa mấy đúng không nào như chiều hè có nào nhưng một cả đây nhà mê chi bay an điện chi là lấy xỉ thông như thế sao chứ mấy còn cái xỉ thông như nó cái như hôm ngay gà đây như còn ngay gà đây vì ní cái nhà mê nhưng món này chỗ thì gà đây cái nhíp lọ cả lông báo tuổi này gà đây kia nhà mê à gà đây cũng ngay tiểu chứ như gà đây nhà mê chứ gà đây cũng ngay chứ nhà mê như này gà đây cũng ngay chứ như chiều hè một à masa như hồi còn ngay là lưu tiêm mà nhỉ ngay tiêm cu như còn emang như nó ngay sủ phút theo như nó ngay sủ phút theo các ngay đồ mang tiểu nhà mê rồi họ còn là như ni lấy cái kia còn kapan gak ada bini đâu à cái nhà mê chỉ bay nhưng mà nó gak ada gì mà cái cho nhau là xỉ thông nhà mê chỉ bay nhưng mà nó gak ada gì nhưng mà gà đây nhà mẹ chỉ bay nè như chiều như anh phải đổ lên nhìn gà đây nhà mẹ giá nhà mẹ như này gà đây bên ngay à gà đây bên ngay cả nhà mẹ tôi sẽ phiền à gà đây bên ngay nhà mẹ gà đây bên ngay như chúng học bề rằng rồi ngay cả nhà mẹ tôi sẽ phiền à ấy bố à nhà mê như gà đây vẫn ngay à tại yang
memojokkan dirimu? Ini pertanyaan yang selalu Nyi omongin di bully Tampala. Cái mấy tí này sao bully ngay à? Nên mình ghen à? Nhi chỉ đồ đặt terima Nhi lấy chim ngay aja dong, chim ngay lấy chim ngay Nhi chỉ đồ ngay ăn tự nhiên nau Nyi ai ham giliran orang tanya kenapa marah-marah. Tanya mày đúng gì? Tanya mày đúng gì? Tanya tiểu nha mày chia. Tanya tiểu nha mày à? Jadi tanya dia tanya ke tiểu nha mày kah? Soalnya Nyi apa aja gak ada tinggal bini belum hewannya mày như này gak ada aja. Nhà mày gak ada pun aja. Ngay bác nhiều bạn nhớ sao cùng hội với tình chủ cầu tình chùa đó ngay nhiều bạn nhớ sao nếu như người nhìn bác ngay nhiều cái cùng hội với juga họ nhìn ngay cái cùng hội với phải như ngay cái cũng phải bơi cái phải chơi đó cái một thủ xuôi chơi đó ngay dùng cả nó một thủ xuôi chơi juga thì lại anh đi kia hay cái thủ xuôi chơi ngay từ lại anh đi kia dengan cara thủ xuôi chẳng hạn banglung harga diri semangat berharga juga selalu ya kamu bully Tampala, kamu dibully netizen artinya karma. Kalau mau gadai bini kabarin ya, Cimuk mau terima bang. Nhi ti nhi hề mày sao mong ngay tí ngay tiểu nhà mê à thôi rất ngay mê còn lý thằng ngay tí bác ngay tiểu nhà mê à ngay tí ngay tiểu nhà mê yang mana lagian orang komentar baik-baik kamu mulai marah-marah ngay mày chỉ bay liang ban hình ngang sang xe nhi chỉ nhi con thì nhi lấy con nhi mày lấy con đó ngay mô kêu nha ngay mang tiểu nhà mê chiên đó ngay một tiểu xì nhà mê đó như mày sao xem nào như akun siluman như akun siluman yang hình như nó tỏ ngay hiểu trong cái chậm xong thọ phong nha pai à ngay sống nghe tiểu nha mê à ngay sống thọ phong thì tiểu nha mê mà à nha mê cổ xin này ngay chết kết thì chết ngay chết sụt lấy ngay chết kết thì ngay chết hồng ấy ngay tiểu cái cụt theo à iya itu terserah ngay lah mau komen apa aja saya bahas terserah ngay còn baik dong sih terserah ngay juga kan terserah ngay jitnya mê thì nya mê ngay jit hồng ngay ngay akun asli lấy ngay jitnya mê thì jit hồng ngay jit hồng ngay cái tiểu cái đặt của là nó biết đâu xéo gì nó nhớ lại môi trường này không như là tiền chi à tao mày ngay keng nhi phung miền nhi lam miền bu miền chiang miền này tụi một keng nhà bà là pecah nhi lấy thổ phóng bà là pecah ngay nhớ kỳ phủ chủ à nhân cảm tanya kỳ phủ chủ nhân cảm tanya kỳ phủ chủ ngay ba nhớ kỳ phủ chủ à chăng này như tanya kỳ phủ chủ như sầu cầu kamu aja kamu nipu duitnya pinjam dia nggak bayar makanya saudara kamu pandai benci sama kamu termasuk orang tuamu
Ngay mua cái nhìn nâu ngày, ngay cái thiên nâu ngày à, ngay cô cái thiên nâu ngày à, ngay cô cái ngắt tủ hắn nâu ngày à, hay ngắt tủ hắn mấy nâu ngày đó, ngày mấy cái, ngay mấy cái nhìn nâu ngày, ngay mấy cái nhìn nâu ngày à, ngay cái ngắt tủ hắn nâu ngày à, tiên gì này, siapa tahu mày tiên tri của cầu siêu, ngay bên cạnh như cầu siêu thế, ngay juga cầu siêu kok, ngay bên cạnh như cùng tiên sĩ này kok, ngay tiểu mấy ngay juga ngay như cầu siêu kok, ngay tiểu mấy ngay juga ngay như cầu siêu, ngay tí nhi itu sa ngay cầu siêu, ngay juga ngay như cầu siêu, lungko tampak posnya nangis, hewa, kian boy, kira rekening ni jam gigi pun ngay, các tụ ngay mày 30 miliar wa ngay pun gilang 4 hiệu, nhâm ghi một trong cái kỳ chỉ đó, ngay pun gilang 4 hiệu đó, nhưng ham ghi một trong cái kỳ chỉ aja, nha, si phụ hệ lui bồng, nhâm ghi dan ngắt tụ mày đó 30 miliar đó, như tao li comment sao đó, comment như chặt en như chặt titik trong đó trên phụ ra ngay pun ghi bằng ở dan ngắt tụ mày đấy, ngay mày chiêu gì cái là tụ, cái là tụ mày chiêu gì à? Ngay mày chiêu gì đó, asal kon ngalip sao đó, sang ngalip gì kiểm trung đó, tận theo ngay pun này, ngay pun này, muốn hạ cả rita đó tận 20 theo à, muốn hanya cả rita đó tận 20 theo à, ngay tôi lui vào nó tụng mày chiêu là tụng mày chiêu à, mày thầy còn cái này mày là, mày thầy còn cái này mày là, tụng là mày là phun mày chiêu à, nó phunอยู่anh mày là, luôn tầm bằng ngajak kamu nangis, nhâm ghi rất kêu, nhâm ghi rất kêu, jadi hay còn ghi kêu với cái con, ngay đâu cầm muốn ghi lui vậy, ngay cầm muốn ghi lui, muốn ghi xì xích theo nào, nó tầm bảo là mày xì chó đồ mô tùy như nào, xì chó hay đồ mô tùy như nào, cái mấy đồ bây kịch xì lên như nào, như hồi nãy thành gì, cái kỳ chỉ mấy chỉ bây cầm khiong như nào, tầm bảo là như hồi nãy thành, chỉ cầm khiong cái kỳ chỉ như nào, tầm bảo là đó cái khiong cái kỳ chỉ ngay còn à, liên lưu ý lại con, tầm bảo là khiong cái kỳ chỉ ngay còn ngày bơi à, cái chim hỏi bên cái là nhầm xong xong cái chim ngay à, nhầm cái xong cái chim ngay, cái mấy bây kịch gì à, rồi cái khiong cái kỳ chỉ à, enggak. Lui Chan, một jam juga cari yang baru lagi. Ki cari baru, ngay mày cari nyame, ngay do tiểu nyame, Ki kan cari yang baru, ngay juga cari yang baru, ngay cari nyame, ngay do hito nyame. Luôn có lipu nhi jauh pun tanpa hina dan tawa nhi bodoh. Mbak, nhâm ghi tô sẽ ra, nhâm ghi tô sẽ một lần xí à, nhâm tầm ba lá đó khi tô sẽ một lần xí, một xí hạ bảo đó, sẽ bảo còn thích còn bắt kẻ ship nhân mô tô sẽ đó, kalau hay cùng ghi mô tô sẽ đó nhưng mình ghi ai mà, chẳng ai bụt dây ở nhỏ, ngay bên ghi trắng sẽ tổ chẳng ai bụt dây ở nhỏ. Nhưng mình thấy mà sao ô nhậu con dịch ô nhậu đó nhằm ghi cái xem thì càng ngày ô nhậu
như câu ăn như muốn tạm bảo là ai mà câu kia mua cho sang xe nghe ô liều xí ai sẽ xí bút cô liều đấy nghe ô nhỏ đấy hầm cái bút ngắt chơi ô nhỏ cái mà cứ không thể to mới xong kia mới xong kia tuy chung nhau sớm chân lấy nhé cái xin thì nhìn con phun điểm chân chủ chẳng hãy cùng về nhà và trong dân ngày hôm mai thua đi đâu kêu chỉ comentar ngày hôm mai thua đi đâu chú kêu comentar ngày hôm mai thua đi đâu kêu chỉ chú kêu comentar thì thằng trên này ngắt時間冇人行啦。ai thua咧做睇睇路嘅演嚟 comentar enggak seru enggak marah một cái màn nhìn tiểu nhà mẹ như thằng kia là suy thông lên một cái màn nhìn nào à có một chuẩn đôi sang sẻ có một chuẩn đôi sang sẻ đó tiểu nhà mẹ đi thằng kia này tôi sẽ ghi tiểu nhà mẹ chuẩn tôi lui lên là tiểu nhà mẹ chuẩn tôi lui rồi đó ngang bài như khiang một vụ số tao vụ hết kìa tiểu nhà mẹ chi một tiếng mười hết những cái cả kỷ niệm mặc đều nhà mẹ rồi nhầm quá là trên trời mày nhiêm cái gì ngồi thằng như còn tầm bao thằng như còn tầm bao thằng ở đó chứ tụi con ngai chơi ở nhỏ vậy nhỉ nó chỉ là cổ bộ đấy à sạch đó nhưng cái cái theo ngà chỉ theo chẳng này mới xong kia khai ở cái trong cô ấy ăn kiểu một trong cô
trong trong kẻ thiếu coi ya. Dikira dapat orang Dayak lalu ngomong sok jago terus ujai. Có cái chim mô còn có ngày mô còn câu ở có chút nhìn thiếu ăn ở cái gì cái còn đây cậu anh ngày mô nhung còn hơn. Kalau salah tetap salah. Như komen các salah ngay tôi mới một anh nhỉ một điều sai nhỉ. Như mày sao? Nyanyi sedih nangis lagi. Như mày sao? Như comment ngay comment sẽ nạ hạt đi trong hỏi ông ngay một anh nhỉ ông hen. Các ngài mang pan chơi theo na pan bầu như sân hiên nổ. Ngài mang pan chơi theo na đó, giờ cái chơi pan theo na pan bầu như sân hiên nổ. Như ai liêu nhân chuyện pun nhân công mà. Ngay lip ngay juga dah siap campur nyosa bully. Ngay lip ada ngay siap campur nyosa bully. Tapi nyido sara nyosa juga bah. Oh ya terima mengajar usaha bahwa karena ada yang fair, yang hamba kumpen, yang hamba adil, yang hamba netral kan ada yang hen. Hanya yang ai còn nhân mấy pun nhân còn nhân kan fair. Jadi mau hanya tinyan yang tin tahu. Karena ngai kan ngai hiểu khơi chỉ chả là bạ lên menghadirkan untuk tuh nyido sa blessing si ban lui ba kawan. Si ban lui nyido sa bebas komentar. Ngai juga mau blokir nyido sa. Ngai mau blokir nyido sa, tapi hay còn như trên truyền quy thì clip cho pun ki blok ando. Như Sony Wang clip cho pun ki blokir ando. Như tanpa lai clip cho pun ki blokir ando. Ngai kan umai. Ngay kan mười chung kira sa juga chung dong ngay karena kok nyin sang thùng kok nyin sang thùng kok nyin cara kok nyin si xiong như chiều hè có nè thì ngay như ấy nhé chiều ngay họ ngay juga hiểu họ nhé chiều ngay phải ngay juga hiểu phải như theo ngay biến xin mà ngay phải biến xin nữa, như theo ngay biến phút ở đây ngay juga hiểu biến phút, như hiểu theo ngay biến dấu tin ở đây ngay juga hiểu biến dấu rồi. Jadi ngay bao trồng dấu rồi. Oh dapat korban kêu đeo. Saja nyato samsi sikyo lungkot tanpa kedal nangis kayak anak kecil minta es krim. Oh mbak masalah. Bagi ngay anhan sang se yang bagi ngay dua anhan sang se. Pintunya kapan jadi? Chấp pintu kapan jadi? Cấp menya imun tiểu nhà mê mo, mun nhà mê chi mo. Nhưng muốn tiểu sĩ nhà mê mà các mê nhá muốn là mê nhi chút lui à mê nhi tao chút để lui như nè nhưng muốn mày thải chi bài muốn tiểu nhà mê mà các đồ mê nhá bùa cái nhiều một bùa hổ bằng ngài on thiệt môn này như nè cái nhi khéo gì như liệu bắt hình lưu lui ở rồi thiệt môn nhưng môn lui ở rồi thiệt môn như một top môn à môn nhà mê chi môn tiểu nhà mê chả mày như nhá ngày tiểu gì môn à như môn mày tiểu nhà mẹ cái nhiều môn lui ở ôn thiệt môn này như nào như thiệt môn các đội mình như chưa đấy lui à nhưng mà môn thiệt môn đang dài như môn này ra như môn rekening tiap hari mà tidak jelas
vậy muốn nghe rekening han pun muốn cái loại mà tiểu nhà mẹ ngay cái câu nhớ sao còn bay ra như ta ăn tiểu nhà mẹ ra câu nhớ sao còn bay nhưng muốn nghe rekening han pun loại mà yang ini udah terima duit orang nggak mau kerja pintu jangan nipu dan cilum ngay kampian ngay phiền loay ngay kampian ngay phiền loay ni an han paling thiệt muốn ba có yang ni cái tụt ô nhau ngay ô nhau ngay ô nhau đó ngay phải khó thiện gì ngay tụt aja ngay phải ô nhau yang đó cả ngay phân phiền chẳng này thôi ngay nhau mui cái phiền chẳng này Tinggal na, jadi ngay juga kanji kau siawa. Lum, ngay juga kanji itu sang kau sebenarnya tiểu nhà mẹ xỉ thông nhân đó, muốn này biểu lộ xin ra tiểu xỉ nhà mẹ chi. Được. Tiểu xỉ nhà mẹ chi xỉ thông nhân đó, thông thường là xỉ thông nhân đó, muốn này biểu lộ xin ra ngay kanji kau siawa đó. Kẹp tụt chiếu chứ thế. Aduh. Xích nhìn cái lui phiền chặt. Đích chịu bệnh không? Ini nambah aja kyang kiji mah. Tidak ada kata gurau kamu ini lahir jadi dari kondom bocor. Makanya mau bisa dapat duit ACHK dan tawa hewa. Ngay lì hỏi như tôi sao một ý nhà mẹ chi tiểu nhà mẹ như đó một ý đó tiểu xí nhà mẹ ngay lì hỏi ngay bởi siêu bởi kiểu tiểu nhà mẹ như sao để cái ninh như kỳ bút ngày tiểu nhà mẹ ngay kỳ bút như rằng lợi dụng nhông cây lôi mổ xịt ngay kỳ bút như rằng tịt lôi dụng họ không à một con ngay kỳ bút nhiều đi hảo à một con ngay kỳ bút như liền ngay dụ lôi à ngay căng mày katalah kau nyimo nyikeu các cái cỏ ấy ngay rất mua chỉ được cái ngay liệu mình hiểu lại ở nili tôi cái đâu kêu chỉ chính còn vậy để đâu kêu chỉ chính trên chân bóng ai ho chân bóng ho để đâu kêu chỉ chính bà an chi liang hả sợ nơi tôi nhớ sao còn mà bắt đầu tu xin sai bộ tao tối thì tôi sẽ sau rồi thì cho sẽ lại mà hỏi đó tiểu cái mấy nhưng còn voi tiểu cái mấy nhưng chú kẹo xì thông nhưng kim chiều đi đâu bà cọt gì đâu xây phong hiền gì à đi đâu cái mày trả yêu chung à ngang khổ chung quân sĩ cung à anh yêu đi đâu về chạy sủ chung à xem ngô chấp đâu cả đi còn nó tiểu nhà mi bây giờ đâu mày nó em ngay xí kia nè phải xong bà mồ luôn em ngay xí kia ngày đi tới chú kẹo còn bây à em mồ hồ chui à tân sa đâu vậy hắn ơi còn nhìn thấy không ngắn nhiều cả lý tới nhau chú kẹo xì thông nhưng còn bao bèo ngắn nhiều cả lý tới nhau kêu chỉ nhưng còn bèo kêu chỉ nhưng đấy còn có bèo một chuyện lý tới mèo qua lỗ bên nguy
bây giờ sẽ bao lô bên mũi thì nó bị cái gì giống như vậy chết dạ chứ chả ăn bỏ này thì nó bao lô bên mũi thì nó bị cái gì không quay bagus macam dulu terjadi ayo kawan bởi mỗi chút cô hiếu người comment trong thế nào để đi ăn to đó anh tôi có nhoi comment về những comment đồ về mệt đồ ngay hàng rồi mình kiểu nhà mấy như không có thủ số giờ mình chi bay à comment trong tôi từ cũng cái trong này nè xì lo hay bị comment đồ cái tôi từ trong bị xong đồ ha sim trong như là xong đồ ha sim tiểu nhà mê rồi tiểu nhà mê phát comment cái tiểu gì nhà mê comment hiếu hiếu ngay à comment ngay hiếu hiếu ngay không đó comment ngay địa sân chân hay là như nào comment gì à cầm comment gì tiểu nhà mê kena laci pukul langsung nangis bobo hắn yêu mày phán comment gì tiểu nhà mê phán comment gì tiểu gì nhà mê phán comment gì à các nhi cô nhân xin một phút phung bao nhưng một kinh comment các cô nhân một phút nhi phung bao kawin tidak susah setelah kawin sama ya Rita belum kawin dia tidak susah setelah kawin sama gembel dia jadi susah anh giúp mình đó à comment ghi tiểu nhà mẹ comment ghi lewat tiểu nhà mẹ phát comment thì các ngài bác bị chỉ độ ảnh hưởng kalau semalam saya tidak kasih kamu 3 juta nyawa kamu sudah melayang anh giúp cầm xe như tiểu nhà mẹ như bữa xong tiểu cầm xe như tiểu nhà mẹ giật lên phát comment ghi phát comment ghi kan kalau semalam saya tidak kasih kamu 3 juta nyawa kamu bisa melayang điều mê liều lên phân comment gì comment gì đâu piong kayak comment đâu kayak comment đâu enggak lama lagi kamu pasti kena sikat uang pintu udah bayar tidak dikerjakan điều mê xăm lên phân comment ghi nghe phân tuổi liput chơi của chẳng lộ điều mê xì lên phân comment ghi phát comment đi phát comment đi không phát comment kia kẹt kia đâu ngay ăn nhàn rồi ăn nhàn tiểu nhà mê ơ một khi như một comment hay giúp một tiểu nhà mê à nó giúp một tiểu nhà mê đâu điều nhà mê về thật rất kiểu lên xong điều nhà mê xì lên comment ghê điều nhà mê lên dulu bini kerja 3 kali mas điều nhà mê liu lên hắn nếu phân comment đi comment đi đâu comment yêu cái comment nào các ngài một tiểu nhà mê không các ngài một tiểu nhà mê không phân comment đi lựu linh này gắn lựu linh tiểu nhà mê lựu linh này gắn phân comment đi phân comment thì biển cầm comment nó à cầm comment nó luôn có mà luôn kena Rita di Kalimas tiểu mê chít lên nó chít đến tiểu nhà mê phân comment đi phân comment kia cầm comment kia Rita dulu
langganan saya tiap malam 50.000 sampai puas. Tiaunya me Patlin. Patlin no, tiaunya me Patlin no. Lip segal. Oh. Tiaunya me Patlin no, Patlin no, Patlin no, Patlin, Patlin ya, Patlin, Patlin, Patlin. Anjir. Kamu komennya sibuk lo. Kamu komennya sibuk kawan. Komen gao. Komen gao. Kan komen đi. Katanya lah kok alung kena Rita dikali Mas Tomai. Tiaunya me Kiulin. Mas tiaunya me Kiulin thì Kiulin nó đã. Tiaunya me Kiulin này. Tiaunya me thì Kiulin này. Hắn chứ phát comment đi, comment. Comment đi không? Ayo kìa comment đâu. Cái an nhân tiaunya me thì Kiulin đâu à? Anh phân comment đi không? Comment đi không? Siết ghi cô chẳng là nhi Tiaunya me Shiplin. Nah Shiplin là tiaunya me Shiplin kan. Tantangannya coy kena sepilih sampai masuk rumah sakit. Tiaunya me Shiplin. Hidup tidak ada artinya. Motor digadai. Tiaunya me Shiplin. Thì Shiplin này không? Thì ship dịch list này đây hả? Thì ship dịch list tiểu nha mê thì ship dịch list này. Tiểu nha mê thì ship dịch list này. Thì ship dịch list này. Ship dịch list. Phân comment đi. Phân comment đi không? Ayo anh nhà nó thì ship dịch list nào. Phân comment đi. Không cầm comment đó à? Bang tim mẹ ngắt tùy xíu ấy lấy bắt nhìn mãi. Hết comment yêu. Tiểu nha mê thì ship dịch list nèo à? Tiểu nha mê thì ship dịch list này. Comment nèo kẹt lèo. Ayo, mau nhìn này comment nó. Mau nhìn này comment ngay lèo họ. Dita bukan tak lung. Ini semalam. Tiaunya me ship nyilin. Tentunya bini besar kita mas. Pantas coynya kena yes. Tiaunya me ship samlin. Ngantuk tidur anak setan. Tiaunya me ship silin. Thì ship silin nào. Tiaunya me thì ship silin. Asal pokoknya tiaunya me tiau đều Pak Lin mà. Tiaunya me tiau Pak Lin cái chú chỉ tổ kèo đều rồi mà. Thì ship silin ra. Thì ship silin nào, tiaunya me thì ship silin nào. Ayo ăn lăng đi chơi đó. Ayo đi chân sẽ ăn lăng. Biểu mẹ thì ship lên. Thì ship lên nào các bạn. Saya mau yang lo. Saya mau minta lại. Ăn hết. Ôn mình cái luôn phải xịn lăng ôn mình cái luôn phải đó.
nhưng mà cái tuổi thầy còn số này đây tiểu nhà mẹ thì ship thân thì tôi lên này ho kita thì ship lên à ship lên comment đi sao cái còn nói thủ hỏi đồng đó là phân tiểu ở nhà mẹ anh hỏi được ngay un hăng lũ trần không phải là tàu thiên công chậm lăng tàu bù ha dạ hăng lũ xin hết ngắt kiểu ông bị biết cho bị cầu cấp bị cầu ấy đó nhưng bị chiếu bốn nhị ship ký chú ăn cho nó ke 50 kêu giá nó ngay hăng lúa một cậu nhưng mà xoay hăng lúa chứ cho tôi trên hăng su ngày một cậu còn ngày qua khu cái này như nó ngày và bị chỉ đó các bác bị chỉ đó两半天痛苦อย่างนั้นngày qua cắn hết đó ngày yêu mỏ mày họ khi kiểu chán mày họ chọn một cái mày họ khi một fit mày họ hăng lúa mày họอย่างนั้น jadi ngày qua hiểu mình menyesuaikan cái diri ya ngày mau itu sih ya ngày hiểu terima aja apa adanya ngày terima kayak nhìn suami berjatuh tukang mabuk judi main perempuan đặt nhi còn kêu kêu năng mấy tiểu nhà mèo nè tiểu nhà mẹ ăn tiểu nhà mẹ đã tin tiểu nhà mèo chỉ là ăn rồi ăn du chùi à mèo mấy tiểu nhà mèo nhớ phải đi chùi đâu à cái nhìn phải đi sang à phải đi du đi chặt mồi mà mồi trội đâu chẳng nào sang à chỉ đó trong ngày tapi ngày kuat trong đó ngày về xong du chặt rasa bersalah đâu xong anh nhìn tiếp ngày về ngày về chung yếu sa trong này chung yếu sa kan mau xong baju bersalah mo baju chui mo yang ha nhưng mà ngày du chặt năm bu omi thâu phút đây đó ta sẽ nó thì trên yếu xong thì yang đó căng tôi tại trội một trội jadi cái là tôi xin chào hai mai sang ngắt lại yang tuh saya Coiko sih cái chiều xin Coiko đấy tôi sẽ phụ đó nhưng xét nó sẽ nhung kinh kinh gọi chặt痛苦kinh gọi chặt nạn sen kinh gọi chặt
Kebiasaan kalau gitu kan kebiasaan. Emang sih. Aku ya sih dari usia aku sih kampion lah. Cái tình cái bông xét các ngài chú đi cái cho. Tena, jangan lihat mau kenya yang tena. Các ngài phải chú đi ngài phải kiểm. Như tình cái xe, như tình cái xe, như tình cái xe. Như một con gì, mấy con gì. Như một con gì, như mấy con gì tụi mày mà, như mấy con gì tụi mày mà. Các ngài hay chú đi cho ngài istirahat kan. Cái số số mấy con số số các hạ kia mau cái à, mấy con số số. Các un hạ cái lý hạ kan beda leo lo. Cái hắn chú đi cái cho cái rồi, tên rồi. Coba ngay cho ăn liều ngay cho này sợi tỏ ngay loại mình hả loại. Xin mày má nó po, chân mày má như nữa. Chỉ muốn má mày ăn một thầu đâu hả? Mà vô má đâu à? Vô má chỉ có đụng vậy, beruntung kita. Berhati Buddha. Hewa, beruntung nah. Beruntung nah. Karena dia kan ditakdirkan melalui takdir Tuhan. Berhati Buddha. Sang sekerta, sang yang sekerta. Sang yang widya. Lăng xì. Nó cũng sợi mốt phí rồi. Nó sẽ dùng cái mèo cho phí thường là chọn. Cái sợi cho giả. Sợi lượng giả. Sợi lượng giả. Itu hang lu chọn. Hang lu chọn. Emang ada yang modus. Cái nhi còn này emang ada Buddha yang modus. Cái nhi còn này mấy ngày còn này. Cái nhi còn này kan nye pendapat, nye sisiong. Nhi nut出来，你 nut 出来的，你想出来的，mấy ngày. Nhi想này có mấy ngày mà. Nhi想nó có đủ mấy ngày, nhi想nhi cả rồi. Có nhi想nó nhi cả. Nhi yang anyong hin rồi. Hay còn nhi lihat nhi kimo empat siapa nhi yang lain modusnya akan tujuh jam. Nhi kira empat siapa atau jitiau akan ngay modusnya akan ngay tujuh jam. Cái nhi mang punya modus tuh nhi dapat hiểu còn ngay modus nan nga. Nhi mang punya modus tuh nhi mang yuki pun ngay lượng xăm theo đâu xỉn theo đâu nhi dapat vậy còn ngay modus. Cho con hả? Cái gì mang yêu kiều cũng ngay lui gì à? Như còn cái modus ăn tiền chi cái tiểu nhà mẹ ngon. Cái gì mang yêu kiều cũng ngay lui gì? Sen chen nhịp tuấn đồ mang yêu gì à? Kasih anak istri. Bangkitlah semangat kerja. Buka kembali baru. Lahan. Jangan lagi jadikan perjalanan hewan. Itu malu kamu pun ndak bisa balik
mau kamu sesal pun tidak bisa balik hewa. Minta lain dong. Anh điều cái gìของmèo. Ngay một sống mày, ngay sẽ sống cái thông sa xin trổ lại trổ cái muốn cái phụ muốn trổ lý thông cha trổ chút đấy cho cái phân tả son nó. Nhưng mà nhìn khiêu đủ khiêu chân bóng dùng lượng bản tuần hình này cắt thì khói bệnh cả là ngày merintis makin jadi pastinya karena sudah terjerumus narkoba hewa terjurus narkoba lemfo slot hanyu tukiao hanyu estasi hanyu chồng nhìn làm kẹo bà long chi nhìn trổ chết hanyu anh tôi dọn mấy chẳng cả chuyện to jadi mai đồ nhiều ngay gần sắm sao liệu hấp bệnh nhân sắm chín cầu chủ kiểu liễu sắm cầu đó dùng cho ngày lợi tết narkoba sabu sakau tí mày opium mình đó anh du mày lemfo chết thiền diêu chi như na chồng kẹp ecstasy làm kẹo chồng nhún hong còn chiếu cái bây giờ mày còn chiếu kia như tôi như còn chiếu kia ngày ba không bị chi đồ không à ngay bị chi đồ thốn bị chi đồ không bị nhiều tỷ mại không à jadi ngày ba anh cần hạt đầu tiên nổi nhiều sai không à ngày ba anh cần mà nó như kinh nhóm còn ngay trường này kinh dữ thầu không như chiều kinh nhóm còn ngay chiều ba ngay kinh hiểu bằng hà đạp pi không à kinh hiểu tùy lịa sang thùng không phải ngay cần hiểu jadi haba ngay hiểu liều không curi besi di bengkel curi besi tùy thiền phổ chu đó dịch thị đó còn gì tùy thiền phổ chu dịch thị gọi là hành như theo những cái xâm phù hay đó còn chiếu cái hành như men đó còn gì như còn gì ngay bị mai nhớ sao bongmu ketinggalan di bengkel mana? Kamu ingat sudah mabuk semalam? Guru tampala oroknya nangilong. Bây giờ mày như còn cái thằng cô nhân này beri phung pau curi uang di salon Rita curi uang như còn cái thằng như còn tambah thằng asal nyi hamgi siêu bây giờ mày cô nhân này beri phung pau asal intinya nyi hamgi một trong cái gì nhiều tambah là nhiều luôn xin còn nyi mau ham luôn ham nyi một trong cái gì nhiều Bang ada pelan-pelan kamu tutup, jangan kamu gali makin dalam, makin kamu tenggelam. Hewa man mày kêu man ấy chẳng nhau man ấy chẳng nghĩ man ấy thun nghi tít thun nghi không đó
thôn kiểu ba kiểu ấy mi mình mà này trôi như này đông si mãi chỉ cả đủ ấy kinh go dịch chặt lấy cái hầm đó pengalaman hidup jadi jika nhìn ba pasien họ ngà liệu yang hiểu chín ngà liệu yang hiểu chín mesti jika mau toy wa jika mau tiệt wa jika nghèo hàng jika kiểu phù băng thấp độ mang hiểu chẳng đấy jika wa xây phô số gì lâu xây phô gì nhau toy liệu yang bị thầy yang jadi dia sengai kin ko liệu jadi Jung Leong Bandun ini memperjuangkan merintis berdikari tôi kayak tahu lu kayak halangan rintangan deh saya mau catatan hidup saya juga me dùng masa singka dùng masa lu saya nekat ilmu nekat lah nekat hi khâu hi rồi ngay mấy cái ăn cần ngay ba dịch sinh hệ ilmu như nè ilmu mấy pion ilmu con ngay mấy cái ngay chung ngay mấy cái nè ngay juga mấy cái ngày mùa lui nhá asal ngasih kiểu han ho yang đó ngay mấy cái ngày mùa lui di bộ ngày ba ăn tôi ilmu nhìn nhá ngay mấy cái ngày thon lui nhá ngay bị hiểu về sát đó juga ngay bị hiểu chuẩn chuẩn mày nhá ngay bị sát đó ngay hiểu chuẩn chuẩn mày nhá ngay bị nhìn phiền đó ngay juga mấy khiêu hạt nhá ngay bị nhìn phiền này bị nhìn chung hạt ngay juga mấy khiêu hạt sadarkan dia nya pok sabu ayo như còn bom đâu nay kinh thật thăng nay kinh thật thăng có kinh thật thăng pok sabu dịch dịch như pok xăm cái lò đấy còn cái pok xăm cái lò xì cái lò liệu cái lò chết bật cái lò đấy ngay kau kia nya seorang murid jadi saya enggak boleh sama guru nghe còn ngay bộ sabu còn ngay bộ sabu thành như mà đó theo thiệt làm kẹo kiểu bà long chi nhìn chồng giáp những đó thành như mà sẽ thành như tùy thành phố chui mãi bà cái những cái thì bí kí mà tùy mẹ đã nghe thì bí kiến mà tùy mẹ đã itu kamu tidak ada pokoknya kalau pok sabu momeng pok sabu yang you tahu kawan pok sabu yang you tahu pok liao you menghayal ke dunia maupun tit jahat pok samsi ke lo pok samsi ke lo dah yang you tahu yang你pok tit tit kêu gì nhỉ nè cái kêu cái gì nhỉ pok gì tit cái nhìn you lui những jahat pok cái biết pok gì tit đây pok samsi ke lo ikut jejak gurumu yang sudah melenceng jauh. Cái khiêu gì nó bộ đấy. Cái chỉ cái tôi lui nhìn ngang ngắt chỉ bộ đâu bộ lạ kim hả
những cái mua bộ xả bùi những cái ngài chỉ lực chiếu chiếuถึงยุบปอสาบุยนี่งาchỉ là kim nhân nó mua bộ xả bùi những cái ngà chỉ lực xíu xíu nhưng bữa cái tả là cái mô tiền nó xả bùa đó trong ngay bộ xả bùi những ngà chỉ và chết trẻ Chào các bạn phút mình nào mua bộ xả bùi những cái ngà chỉ và lực chiều chiều thì chặt chủ giúp bộ xả bùi những mấy cái ngà chỉ chết trẻ yêu dông nó cái ngà chỉ với xả bùi dông nó để đi chết trẻ chẳng mua bộ những cái ngà chỉ về luật rồi chặt luôn đó nhưng mà cái mua bộ xả bùi chẳng ai sẽ giúp bộ mà cái những ngà chỉ chết trẻ bộ xả bùa dầu thái và xịt chiếu điều coi chi nhân trường kia ba kéo bà long làm kéo theo thiệt hình như mình đó tụi những cái pi kia tụi mày jadi ngay còn kêu bún như supaya như cô puasa yang đó kamu ini bilang mending bro khi môi trùng cây nhìn biasa ambil di mana lung ngay mô như ngay mô những kém ngay các bề trò ngay các bề trò bahkan ngay đó ngay cái thải produksi ngay produksi những gì muốn ngay bây giờ kém ngay các trò ngay langsung ngay hiểu mấy ngay gas đủ ngay tệ cho xong cái lô miền vốn có liệu xì cái lối đầy thống lâu dây suy có liệu hắn yêu trong các phản lý ngay các trò xả bu ngay các trò để sao dịch trò xong xì cái lò ngay các trò ngay mua vậy nhưng nhầm ngay các trò vậy để trò xong xì cái lò hay trò xả bu sao lại piong những ngày đâu piong sang tịch bản ăn thì có hiông bản ăn ya đây tim aja aman jangan tipu terus betul kata Paito kemarin hebat betul lah ngay cái thải mê bẩn đó là thải produksi thải PT sabu ngay khói thải PT sabu không điều ẩn ghi sang sau rồi những đa pun cái kiểm tra theo kalau nggak bukan di produksi thải sabu jadi itu kayak ton lah jadi hancur đó mày kalau boy kiểu sao gì mày xiên mày bên theo lăng hả ngay lấy dịch xiên và dần lượng bằng xiên ngay mày ngay xiên dịch cái lo lượng bằng xiên mày xiên các cô nhân ngay phân chơi xả bù cô nhân này chơi xả bù này anh kiểu ấy sang lưu ở điểm tung là cho xả bù sang lại rồi chả bắn cái ló sang lại dịch cái ló nó bị cho xả bù đó bà con nhớ sai cả ngày mai mà chỉ cái ló lượng bằng chết nó khổ偏你买hắnอยู่ở chọn nữa cái ổn tụ như đó sao ba hắnอยู่ở chọn cả lo oi ấy như cái bờ sát đó giờ cứ nhận đó ngay bởi chơi tội gì đó ngay chơi tội gì đó
Ngay tem satu sabu. Bini ini dulu kerja di Kalimas berhebah. Kalimas kakap Fung Food Hanyu ngabang Hanyu Sintang Entekong Thofong Batu Ampara Pasang Batam Hanyu Bidit Brunei Malaysia Kucing Macam Kalimas Abu itu ho sukat ni kong sukat ni abe tempatkan ni jo abe tempatkan jadi cái tempat abe tempat mui kera ya ho o chiwa ya ho Jepun ya ho abe tu ho jadi ni cho ni komen ni komen dia ngai mu ma nhiều ngai pun ni phân hỉ chỉ dân nhung ngày bún nhị đã suy kiến lấy ngày đu lấy phùi hả nhị sen phùi đó cả hay ngày sẽ lọ cầu ngày mình một thút nhá cổ mình đều rồi mà Awi, kau di tanpa lah bilang guru habis kasbon sama bos lalu kabur tengah malam mbak sampai jalan kaki hewa ngai saja selain dari jadi kakak theo kiểm được xăm theo ngay hi dịch điệu thị đồ dịch xia đó dịch xí xíu khéo đi đâu như này kim mà đi đâu mày lui mấy chẳng cả ăn to cái hang lũ chuẩn mò ngay kim hận ngay líp ngay loại kiểm tra thang nàyกันngày mang kim ngay líp ngay du lò kiểm tra thangกันduกันถ้าจากกันnhớ sai duคนngay loại kiểm tra thangกันdu lò kiểm tra thang đâu à vậy kia ngon này sabu tại nó đâu à chịu tại nó đâu à mấy cái ngắn mà cái nhà ngay tụi mấy cái này như nè sabu tại nó kiến thật thăng à thành kêu thầy bảo à bà kêu liều thìa dịch thìa đây lapor cái con lapor ngay tolong cả ngày lapor cả ngày chỉ lapor gitu dapatnya takut diintai utang yang kemarin siang cari dia heo sau đó ngày ban bộ luôn để bộ ngày sau đó có ngày ban bộ ngày trời khỏng ăn kiêng ăn chun ăn kiêng nhìn chìm ngày đó sau đó có ngày ba sáng sau đó cái ba sáng ngon ăn kiêng ăn chun như comment đi ngay về cái như cái shit đấy ngay về cái như thu cái như cái shit đâu họ cái bao nhiêu phân hiểu chịu cái bao nhiêu chiếu thầu à chị giống đó bao nhiêu chiếu mười một thầu giống đó mười chỉ đồ ăn mô hình trí mười chỉ đồ ăn mô phiền ổ khẩn giống đó komen yo lain kali kalau punya lopo pauto mau galang dana ya oh siap mau galang dana titit galang dana koto ya di sia jadi kayak punya dia yang galang do
70 條，jadi pet bóng ấy cả lăng dịch 8 條không hả? Oh hồ à. Hỏi cô gì? Cái mẹ du hộ ban credit du mai sang lượng second một cả lấy chỗ đó vào. Cả lăng có du 8 條mấy cái chính chạy. Mấy sang thông cái lò lò sen nia xin 10 條trong na. À mẹ du hộ cho xong cho hai. Cả lăng có sang 8 條ấy. Thì vẫn đi hả ba mua còn hạ luận chung này mà. Còn chơi theo phần này đấy. Còn chơi theo phần này này operasi cái hả. Jadi cái hả mua dùng lokal này đâu. Tapi punya kan dùng tàu lokal này. Jadi cái chỉ có dùng tròn khó thôi bên Hồng Kông này đó. Để sao những theo sao những theo ship sao những ship theo. Nhị ship sao những tụ bên 8 條. Nếu 40 sao những theo hạ sĩ như nè. Tôi hỏi gì mấy thông thì nó phải cho sẽ kén này. Cái kemarin Pauto masuk LS juga lang dana hewa. Dia mấy con operasi hạ luận phút đều còn chơi theo phần hết đều. Thì cái cũng chơi theo phần hết. À dù phần ấy thì cả lang dana leo nhưng mà. Có hàng lũ đấy, hàng lũ một phía hả? Jadi ấy cả lang mấy một phía đều chỉ si cái rễ phô ăn một khi ấy mấy cô ninja đều chẳng hạn. À nhóm khen hả các bạn? Khen hả ide? Ngay ide về khen mà. Jadi ngay dù anh si lần như sao tổ si lần như si last như này một cái leo chẳng hạn. Jadi jika munyit muka lico. Jadi anto hộp ngay phiền nhưng mà. Anto hộp ngay phiền. Jadi cái hiểu phiền untuk apa như cho bấy xí là như hộp phiền như nhiều phiền nó 30-40 條. Ngay mới tận những thì có, tận những thì nó sang ăn lưới kín lòi thì không ạ. Hay ăn lưới kín lòi thì đó ngay phá bản sát của ngay mới cho mày. Sao gì chạy nhà thiếu lọ 30-40 條không đó. Như còn ai modus mới như còn ai modus chắc ngay chuyển vấn gì à? Sao gọi nha mới dạy nhìn được du kỳ lưu ngày không đó. Ngày 10 tí à, ngày 10 tí sao còn ngay không thế nào? Film kan bagus sudah tapi sayang belum ada judul. Ayo, kecil galang danai judul, cái judul galang danai mà. Jadi chú hồ galang mau kawan. Như tôi sao du lui hồ galang pun ngày mau không à? Sen to. Galang sen to xịn bạc theo đủ hồ. Nói gì xí ngay sống họng kiên dần bụ rồi không? Lấy dần bụ đu dần bô lìa gần 10 條à, 10 條. Họng kiên dần bụ ấy. Jadi harga dần bụ ya bản nè. Nhà bản nga dần bô đó, ngay bởi bên nhau xa xít bản dịch on đồng na, bởi ký bên nhau xa tao liệu. Tao lo ngay cả lăng mà con. Jadi đi hà memang ăn khủ con. Cái galang đã sang xịn bạc theo họ. Pagi itu saya kong sika modus beco mai asal lui kin he lo ni yang da ngai sin nyan. Yo saya kong modus mai beco mai. Ji bữa han yu nei pun mai leng sui lo yo yang. Mo nyin pun no nano kawan. Mo nyin pun no modus to. Han yu nyin pun kan han hiểu. Han hiểu modus ha. Jadi ni ai sen khoi siu à. Như sen khơi xỉu trì mô như sen kỉnh bạ sen một ngày nhiên hiểu du hồของไอ้ modus. Jadi modus to kan như kan mai phiền bạ sen đều. Jadi cái ngay phân gặp phân saja chạy ngay saja của ban nhai đúng không? Jadi du phân modus kan bạ sen. Jadi pen thiểu kỹ thì nó mình nhiều. Những gì tôi sẽ leo đúng không? Sẽ yang gì cho một cái yang gì last. Si cả những cái
老夫啊老師去做社，唔是講哦，兩人嘅鐵門了個咧咧樣了，唔係講兩個做到把大hết，但係唔係兩個做到是cái lui，cái gì唔是做嘅hiệu檢是cái luiอย่างนี้啦，jadi yang goyang, dia做modus saya goyang, itu bukan judul galang dana tapi modus dana modus dana modus dana vô con vô hộp modus rồi vô hộp ngay modus mua như đó bạn ăn khéo à bởi mua hộp ngay modus à ngalui mau anmut bunyi modus orang yang paling bodoh kena nyi modus mẹ nyi khéo mẹ nyi lui mau anmut nyi khéo nyi mau cái lui theo nhiều cái lui nyi chỗ kỳ sĩ mấy con sinh 8,000啊2,000你现在你都少出了用啊你少唔出你冇2,000的你呢你講你lui mau anmut cái nhiều khéo gì你呢你kêu chỉ nhìn dòng bắn sĩ cộng nhớ lui muộn một cái như kêu như shit thân phận nó giả đồ hành nan này như nè như dòng bắn hiểu bên nhìn modus nhá như dòng bắn hiểu modus tối nhá như shit thân phận nó giả đồ hành nan đâu à mấy còn tụi ngay modus tối nhỉ như bây giờ lấy quỷ lấy học bên nhìn như chờ hè gõ nào đi ngay Gak usah menganyin nhị nhị menganyin nhị chín độ đấy chín độ á chín độ bên trung cầu như nè nhị chín độ bên trung cầu như jadi sehingga tụi nhá ba nhá mi han sin độ nha mang cổ bún ngay nhá ba nhá mi tụi han sin độ nha nhưng tụi nó nhá ba nhá mi sin độ nha mấy con bún nhìn jadi như chín đây như mình ngay như chín nhìn đây chín ở bên trung cầu à nhưng tụi nhá ba nhá mi tụi han sin độ nha hay nhá còn món à những cái ăn chín ở bên trung cầu đấy nhưng tụi nó giả thay có một cái gì nè nhà ba nhà mấy xin đổi nhà mấy còn đồ lấy phiền nhà ai hảไอ้เพนตัวนี้เพนเพชรทรายแล้วอยู่ไอ้เพนเพชรทรายแล้วเดี๋ยวไงเพนตัวเพชรทรายได้กันเนี่ยอะไรเกิดหนึ่งนี่กี่บุญไงกี่บุญนี่แล้วไงกี่บุญนี่สั่งติดลุยกี่บุญนี่สิ่งบาดเจ็บนะอยู่ดีนี่มงโมดูสแต่เป็นไงบุญนี่อยู่ไงบุญนี่ไงโมดูสใส่บุญนี่แล้วอยู่kamu tipu gimana orang lain bisa percaya sama kamu hewa phiền trẻ em không nhưng họ ngay juga phiền chết bà lăng theo chế u phiền xì bà lăng theo cái đó kiểu ngay chết phiền nó ngay phiền bé rồi đó phiền chết bà lăng theo cái bông và như chế u phiền xăm bà lăng theo cái phiền lượng chúa偏兩主題嘅啊，水母咯，哦水母你水母你冇記得nhầm cái miệng nhầm xăm kia rồi, cái như mua nhầm cái miệng như bật một sợi không cái bật hạ bao, bật một sợi không bật hạ bao à,水母，呢對水母，差唔多係水母。ăn hot à bố chỗ sẽ yêu xin hot thì chỗ sẽ yêu xin hot đi chỗ mày họ ấy thì chỗ sẽ chắc là xin cho xin chỉ thành xin kết sim mới nhận nhung chỗ
因为谁做太要做咯，唔變到咪啲，識睇哪裏呢件戲做嘅，要蠢冇蠢咪做，要成日做人個硬股啦，要成日做人個硬股冇做咪成，要成日做咁去做嘅，硬股先咩啲。หมายถึงว่าลองหักไปnganggur sih nhưng kita sắp muốn trụ sẽ cho mình học cái bài ăn hổ hả mấy cái muốn sống cái xe phụ ấy shit nữa mà như muốn sống cái xe phụ ấy shit thuộc su lui đó một bắn được lộ xịt nhau cái bài hiểu hả cái muốn sống mấy mì đó hả mấy xoay đó cái muốn sống ấy bắn phụ lui đó như tổ kén đó muốn sống cái xe phụ lộ thải họ đâu mới muốn sống hả cho cái bài sống xịt à bài nút xịt người bà sao nút mà mấy hiểu谁mua hay xe phụ xe先清đó mấy loại xem ai không hết hả cả thiếu à dạ bỏ miệng chúng như mấy cái chỉ các bộ xịn pa chẳng như tới những cái xe photo SD aja như những cái bộ miệng à mấy sủ bao mấy tas mấy pu mấy sepatu bua chỉ cái gì mua đó các bạn chỉ cái xe tấn xa trong hình biển bao giờ chìm loại xem a và loại xem a cả thiếu xăm chả biển hình lựu thiếu nó phải lại xăm thiếu lăng này punya dah xăm thiếu lăng một cậu loại xem a và lagi itu thầy họ kuliah tuh yang tidur ya kok sendirian Bang Long mana Kak Rita ngeliat kan tuh memang khusus reality đấy chứ bữa ngày hắn lip hẹn masa ngày băng pot ngày của như thằng như bật lịch không em bisa ranjang sama Kak Rita apakah itu betul bisa ranjang ketika pangpot ya pangpot ya chứ phân satu ranjang pangpot tuh bisa ranjang pangpot tuh satu ranjang biasa aja berarti Yusuf Foci doang nah Yusuf Foci jika mẹ tanya sekian lo sabar lo coba dong si mẹ này sim coba dong si mẹ nyun này sabar itu disayang Tuhan sabar itu adalah baik untuk kesehatan thôi này ngon hả cho mấy đồng sĩ mẹ sabar nhưng đồng sĩ kinh過喺呢世界上生酮要鹹要甜要苦要辣ngayว่าทุนเดี๋ยวชิดชุนเกียร์มันยังเนาะngayทุนเดี๋ยวชิดชุนเกียร์มันยังนะngayเที่ยวเดี๋ยวไทยหอยลองไงกอเหลียวหรือเดี๋ยวไทยโฟแค่เนาะngayทุนเดี๋ยวแก้วป่าจิ้มมันยังเนาะแก้วป่าจิ้มแก้วป่าแน่ได้ยังdi ba ngày ăn trong ngày kinh rồi đâu thì ngay untuk lihat safi lihat saya kayak ba ngày mới khi kayak ngày ba xỉu keo như thế nào
ngay siêu kêu nhân đó sang hạ hành xịt cái hành siêu đến đến thì chặt thiên khẩu nhân khẩu nhân gì cũng bạn như vậy mà thiên khẩu nhân đó chỉ đừng chẳng như gì mới thiên khẩu nhiều ngay bây sao ngay bốn thiên khẩu vậy mà bốn thiên khẩu bốn xin chi bốn thiên khẩu đó hắn phải bốn xin chi như mình đồ ngay ngay ở trong còn như mình nói phiền nhiều ngay xin mới phiền như rồi ngay siêu đã cầm một liền hạt đi nhưng mà所以我睇法連命話我神法統治，一睇法連命嚟講，等啦，我神法統治啊，你哋啊，喺度是不是行山嘅人啊？是當喺小度呢神法啊，小度呢種係神法啊，所以我去小呢種嘅呢個佛法用啊，我小呢神法咯，就係行到呢神法。行到呢種神法啊，我問佢神法統治喎，知唔知啊？你識聽呢個嘅睇法連名như thằng唔知啦，我結了心態啊，説馬國吞嚟石鋪，電腦少字嘅啦，佢哋講你講嘅啦，用三隻香雞啊，當天嚟㗎，當天嚟燉。kết xăm thời đá lộ toàn sông thiên đá lộ thì nhụ miếng xì kỳ trong nhụ phong sòng điệu nữa tháo ha dịch tháo ha dùng dịch trong chân kinh dùng dịch trong bóng kinh dịch kim mô biệt đá lộ thì nhụ ôn dịch thiếu miệng sản phẩm thống gì à? Cậu như thằng xin cầu tiết à? Thái phung thái suy à? Xiong thái lưới gông à? Cháu pháp mà trên chú lời à? Pháp mà trên nó là bông liên kéo à? Bông liên kéo hắn yêu đã tụ liêm xin của sĩ sanh hiệt miền là tọ à tập tổng dấu cung điệp thiên dòng min xin cả sang kết thiên hình thầy cháu dinh dấu chủ dịch sẽ kinh miệng dòng như thế à chắc sẽ ngay đâu anh mang con như thằng asyhadu la ilaha illallah wa ashhadu muhammadar rasulullah ya anh mang con như thằng kun fayakun này anh mang con như thằng binasa Allah binasa diriku ya nhưng mà nó ngay cái gì nhưng mình nói cái gì có siêu ai bảo mấy chồng gì đó sao nhỉ nghe tiếng Anh nhật chỉ bằng đều nghe tiếng Anh nhật chỉ bằng đều thì chúng có cái chỉ cái đều cái sự kiện hàng đầu vậy hiểu cái bệnh cái sự kiện hàng đầu vậy hiểu là dịch thì nó
一天嘅吹起靈通講起靈機哦，有信無價天人感冒，風吹日風來，水流咧天水行，雷公火下天雷公火下過，雷公火下嘅天嘅入下過，叫嘅。鄉人深別光臨，鄉人才藝心動萬里。搞笑嗎kawan? Setinggi apapun guru tetap kalah. Ngalia apa hang shan itu cai lang hang nó chỉ mới chín tăng. Khó gì bên hiểu tôi đã hiểu nhìn. Khó gì bên nhìn phiền tôi đã phiền nhìn. Cho gì vậy ôn đồ gì đã sản pháp thông gì. Khó gì phiền nhìn nữa. Khó gì bên nhìn phiền tôi đã phiền nhìn. Khó gì bên nhìn hiểu tôi đã hiểu nhìn. Khó gì bên nhìn sát đó tôi đã sát tôi nhìn. Jadi ngai bati tinga kai kehidupan abi ko. Ngai tinga sang thung ngai tabi loy. Ngai ti ngai mang kong xe chi chi hiểu đó ngai biển mày bông bay ngai tu hành đi. Ngai mang thân ngam mê nhìn mu này chút đó. Ngai han yu kai si xe nhìn. Ngai han yu kai si xe sang thung. Cái chơi mù trung lại. Cái chơi mù trung lại. Thế mấy cái như cầu sao con. Nhớ rằng tí nhé sang thùng mong bảy ngày xí tiêu. Thế ngày mới heran. Kinh bố những ngày hạt đặc biệt đó. Un xí xe ngay chỗ đèo mày đó ngày hẳn tìa. Là ngay bác nhiều xa lạ nhìn. Anh tôi thật xa lạ nhìn. Anh tôi thật xa lạ thiên. Anh tôi thật xa lạ thị. Là ngay tu di titipan chơi liat dòng cái này đó. Mengikis chỉ khai cầm đi đó không một cầm để cái karma để mình nhìn on này, để mình nhìn mẹ đây, để kehidupan yang lalu sebelum juga reinkarnasi mengkongsi untuk punya dia, bikin punya nyiji. Ini fungsi juga terkait tentang kehidupan lampau. Cái xì xề đó, dẫn đi kinh bút như vậy nhung tật tổ đó, nhìn sang đỏ nhung đó. Như vậy đi hẳn như sang đỏ nhung hình như tật tổ đấy nhung sang xề đó, tật tổ mày đồng xì mày chạy nạn mày khu trung đó. Bởi dù cái thủ xì xin bởi con đó. Cái xích kín, xích chi sọ đó. Nhìn chín cái bài ngã đó, nhìn ngã cái bài chín đó nhung. Sao nhìn này đồng xì. Dù đâu nhìn chín xin dịch thủ mong trùng dịch xì. Chính xin dịch thủ vào mong trùng mà dịch xì. Sebenarnya mah linyit nhiều với hiểu nhiều với nhìn phiền. Như một quầy dần kỳ phiền nhiều. Nếu cái xí xê mà như sau cái dụ anh nhiều trong mình. Sau đó cứu chạy. Jadi saya hamdo juga ganjaran karma. Juga ganjaran juga karma. Kunci untuk punya deh. Kunci ada untuk punya deh. Punya deh untuk hasil yang. Thế nhau. Để ngày tí ngày mới khi cái untuk le sang thùng. Jin bữa đó. Các phút mu ba kem lại đúng hành đi. Phút mu đó ba kem lại. Phải tu hành đi. Để mới phiền nhiều.
cách năm hồi còn diễm đấy mà còn đoàn chỉ còn bộ năm hồi còn diễm như thế thôi đi ngay bây giờ cái xem cái bài biểu môn tuyệt thủ tặng này cái mà ngay bác chịu cái đó ngay chịu cái đó chứ biểu ngay bác mang tới cái sự kiện chỉ cả hai đây cũng phải bơi qua chỉ cần hiểu chịu đồng sĩ chịu xin pháp những môn cái tật thôi cái cũng phải bơi chịu xin hoàn nó tật chịu xin thôi với trận nhân này phải tham gia phút gì phải tham gia phút gì đó phải tham nhân này xin quân tụ tham phút gì rồi cái nhiều tiền không nhiều tiền thì trả cho người đâu để nhìn này nhìn thổ đâu nhưng nhìn hàng nhìn này nhìn thổ đâu nhìn hàng nhìn này nhìn đi đâu hàng nhìn này muốn rủ đâu hàng nhìn này nhìn nọ đâu hàng nhìn này nhìn sim đâu nhưng tí được bạn hàm gì sẽ gây sang thùng ngay khi còn ngã sống khổ nổi ngay còn ngã sống khổ nổi còn ngã sống tiệm phổi ngày mấy phút ghi còn ngày còn ghi chúng ta ghi còn ngày tapi kita satu doa senci tapi kan me an senci dong sih các bạn me an senci dong sih kita còn hết cả nhưng chúng ta ngày kan pergi còn jadi kita punya ngày tôi còn nhiều tôi những cái một phần gì còn cái bốn cái nổ xì đâu còn này cái sắm khổ nó đâu còn cái mấy còn cái sắm khổ nó đâu chính tôi nhìn là những cái băng bể hệ rắn tôi lấy xe cây cho sắm sáng thùng chứ mà cái tiếng nhìn xem đúng gì cái tàu về gì kết cute nhìn yêu mò thằng này yêu bật phiền xiết khéo ra cái giống khéo bật phiền đùa xiết cái tôi chú lấy cái giống mới mà chuẩn rồi đi tròn phá đi trong sáng cổ phân bị kia biểu đen cái chiều á cái tung nó này coi cái tung nó này coi họ ra như juga mau pun nhìn cho nhầm số cái đó kiểu phải ra juga mấy còn đâu sẽ nhìn sẽ nhung sang thùng nó nhung họ ra như cái đó con họ ra mau pun nhìn cái nhầm số gì sẽ nhìn phải ra mau pun cái còn đâu cái đó kiểu để xem Nam Mô A Di Đà Nam Mô A Di Đà Phật. Ni kon ngai saja ngai hang lu bersifat kicu. Ngai kong banggau, tetapi ngai yang melepas, ngai juga mencohot, ngai juga membenci anan hang ngai. Cho anh đó sự chiến bằng ngai kinh cổ. Nhìn này đúng sẽ là mình hadapi cái bằng ngai tiền. Ngai đi với lại thiên khẩu hay là mình khẩu đều bị thon. Đi để thiên là mình chỉ ngày bị chia gì, giờ cái tiếng ngày bún xì khai cổ, cái tiếng ngày bún xì khai cổ là kiêng cầm nhung chỉ ngày, hay còn ngay cái tiếng ngày khai cổ ấy còn đâu, nên kêu cái hay còn ngay chiều lấy cái gì chỉ thấy phun tuần đúng ngày đó, cái nhiều chỉ ngày,
nhưng mà ngày ti lên nhiệt chỉ ăn chồng ngày ở hàng lý theo lũ hay còn lên lên nhiệt chỉ kiến đó cái nhiệt chỉ untuk ngày chỉ độ an toàn đó cái nhiều chỉ ngày cái ti ngày xí xưởng ngày bún xí xưởng lấy chế cái ngày hiểu bún xí con lấy cái alam semesta ngày hiểu bún xí con lấy cái dunia cái ti ngày cho cô mong nhận này nhìn cái ti ngày cho cô mong nhận cái bún xí cái chi ngày tao bây giờ để mình nhìn khẩu ngày ngay nhìn hiểu cái nhìn khẩu cái thiên này hiểu cái khẩu ngày cái khẩu ngày chúng mình hiểu tại cái chặt bỏ ngày hiểu tại cái chặt cổ cái mối nhung khẩu ngày bao anh tin tật anh tin tật yang ban hầm đồ rần sân lù tin tật hầm đồ nhìn sen chơi cái sòng ngày sang thùng yang ban kim cổ cái mối nhung khẩu ngày mối nhung chỉ ngày đó nhưng mà nó cậu siêu các bạn nhưng mà nó cái gì cậu siêu siêu à cái gì mi cậu siêu kan nhìn lain thì kun ngay juga ngay khổ gì à ngay khổ gì cái ý còn à khổ gì cái ý còn được một bún xí được ban hình ngay juga ngay mấy còn ngay thọ tapi ngay tiga nhìn cái asal usul manusia ngay di sebelum nyi henai sa ngay di ba sebelum nyi ba henai sa nyi ba ngerti nyi nai sa nyi trong sin ngay của ai bên ngoài nyi ba ngerti tận nyi henai sa nhưng tí tự nhiên này sợ tapi ngay tí ngày mà sợ nhìn enggaknya roh sih berbeda nhìn enggaknya roh enggaknya pengikut sih berbeda mu ya nhìn đây nhìn cổ kiếm học khôi mấy nhìn cổ kiếm mô sĩ phụ mấy nhìn cổ với cái kehidupan lampau dah itu ikatan ke roh kalau juga penjaga bahwa 4 sahabat ngay hàng đó ngay lấy khối gì gặp hàng sẵn kiểu dòng hàng lúa em biết nhiều ngay khối gì ngay hàng lúa bác ngày cũng xịt mày cũng xịt nhưng mà ngay hiểu mà lepas atau ngay hiểu mà lepas atau berpiang atau berpiang hay mà sang khỏi ngay cổ hay ngay món nút đồ ngay bikin pian hay juga mau nút đồ ngay yang ambil ikhlas ngay saja cô chỉ xin nếu rất ghê động chiếu sao động vẫn của mình ngay cổ hết nó hiểu nút đồ ngay juga hiểu siêu hạnh nhìn ngay hiểu siêu hạnh nhìn ngay chỗ tận nó nhìn
Nó juga betul tak pimet. Ngayon mo pimet sa chin. So với ngành Mỹ kiang, tôi lẽ sẽ cái bằng ngành Mỹ kiang. Ngay cái ngày phẩm tổ dạ thị lý, ngay chỉ cái ngày phẩm tổ dạ thiên lý. Thế các phẩm dạ thị lý đó, mấy lọ này đủ. Các sĩ xíu này hắn một chép xíu, phẩm này thị lý. Cái này đủ hắn nhập chép xíu thì cả. Phẩm thị lý nhỉ. Sĩ xíu này hắn một chép xíu. Hoặc là cái phẩm thiên lý. Trong lý cũng tạo nhỉ. Như sinh thằng những lý cũng tạo sẽ ra. Chính trong lý cũng tạo sẽ ra. Bùa là như này. Kéo dạ bùa chứ. Sao nung à. Cái sản phẩm thiên lý à. Nhìn chạy cho thiên chạy khẩn. Nằm giống thiên lý ai. Nhìn kỳ ship nhân công kính. Nhìn kỳ ship nhân công kính hết thuê lịa xoay gai. Nhìn cho thiên mấy khẩn. Họ phải giả kinh cổ. Họ phải bởi gì giả kinh cổ. Nhìn sĩ cho các hình này chỉ xéo. Nhìn nhá, sĩ cho các hình này chỉ xéo. Nhìn bụt hà nhìn nga tạo lọc phổ bụt hà nhìn nga sao trọ. Khiếu nhìn là nó. Khiếu nhìn năn này được phù nhìn họ. Cô hì chim săn dù nhắn xin. Khiếu nhìn họ phù chỉ là làn méo được họ sao hiểm. Là nằm bộ ở phút chuỗi như nào. Nhìn xin là nhìn xin chỉ tay à. Vùng phong lực nó biến chỉ gai. Ngay chỉ xin ở bên ôm mấy thô phút chủ à. Ngay chỉ xin ở bên cầm Hallelujah. Ngay chỉ xin ở cầm năm miếng khó lên cái kiểu à. Ngay cái gì xin cầm Bismillah à. Lalu itu Quran, Injil, Zabur, Taurat ya. Sebenarnya gabung kali itu Habib Rizik cuma Habib Rizik ada
Ngep Asang hết rồi gabung cả Habib Rizik trong Muhammad Gaddafi đấy ạ. Cảm ơn nhé. Anh nghe báo sang hết rồi đấy ngày ngày tôi cắt lý thay cái gì cho ngày cắt lý đâu Habib Rizik đâu kiểu hà thì jihad à ngày cắt lý đâu lý đâu ustad à kiai ulama ngay cả cái jihad à thành sự cái jihad à搞笑冇咩？呢個你睇下 A 字黑啊？呢個 nampak lah nggak A 字黑啊？ngay cả Habib Rizik đâu, cả lấy đâu Muhammad Gaddafi đâu, cả lấy đâu cái kiai ustad ulama, đi đâu ở đó, ngay ngay thành sự giáo xã hội gì hả đâu, như một không biết một con ngắm miệng vậy, các tầm bảo lại thằng nào mới còn nữa, các tầm bảo lại thằng nào mới còn nữa. Mati syahid ini nah, Pak Bom ini nah, Pak Bom ngon, cái Pak Bom bao cái bùa, bao tầm bảo lại bùa, cầm Pak Bom itu tầm bảo lại bùa một cậu. Tầm bảo lại những cái gì nữa. Tầm bảo lại những cái gì họ nè, những cái phân phối sự vật đâu, kỳ bên game mười còn đâu ạ, những cái phân phối nên kỳ bên game mười còn đâu ạ, cái kỳ gì còn, tầm bảo lại,นี่ก่อนร้านต้องเอาแต่งกี่หลังอ่ะไม่ชี้ไปดูโมโจอย่างนี้นะนี่ก่อนทางไอ้ฮีจีฮัดดูเด้อไอ้ฮีจีฮัดอ่ะยังมีก่อนก็เรื่องทางไอ้ฮีจีฮัดอ่ะไอ้ท่านมูฮัมหมัดกาลาฟีอ่ะไอ้ท่านก็ฮับบิบริจิตได้ว่ะไอ้ท่านก็ฮีอุนบาชังอุนนี่แหละท่านก็forum tadi forum pembela Islam ya nahท่านforum pembela Islamก็หาtambah lahท่านอ่านก่อนนะtambah lah saya juga kita si Jim dah lah
เป็นความแก่นี่เป็นสังเสียแล้วจินนี่ใส่ไก่แล้วแกนยูจังอันยูเดี๋ยวจินนี่ใส่ไก่ตัวอะไรนั่นเสียงไทยให้จุ้งแกะเป็นความแก่นี่ความแก่đó mô tả kiến đó hắn ấy sáng xìa tôi thấy đó cầm kiến tay hắn nói gặp chung kết với mô nhung là nhìn chung kết rồi đó dari sisi wah kita lihat tổng biên trung trọ tổ trọng tổ sẽ thì một bên như shit hắn này chỉ là cái chung kết đó thì tạm bảo tốt rồi đấy tiền đã chim tài đâu chung kết mười người nhìn mình sống sinh chung kết mười người lăn xí nhìn à bà lagi Pakistan ada hắn có ngắn thì phong hắn có liệt thì phong ta bảo untuk ngosir otomosi dah udah dah cái tầm bảo Pakistan hết tao đã ngosir dah untuk udah thì phong một vòng xoay còi một masa pun như đôi chung kết sinh cho tại season pun như đôi ở lên Jinny nhìn thì được chung kết rồi đó hiểu Hong Kong hiểu Thái Văn cái hiểu kỳ lưới bên nhìn rồi trong chung kết gì cái cả aturan sih untuk dari season bên nhìn lưới chung kết aturan ada kalaupun ada di luar itu chung kết ni sih kan chung kết lu nhìn kan luar thổ lưới không sih đó cái ổn định bạn không thổ đó chỉ còn chung kết được chuyện chung kết một chuyện chung kết một tệ giờ như đâu sao cả ngày còn lên nhau với càng ngày thua xuống giật thành kết cài à ngày thua xuống giật thành kết cài thua ngay còn lấy bên ngày mê sợ tàu ngày mê hiểm như mẹ ăn chung cái một kiện shit tại vì ní yang ăn to kiện shit to lần xí nhìn chẳng còn một chiêu hay bị cho mà chỉ vậy trong lại hay theo cái kỳ chỉ hiện à em biết cho anh chị mấy hả điều chim lòi phi đạn nhưng biết sao anh chị mấy hả Diaเป็นkurban disembelih ya ini dia misal meningkat sembelihkan nyiwa jong kaya dah korek ya ai korek ya nhưng cho ai chừng mấy à nhưng cho ai mãi
Nhằm ghi xong lại các này chồng cái bây giờ chồng loại pin yang hin nó chẳng HP mangan mà hanya HP còn berdok cái này còn ai nyi mun tambah ai bang ai pun ikut kim ai pun gigi ikut kimnya nyi mun gigi ai bang ai pun ikut kim ah nyi lungko pun gigi ikut kim ah kena jadi cuy ya kena jadi mai ya nyi mun gigi ai bang ai pun ikut kim ah anto foi jangan kio jangan kio anto foi nyi mun gigi ai bang pun ikut kim ah nah nyi mun tambah ai bang ai pun ikut kim dia cintai lah yang mulu yang dah dùng sang dịch động kalau bau mì hắn mày tỏ nào dịch động kalau bau mì giống đó chú hắn mày tỏ hắn có cái tì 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 Tapi ni kecap bunga cuy dia. Dia jangan mang cuy sih. Nah, dia jangan mang cuy eh. Nah, jangan mang cuy eh kawan. Nhưng dia ai mau ngai pun dia. Nah, cái lipai dia hanyo ah. Ngai pun tambah khut ki ma nyi mun ai mau. Pokoknya ki cả ngai put ở nhau. Đi khut ki ngai pun ki. Ki cả ngai put ở nhau. Ki tak nyat mà. Ngai pun ki khut game. Sao ki cả ngai kin cả ngai put ở nhau ki tak nyat nyong.
me nyimun gi ai bawa Santo Agung tampala ngai pun kijit khut kim nyimun gi ai ka ngai putai o nyau mo ji janya re sigen nyimun gi ya ai mo ka ngai putai o nyau ngai pun kijit khut kim untuk gi konyan ya untuk gi konyan ya nhưng mà ngay kêu hắn chỉ hắn dụ khút kim đi đâu à ngay kêu đó kêu đó hắn dụ khút kim đi à không biết thằng nó chìm nó cái tôi nhịp cái này dia ngay cắp vô đâu kita jadi ngay sang ngay mong rồi ngay đi thu tuổi biểu nó dụ khút kim này nhưng mình nghĩ ai nó à ngay pun gitu kim ini ni mun nampak ben si sel cucu ngalia nyong mo ji chun mun tampala ke pun si sel cucu ngalia rung si lai mo yong ina ni mun ke pun si sel cucu ngalia rung si lai mo yong ina lia li di jong pai go da pai go yong da nhung chín chai wa chín chai đó nhung sang thông một phiên hành mấy tổ nè mà còn cái tủ loại đó hay còn cái tủ loại tôi nhụ用hình một cái tầm bà lai miệng ăn mẹ là hay cái tủ loại tôi nhụ用hình đó tầm bà lai miệng đúng hay mẹ là nhớ rằng xịt con kim hả lẽ hầm độ mas lẽ lộ gặp mù lia hầm độ đó để cái mình tài để họ mas batu đó đây còn nghĩ thằng đây ngay còn nghĩ thằng thấy cái tủ loại thì full đều tủ lọ đó tầm ba lai miệng ăn mẹ đã cái miệng kiểu tiểu đó xịt cổ thiểu may cái miệng à cái batu aki đó là may chiên cho batu aki ăn may to cái batu aki di chan di Bandung cái biết những cái chui đều đi bị cổ gì ngay dưới chui đều rồi đó anh cầm đều chạy lên thầy chạy đi chạy cô xe chạy đi chạy đồ cô xe chạy để những cái chạy thầy chạy nhưng mình làm bao ấy lên mong hàng đúng địa nhưng mình làm bao liên xã cụ nhưng mình nghĩ là hay mai xã cụ nhưng mình nghĩ tim mà nhưng mình nghĩ tí là hay mai xã cụ mà
nhầm cái ngày con là gì vậy nhầm cái ngày nãy hi kim tiệm với cái kim tiệm với xiang hết mồi để sạc củ đó nhầm cái ngày nãy hi kim tiệm ấy cái kim tiệm với nãy xiang hết mồi cái lihat mau nhầm mau jiu à đi mau nhầm mau jiu đi mau nhầm mau jiu li nhầm mau jiu cái tủ lọ li cái chót đâu li sao lại đó cái tủ lọ bà đi tủ lọ đi xiang hay nhổ cái tủ lọ xiang hay nhổ địa sạc cũng địa chung nhưng mình nó lùng chín nhau hay nhưng mình đó lùng chín nhau lẽ mèo lẽ un được chơi iga de sao un đủ un được cái kim sang của đấy tiệm này cái chắc cái bây giờ tụ cái tiệm nhâm tuổi dia juga nhâm tuổi dia juga nhâm tuổi beli giảm chung nữa giảm chung vậy có ngày chui liệu không đi vì việc mà đến kỳ tật thì nếu ngày juga trong kỳ tật thì mà đi cái tại hai tuần rồi biết gì đâu mà nhỉ nếu đại biểu chung kiểu chung là suy nhún nhưng mà này bằng hành thì mất gì tên hành này chung gì这是一个叫骗里了，叫骗里系讲佢穿到底下是，對佢穿到嘅底下嚟的，這是全多用cái này kiểu phun như nè, cái này kiểu phun này đi đó, trong chai này nè, bala như thế nhau đúng không? Kêu lên nhau đúng không? Ngay cả cái chân cái trói chân cái mông ngập à? Hiểu kêu lên nhau đúng không đó? Kêu lên nhau đúng không? Cái trói đó ngay cái chân cái mông ngập, cái phút khẽ chiêu à? This is son đồ lên, dia juga hay thiên pun ya, teman mereka có thiên pun, nghe hàng lọ yang đó, cái cốt đến lọ tu ha, this is những cái chạm chuột bảo xiang hay đấy đó, dia bây giờ thiên thùng châu đồ kim chi lan chan, mấy kia mà đồ anh ăn chọn, rồi cốt đuôi. Này phải chứ kia đi tiêu
ví dụ some gram á, ví dụ liệu thiếu lui điều tapi lihat saku ada ngay kiểm rồi đó ngay kiểm lihat saku cái điều dùng chung này dùng chung như bật mùng đó này mà lihat bạn này trong hành suy ở trong suy trong ăn kiểu ngay kiểm đó jadi sang ai pion kita nan no si ba mo mai ho一병的水呢，就成功装修的水啊，是的，一병的水多嘅咧，一水個糟酒，必須跳落去，但係你未碰手，你先硬手，一硬嘅下股，呢隻係超緊廣告可以爆，呢幾種咧計10同埋60啊，硬。cái dùng sử dụng kim用là tiền thầy trả sát của bạn用表小錢出倒係用幾部金啊呢咁thầy trả sát của呢表係少嘅吧mà cách thầy cô lấy này錢嘅補充chứ bởi cái đi tụi nó liều kim cái bữa những cái chặt chung này cũng đi về cái trong loại thầy tụi là đem phải khô được dùng kita lah Nggak kali alam sih bersahabat sehingga lum batu itu kalau rendam air bisa turunkan panas dalam ya. Panas dalam ngayong tia. Kalau lihat nyinai olah dah. Itu bepen loi yang ada. Hay nyinai olah lagi bepen loi. Hay còn nyi nai rendam. Nhưng muốn nói mệt ghi cũng bepen loi yang. Như đó sang dịch con có hả ngày đó bunyi con. Hawang pun như đó dịch con sa dah. Jadi dia sa kon dia kan yang beti yang be fun min yang dah. Saya lihat biasa an kui dah. An kui dah. Saya lihat orang thang. Anh sẽ bao nhiêu sa kon ha? Anh sẽ bao nhiêu sa kon? Sẽ bao nhiêu sa hit điều mong ha? Anh lấy kêu lượng hả? Chỉ còn đến kêu lượng hả? Ngày hôm kia gặp đi lẹ con chim thì kiểu mà nhưng mà ai theo dõi con ngay bây giờ đi tặng có đi đây nhưng mà ai theo dõi không đi tặng có đi đây nhí tôi một đây cả ai theo dõi
ngay thổi yếu suy như nêu à rồi cho ngay chung hay sao của kim mô hay đó à bên ngay chung suy nhân thổi yếu liệu suy nhân thổi yếu ngay sao của kim này chung là phải bên chung là chống cái bị còi thì đó phải nhiều thổi thổi là untuk ukuran 5 gram này bố hết kìa anh trong này thầy tuổi bên này một hay đấy những chân hết đi sao chẳng hết đi cái gì cũng là kiếm những cái lưu lỏng là sẽ chậm kiểu sẽ là lưu lỏng kiểu sẽ chậm chứ juga thầy ấy nhất tiếng tiêu dạy nào jangan untuk kayak loại khuất gue itu naik gue naik tuh pak komentar aja jangan dulu lo di cái nhìn mày mình kiểu lúc chip để thầy trại à cái nhìn mày như nó vậy jangan mày tết bằng à cái naik tuh pak komentar aja jangan dulu lo di sabar lah menternya lo di bên đó cái trong tầm ba là lăn lăn xí xí à ấy cái mày chỉ bệnh ngay đồ trò mày ngay đồ trò một pusing này cho nên thì nó cụ kim mà lia vô bên theo chợ đâu đã ủa hiểu còn cái nhụy to chỉ tân miếng kiểu luôn nè cậu lia là chỉ tân mì cậu lia là cậu lia xả củ là chỉ tân mì cậu lia xả củ là nó xả củ à lẽ làm mình tuổi để mình nhìn tổ xỉu mình nhìn thì tổ xỉu lít thân thân chỉ dân chân thân chỉ dân cái này rồi đó này tổ chủ đề xỉu ở cái
Kali itu kiểu kami nhìn kiểu kami nhìn còn tôi mày kiểu kami bên nó à, em làm bảo là như cái chóng cái áo cái con đó tiền đi bay mỗi tôi sẽ những ngồi xin nhà nhưng mỗi tôi sẽ đó mỗi người chỉ là những ngồi xin nhà cáiคนนี้ฉันก็กิcáiคนนี้เคียงก็กิน都叫你冇做事啊cáiคนญี่ปุ่นสิเคียงเดียวngày mấy kiêng rồi ngày mấy kiêng ngày mấy chỉ đồ lượng văn hin ăn trong cái ăn bù bề ăn dầu ly không vậy ngày cô kiêng qua ngày mua lui vậy mà ngày cô kiêng qua ngày xuân thời mua lui ngày cô thời mua lui ngày chùi kiêng này cái chi hiểu đó ngày chùi kiêng sẽ cá liệu nhưng mà ngày mua lui ngày mua chết chịu ngày mua lui ngày mua mai dân ngày mua lui ngày mua khai lọ ngày mua lui ngày mua phân hỉ你都给你们给把哈斯，你们给有shit嘛？你们给有shit嘛？还有苗族嘛？还有几毛苗族还不能米 shit？你们给有苗族嘛？你们đảm bảo lại有苗族嘛？有分 shit 嘛？分破sẽ phôi tận của mấy lì mang thì mang may như còn ai thằng ngay bề mày ngã kim mày bưng gì ngay mày ngã kim mà mày cái phân phôi tận của sẽ phôi tận của anh yêu phôi nhận được được cái ngày mình gì ngay kêu đó bây tô mày sẽ một phiên chốt mỗi lúc người做咩啊？在傾莫蘭西啊！mỗi lúc người做咩đó？在傾莫蘭西啊！要去做嘢就特要累啊！除非你跟冇落做嘢，冇落做嘢跟冇累，所仲有落做嘢就要累。蘭西能冇累啊？你做như còn con ngày mày xí你做như còn con ngày mày xí à lại có tiểu nhà men đó ngay cậu tiểu nhà men đó à你觉得有个呢？你冇做事啥，全都是做，因为你冇做事，你听好别个大家。你睇下學病吉啦咋？你高年做病吉，你講書講到每日都去做事，即係今年冇落做事，手同你做事未做事。做緊呢排，我老婆人見，未叫牙起。jarak bengkayang SKW ngay thẳng yang leo cái luồng kiểu leo xin cả sai nhé selesaikan cái chúng ta mua dùng những cái một số sẽ ngại ngã sĩ ghen cái anh dính hương nhầm cái sống này lọ hàm cái sống này lọ cái dính hương này còn ngay còn cái không cái gì à cái anh dính hương nhầm cái sống này lọ hay yang còn nè ngay cái tôi sẽ nhìn cái một tôi sẽ cái cổ hành ngay cái tôi sẽ nhìn cái một tôi sẽ
cái ngân của hành nhưng mà mình cho người chim này nghe chim kia mấy nghe chim cái nhau sắm ba đâu mấy nghe đồ du sĩ cái là nghe đồ du số sẽ gì nè nghe đồ cái tuần thì thông trà bằng lá sò những cái xong rồi nghe được bắt hiểu chim đi đâu sắm ba pada keluar tak jelas kalian berduanya. Như vẫn liệu cái vấn đề kami alung chín còn như không như khi cái của mình alung chín còn như không cái kỳ gì tạm bảo lại không cái kỳ gì như liệu là kỳ vốn cái thằng ngay còn này là ngay còn này alung chín còn tạm bảo lại cái mê bên cái kỳ gì kalau gitu chẳng cái phân phối chỉ bốn kỳ bốn cái kỳ gì con chẳng cái phân phối nén kỳ bốn cái kỳ gì con cái không cái kỳ gì ngay còn này nhầm cái khơi ngã block nhầm cái khơi ngã block thằng sẽ đó cấp mình ngaruh nyi un komen ghi nyi còn alung trên còn nyi không cái kỳ gì nhung nyi em còn cấp mình ngaruh pun ngay cấp mình ngaruh pun ngay ke bahas ngen nangis ataupun main si di mana-mana lu ngay cũng bị chi đồ thôn ngay cũng bị chi đồ xử lý ngay cũng bị chi đồ lượng văn hiến chi đồ không hiểu terima các bạn đã cái kenyataan này yang ngay cũng bị chi đồ cũng bị liều cũng hiểu untuk apa itu bagi ngay anhan yang sangse của anhan này jadi mỗi đồ sẽ mỗi lui như tại tập bệnh ngôn sĩ như lúc cái như là hỏi bằng tanpa lagi game tanpa lagi kids game có cái không cái gì ngay còn này ngay còn này nó sẽ vô chân phụ chú có em bia tao về mà nó sẽ vô chân phụ chú có em bia rangga chín dùn lấy dạ chín dùn chiến chân phụ chú có em bia cái bạn kia một thành group cái một thành đi đó sĩ thông nhân này group nghe được một group ấy đi bahia đi ha nan kiểu mình group ấy đi bahia jadi cái group anh bị blokir đó cái sĩ thông nhân này group đó jadi anh bị blokirnya jadi nggak mengalih bahaya jadi anh tôi juga nhiều lo ở group tuổi pun cái group làm cuti thành cuti pun group blokir hết nhưng jadi cái admin cái dos ditongin admin cái ditongin admin jadi nggak sih mày cái group elit bahaya mau bayar channel group elit cái admin itu mau cek cucu keo terus disalah kayak videomu ada dibagikan biar Omo asa si Tongin dong
to lấy xì thông như bùa ra lấy chỗ tôi đồ xì thông như kebanyakan anak wis mission pu aja tufu na yang termasuk juga ngai ho chai ngai mo cho admin long jadi kan cung pin kan jadi như một ngày mà san to ăn to ngay cậu jadi xì thông nhiên tapi min lung chung termasuk juga ngai jadi ngai pembaikan cung pin ngai pembaikan cung pin daripada siang kongdonya sama kongdong ngai jika siang konggo gyosa kan mau konggo ngai kan kak gyosa berkecil hati yang nungko 11 tiap lip sot nyi je ki blokir ngay ki blokir ngay wah ngay kon do kia ini ngay kon do kia udah mabuk matikan lip ngay bagian nhìn sot ngay netral enggak berani tahu kamu mau tahu enggak pemilik akun gabos sosialnya ngai meti itu pemilik akun siluman aja jangan Tuhan meti ya itu masa nggak tuh meti ya mai sat keo kia me nggak Tuhan meti ya kita mai grup coy mai keo kia me nggak Tuhan meti ya terus nggak sih itu meti ya ini tuh grup ada ngai meti ngai mau tali grup ini ngai meti cái này sang ngai meti cái admin ngai meti cái hay bài sang ngai cả cái mau chen ngai insit higa bu ngai insit cả insit kopi ngai mesit gitu sah cái bài sang cái chỗ grup như mày bangga emangnya didirikan jadi kayak grup mau kisi cái chung nghèo sang nữa mau kisi cái chung nghèo kau HP leo tao ngày tí cái này sao các trùng thúng aja nggak Tuhan mày tí kia bằng trả grup chỉ mày thấy bằng cách chỉ mày thấy bằng cách hay mình nhé chỉ mày thấy bằng cách ngay tụi mày tí à chỉ mày nhắm lô bóng aja nggak Tuhan mày tí à mày còn dạ tanpa lah ngay đây pusing ghê nhâm kia cái put saya nhỏ Tuhan moy à nhâm tanpa lah cái put saya nhỏ là ngay Tuhan moy put lewat badai chiên đâu yang đó put lewat badai chiên nó nhỏ mui đâu yang đó ngay Tuhan moy à kayu pemiliknya buka konten buka konten khơi chọn aja jangan mày pusing à khơi chọn aja jangan tụi mày tí à ngay tí gitu mày emangnya gimana sa ngay tí đầu kia emangnya ngay tí đầu kia hiện này sa yang hiện như tết mày nè mấy một tết mày kan coba akun siluman aja jangan tụi mày tí gimana sa bully ngay sukat kia ngay biết cái gì còn lấy tiểu nhà mi bây giờ đó chúng ta bông thiên phụ đấy à ngay biết cái gì còn mày sư phụ mày xin thằng ấy những người ô nhau à những người phăng nhau à những người ô xì ô ra không lù bà ra những người ô nhau ô xì ô ra cái không lù bà ra nhà bên tí như này sao nghe tí như sao post ngày như post ngày post ba ngày juga mau chung phụ nhỉ
Nggak juga Cito Mbai Dewan Panhin dirugikan, Mbai juga Cito Dewan Thung, kecuali nilai tangai dah, nilai tangainya thằng nào bảo anh, dan nilai tangai dah thằng nào thằng này bilang bảo, cái chỉ hiệu là được chính trong bilang cái biên系统you know yang, nhưng cái xong này là tạm bảo là ngay cùng cái khí gì à, tạm bảo là không cái khí gì cái mấy cái khí gì à, ngay còn này. Cái cậu nó không xin nói chuyện cầm liền nhân đâu là bảo một cậu cái miền cầm nó thì liền hay cầm rồi nhưng một con ngay giống thế nhưng một con ngay giống thế này đó tapi ngay tu hay sáu sih ngay mau siang kalau keluargamu lihat videomu nangismu bagaimana lu kan biasa kok ngay mau keluarga dia mengaku keluarga di seluruh dunia ini adalah keluarga saya. Di seluruh dunia semuanya adalah keluarga saya. Gak usah siap-siap. Palung saya dengar Santo Agung. Ngay mới tí cái Santo Agung hay này sao? Ngay mới tí chứ bảo anh xin cái group ấy vậy à? Ngay các tujuh grup ạ. Ngay các tujuh grup nó grup kẻ trả ngay rồi. Ngay tôi mày đi tới chú kẹo group ấy vậy. Cái chỗ đó admin tiêm hệ blok gitu jadi kalian ada jangan jadi sungai kau lip yang netral ini nah nggak sip blokir kau nyen nggak may blokir nyen nggak may chung gitu sao yang liong đặt còn in há xíu còn nó kiểu chi bài yang với những còn đó đó nó kiểu chi bài yang jangan bilang tak ada ngay còn ngay mau keluarga tapi nggak keluarga di dunia ini semua adalah keluarga saya nggak sih jauh hanya jikai keluarga nggak sih hanya untuk jejak keluarga aja tetapi di dunia ini ya nyifun bina satu dunia ini kan mengenai keluarga apa itu nggak mau keluarga tapi nggak keluarga apa ada di dunia tidak dunia nggak berarti dalam arti nggak keluarga ada antaya Fan nhìn keluarga Kocu nhìn keluarga Bapak nhìn keluarga Bugis nhìn keluarga Habib Rizik keluarga Habib Rizik vậy đó ngay lọt phi cầu luôn ngay xong đó ngay lọt phi cầu luôn cái gì hả đó cái gì hả đó thành ra phi cầu như nè nghe thành phi cầu như gì hả đó mati saya deh mati saya deh bom bunuh diri ya Pak bom ya Pak bom bau cuy ya bau tanpa lah lihat ketua nangis sampai joget juga senticung ya cái joget nhâm cái theo đó xong xếp bu ám ngày bên đi dạo phùng bao nhâm cái theo đó xong xếp bu ám ngày bên đi dạo phùng bao cổ may cái lọp hồi tận khu bên đi xăm cái lô mỹ trong cái lô chú nhũ hành du lượng thèm bắn ngày may bên gì nhí còn cái thằng cuman nhí còn cái thằng một trong cái gì gì đó nhí còn là bảo là không biết một trong cái gì đó
có lượng ngay chỉ độ như còn cái thằng đó có lượng như còn cái thằng ngay lưu mụ chụp ngay khoản ăn kia ăn thấy cổ tôi bày cái bệnh hiểu chứng nó sẽ lấy chỗ kalau cái chiều cái mua sẽ chỗ đấy nhầm cái thằng này chỗ vậy anh tầm bảo thằng này chỗ nhí hầm tầm bảo thằng này chỗ vậy padahal kinh tế nhưng ngay còn cái chi điều makanya ngay chiều ngay còn cái một chụp ăn liều dính bụi đó đó dính bụi đó kia đó bạn chi điều cái kỳ trí cái này khiong kemeduhan pun ikut siapa kemeduhan pun ikut siapa tanpa lah keme kita ikut siapa mutakin kita itu mungkin bahasa kiki itu hanya naik hiong ngày đi ngay chiều ngay thầy xéo ngay chiều ngày ba thầy liều một chip ở trong anh chơi cổ hơn đó anh chơi cổ mới chơi cổ tầm bả lạ ngay chơi cổ cái trẻ chơi cổ cái mẹ như khơi gì cái yếu tố bảy khơi gì như khơi còn như còn cái thằng con ngay liều một chip với mọi chơi cổ cái mô tô xe nhân chân chặt đầu nhân xăm giả xỉu đó nhầm cái sống là đi thằng ngay gió vậy thì bây giờ phải liang đâu thịt đâu nhầm cái tủ căng liang thịt muốn liang đó ngay dịch vụ ngay cái bằng chân dịch như cái cung chân hay cái liang ở dịch vụ đó cái cung chân theo bàn như là cung chân theo bàn à một mang nhiêu gì cả ngày pun kia ngày pun kia theo bàn dịch như ở liang du ship phụ nó nhưng còn cái thằng sebenarnya ngày ba anh thầy ghi sẹo yang ini dia perkosa anak tirinya ham cái perkara kan ngay xin nhân à ngay xin nhân cái perkara kan ngay xin nhân cái perkara kan ngay juga cô nhân đâu cái sẽ còn cái dinh màu đều bị thon mà ngay còn cái dinh dùng đều bị thon ngay còn cái thiền pháp đều bị ngay bị cái mấy ông gì chặt tầm bả lắm gì chặt thì thong yến ngay hiểu cái gì có gì bị xuống thật to luôn à chỉ còn cái thằng ngay lưu một chip dính một đầu ngay xoay cổ đầu kia để cái mê thành sang mười kịch xiết mô tả kiến kết dây chúng nó so bạc quần thì béo để mô tả kiến nó cái này thiếu cái gì à đi ngay xoay cổ đầu ngay chiều ăn xoay cổ như vậy nữa nè mấy chị bay sang xe đồ mấy giò xe đồ mấy giò kamu fitnah begitu tetap masuk Hamgi masukkan aja Hamgi masukkan aja Hamgi masukkan aja Hamgi masukkan aja kalau gipun sih Hamgi masukkan aja dia pengen ketip ya Hamgi masukkan aja ngay gọn kalau gitu khiêng cái gì vậy ký hay còn ký mối trận nhiệt ở khiêng cái gì rất nhiều chẳng cái phân phối chỉ một tàu bên cái mày còn nó theo ký mối trận nhiệt đó mối trận nhiệt như là unsur main cái gì đã mungkin kita jangan kan posisi betul given cái gì còn nó cái này giống như berarti ngay cái mencurigai kan udah salah tanpa sengaja enggak mau kerja makanya như còn cái thằng musuhnya cái thân số này Hoàng Hiểu Malaysia lũ xì men
nhưng cái thân cái số này hoàng thì Malaysia un lũ xí men thì un thật thiệt à cái bị lui ya tanya berhati Buddha kok fitnah orang dia fitnah bro dia si juga kayak rekam jejak lah cái rekam jejak aja ngay Tuhan giúp kia cái kỳ chỉ các con này nhưng mà gì xí nhưng mà gì xí chẳng ngắm mê xí bữa đấy bên ngày con này nhưng mà gì xí chẳng ngắm mê nên người con di cái mê nên kan mỗi chung cái anten lo dalam arti kan yang ngai thua kan dalam arti dia cái mê xí bữa tahu tiệt chiêu hay gì đâu mỗi chung cái anten đó yang kan kemungkinan kan bisa jadi ya jadi kan mencurigai salahnya di mana yang mencurigai cái kiji ya ada bukti enggak dia ngay mấy cùng bukti kawan ngay mấy cùng bukti tetapi ngay telusuri secara jika unsur jika kejadian jika kronologis dari jika jejak digital aja Bantet dan berkosa itu lain cerita. Iya, tapi cái niat kan mang đều cái niat mang đều cái ngay curiga. Kalau mau borong besi tua punya lungko, kimului. Kisi contoh aja Tuhan nan, bây có mấy nó thiệt. Thế nên ngay nak cái dịch khut saku aja, cái Tuhan maupun si Maya. Ngay nak dịch khut saku aja, cái maupun si Maya. Nhưng mà nó ăn kêu. Ngay men jiu tapi ngay ban kêu dong. Cái setidaknya mah hanya sang jak saku kim. Ngay men jiu tapi ban kêu dong. Ngay men jiu tapi ban kêu. Yung kêu đều sampai balong otang mi ba mang bai si. Ngay mang bai kêu đều sampai balong otang mi. Ngay mang bai kêu đều đó. Mang bai kêu đều sampai dia. Thì cái bây giờ xin cái sa Indomie miền sa bọc mì. Cái tầm bao lâu tiến chỉ như nào? Tầm bao lâu sẽ thấy như nào? Tụi mấy con ghi sẽ thấy như cái mấy gen cầm này phật copy như chồng cái mấy hắn bị kịp gì à? Nhớ sao cầm kịp mấy cái đồ gì mà? Tầm bao lâu cầm kịp mấy cái đồ gì à? Cái mấy kan sebenarnya cái mấy phải sự cái nhân miệng này. Lalu cái mang gì đó pun kịp gì à? Nhớ sao cầm kịp mấy cái đồ gì mà? Tầm bao lâu tanpa cầm kịp cái mấy cái đồ gì à? Cái cầm cho muốn kem bong à? Cầm theo cái dây叉想打棒棒嘅，要係cầm theo cái dây想打啊，把那個dây陳灰啊，佢cầm theo cái dây想打，cái dây裏面嘅對手啊，tanpa là trên trong tiền karma mấy con thằng, cái trên trong tiền kutukan cái mấy kutu gì đó. Kia pun cái chè đó cái chè bông bảy ba sẽ thu được gì nhìn cái xe xì bù đó cái chút suy à cái xe liong ở đó cái chè giờ đúng gì hắn này phá ra anh ấy cũng lấy luôn chui bơi các bạn trong kia đó thầy chui ở cái chè tầm ba lá đó thầy chui cái chè makanya cái bài trống xin nhân cái mê pun cái phải buộc khó cho anh ấy tự động nhưng không tự động hết à cậu ngay gì ngay mà
chỉ ngày mê tổng ngắm mê như chồng gì hả cái sự kiện mê cũng ca nhấp ai vụ cũng cái này tổng này là cái chế này phạt copy cái chế chuẩn và nó jadi này tùy hết à cái hàm một tiền karma cái bunyi gì đó tiền karma cái karma đó untuk bun kita hanya bayar như con cái sefor thì cái thế sao hắn sang đó như con cái sefor đều bị giống như này đồng sĩ ba nhìn cho ba thiên bạch hòn thiên mà dùng một chu nhìn ba một phần gì tùy nhìn ba cái thiên dùng đi trả sĩ cái này bên gì hòn này giống lung tanpa lah bilang Yului Mului pasti mati cái tiên chi nó cái tiên chi nó Yului Mului pasti mati cái tiểu cái mấy chi này giống không bao tiên chi nhìn Yului có hổ là Yului ngay vừa mấy chặt sân kia Yului ngay họ như mấy đấy thị khiêu à Yului ngay khỏi như sông nhật con à cái Mului mới nhảy sang phụ à cái tiên chi nó xỉa đó ngam nó cái sẽ tiền của tụ cái neo cái mê của tụ cái sẽ giống thế nào tiền mê của tụ cái à dia mau kerja dengan kerja batu bisa menghidupi keluarga dan bisa hidupi keluarga dan nasib baru tidak dipandang rendah orang lansi tetap dipandang sebelah mata maksudnya Yului Mului tetap mati jadi tak perlu kerja các cái tiên tri tiểu cái mi chi nổ xì yang xiang các tiểu xì cái mi biết là em nhìn rất ngon nhí bút thơ xích vào đây dùng đôi à mẹ nhí bút thơ xích vào đây dùng đôi mò xe nà bởi dù lưới mô lưới nhí mô lưới nhí hợp bút thơ xích vào mò các tiên tri nổ xì các tiểu cái mi nổ xì yang yang còn bây à tiên tri như nè lẽ ngày dù lưới ngày hồi chứ ngày thì thấy bác là ngày không còn thì mới kẹt à ngày thì chung cái là nhị cái chuẩn thùng à ngay tôi hay dù lưới hồi nhị cái chuẩn thùng này bữa ngày nhị kia ngay pun ki ship mà lẽ là cái mình nhị ngay hay mà là pasti cái nhị ngay đó Prabowo đấy là cái hàng ngay ngay ông nhị ngay hàng ngay pun ship mình lẽ trong cái nào xíu nhưng mình nhị ngay hay mà nè ngay cái dạng hạ xuống đó trong cái nào nhưng mình nhị ngay nhưng mỗi lưới nhưng mà lui nhìn mà cái đồn nào liền ngay có cái security ngay chỉ mà Prabowo cái security ngàn muốn chơi cái gì mà ngay an penting ngay còn ngay pun nhìn mà lihat như còn đi thằng jalan pikiran dia beda lungko buat dia bisa nular berikan logika như vậy bữa nào có ha liên ngay ấy hi giống ngay à ngay hi chung kết ở dùng ở lưới mà nè các hầm mồ tiên tri nhìn còn bay putus asa như thế đó chẳng còn du lưới mồ lưới gì chẳng du lưới cô chẳng nhìn đó du lưới世界上du lưới做榜啊cái tiên tri nhìn lan xi như thế còn bay à cái lan xi như thế còn bay à dihitung pakai kata tanpa kawanmu bisa dihitung karena ngay kan mangan tolui ngay tolui ngay to penyu từ nhí tolui nhí gì còn penyu như thầy tung tăng đó cho Tuhan chú nhìn gì à thầy tung tăng đi ra để Tuhan chú nhìn đi chim nhỉ nhí tolui à nhí cầm mấy chim này à nhí chim hàng ngày ba hanya yang chim ngày đó ngay pun nhìn bạc chen à xong hà cái tung tăng này đó bao nhiêu shit à xong hà đâu á sau cái lọc à bên chủ bên cây à bên ập à mày chầu kẹo nhụ đấy à liung ha thầy thiếu à shit điều ngay mà bún nhìn bạn chân tròn à nhưng mà chim ngay
Để sẽ cái nhân chân bù chim ngay à? Mày chim ngay léo. Dù chẳng mày chim ngay léo. Ngắt đấy à? Cái cổ làm mày. Nãy mà đã nhảy shit kim ly à? Ở shit bát à? Ở shit lẻ à? Ở shit mày thay cho lùa. Ở shit mày bẩn tù tù à? Thành cái chọ, thành cái đeo à? Dù chẳng như mày chim ngay. Shit đều bà bố nhìn bạn chân chuẩn đâu như mày. Ăn dắn như lo hăn hăng này à? Tự nhiên mô ly cô mô phen diêu chỉnh cho nhìn coi là ngay kan me orang terpandang. Chỗ ngat thai pengusaha besar, ngapain juga aja, ngai ci legitnya dah, ngai inhan terima tamu ah. Miskin tapi kaya. Banyak yang miskin tapi kaya. Kawan lung. Từ ngày mua kawan ngai hiểu cả cái chỗ anh nhìn tôi sẽ leo, cái chỗ anh hiểu ngai leo, ngai hiểu biết tôi chú tôi sẽ chỉ cho được âm nhật trả cho con leo. Bà tiếng ngai sẽ chú kawan nào ngai chú sáng sẽ cho tiền chi cụ. Nhưng mà tiền chi cụ ngai như còn đâu bây giờ mày. So ngay mo kawan dia ngai hiểu chú sale cho leo à anh nga. Ngay mo kawan hiểu chú ngai chỉ chút cái lui à tiền chi cụ. Nhiều bún nhìn các hiểu các ngai chỉ chút sắm theo mang cho sẽ các ngai sẽ chỉ chút sắm theo lui rồi. Bà tiếng ngai sẽ chú kawan leo. Nyong kawan lihai kawan na nyong dia. Nyi mo keuntungan pun jiwa kita mereka nyito kawan. Nyi mo cak keuntungan pun dia dah nyi kita ngali kibaya. Nyi mo cak keuntungan pun dia dah ki mereka nyito kawan ah. Nyi thang chín này còn ai bay. Nyi mo dia dah nyi juga mau maju kawan ah. Asal jangan kawan takut ketemu kita. Kawan lah kau lihat lah kau macam ketemu hantu takut kena otang. Masa 1 bulan 31 hari peto terus. Mereka kan enggak kenal kamu. Cuman butuh tenagamu saja. Ngam ngay mấy cái thứ nhóm cái đó con ngay bây giờ ngay mua cho sẽ ngay mấy cái liệu chính cho bể đa la kawan ăn ngà như ăn tiền chỉ nhỉ chỉ cái chừng lôi chỉ cái xịt cái ngay sự đủ gần kia nhóm các lúc hoa emang nhé các kawan này đang pan em mới như ship theo em mới như lui theo này mới như kẻ ship theo cái nhẹ tệ nó kawan mấy hồ hạt gì cái kawan tổ sẽ kawan một cả kawan tổ sẽ mày emangnya tak kawan yang mới như pun yang lui cái họ chủ đâu sâu nhụ à chủ đâu đi đâu không biết mày trên đâu hạ còn muốn ghé một kawan biasa aja. Jujur selama ini saya belum pernah lihat ada kawan datang main ke rumahmu. Kalau mau tidur matikan lip. Ngay sih kawan lagi chim ngay. Nhưng mà ngabu ba ngay mesisan terima tamu deh wah. Ngay mesisan terima tamu ah. Ngay mau season terima nyina. Cái chim ngay nhìn dia. À lý tao kéo theo kiểu lý bắt đầu apa ya là ngay đủ cô nhàn. Ngay mau season terima tamu cái thái độ lui nhìn cái Prabowo mình tí hiểu rồi lý. Cái Malaysia raja mình tí mình hiểu rồi lý cái này trong hình. Setahu saya kalau orang yang tidak ada kawan biasanya suka pinjam duit itu yang bikin mereka takut. Ayo.
biasa Senin chia. Cuman gimana tuh lu hỗ ngay chỉ là chia cũng sống bạc thiếu à, sống bạc thiếu 40 thiếu 30 thiếu, nhưng mà ngay kan cậu thầy chuối chia di lượng bạc chết tụi mình mấy cái chuyện bảo ngỗng gì à, chuyện bảo ngỗng gì东西啊，chia rồi cái thầy lại rồi, gấp khiếu gì những cái món tôi nó kawan món tôi hỗ trợ ngày, nó kawan bắt bạn tôi hỗ trợ, cái kawan biasa ada mấy dân gì mấy phần gì đó, nó kawan nó kawan, nó kawan ada biasa cái mấy phần gì đó, mấy dân gì bỏ, dính bị đồ, nhưng mà có sao là nhìn con ngay trong khủ khủ khéo khéo đó, sao chỉ cái bù đằng cô bị chỉ cái chút khéo à, bù đằng cô, chỉ cái sang hạ này mấy phần kiểu sao xịt à, mấy phần mấy dân kiểu sao xịt à, cái khéo với phần phụ chuyện rồi đó, cho nó bút theo à, cái thôi là mấy phần gì đó, nếu mấy còn thủ nhầm lo, cho nên ngay cái câu đó ngay măng, ngay sang ngay muốn đi xịt phần măng, đi xịt được phần măng, cái măng xịt ngay mấy cái bạn tụi này phần, đều bao yang tụi này nè, bạn tụi nó mấy ở sắm bao phần năng gì bạn, cái tụi ăn hả này bạn gì ngay, nhưng mà lý thì cái mấy thằng nhìn đều, dù gì sang kiểu xã hàn yang như loại, cái sao bây giờ做事情ấy mới nhìn chim mình như này, ấy mới nhìn cái chim mình nhìn nhau ham một câu anh,有啥醒事做啊？咁事做死吧，夾交温夾落去推話冇做死先話，夾落去 shit 夾落去 shit 知嘛？夾落去 shit 咁事做死咯，交温。其實誒交温nhưng mà cái xe phơi thủ xuống được交温này như nào nhẹ tẹn atas kesombonganmu nhẹ tẹn à cả kawan kau sam to tuh hawa to may siyaw kung no oh masa-masa munyit ada orang baik yang bilang dirinya baik ngay sẽ còn ai họ ngay sẽ còn ai họ đã biết sang báo phần mà ghi ngay 10 quỷ à sang báo phần mà ghi ngay bạn tụi này phần mấy bên nhân sĩ tụi 10 quỷ thằng này chỉ cái câu ăn bữa mấy phần chỉ là shit rồi nhá xuống chẳng bù luận mấy mày xuân phun pun man pun chia ban chia kêu ban kêu lu ban lu ni mau lu juga mau kawan à ngay tôi lu chính đâu kawan chồng bố bài ngay cho hà khói chịu trong nhà khói trong lượng xăm xương kawan nãy mà ra nó kawan nãy mà ra nhà phút theo khói à như shit mày chịu kia mày Malaysia chịu à mày bền sọn à chín chóng này à dù chết bạ trên nhiệt tù đây à nó kawan hết à bên cái trong nó bà lagi cho ngay trong nhân trong hình cổ nhân trong thông chu đâu trong hình như con ngã kawan xịn bạ ra như nào để bụ trong nó như tôi lui tôi kawan như khiêu à bu chín được mấy con nhà như khủ như khiêu đã bu chín được hẳn mày nhầm nhà như thằng kia này còn mày bay à makanya nhìn vào du lui kawan mà ngay thầy tung tăng hết to à ngay cái tiết à cái lũ xuân này tập gì trong chỉ à mà sao xong không có bù khá đó du lượng hà hồ shit à du lượng hà hồ shit du salmon hồ shit du lò hải hồ shit du kepiting Alaska đó hồ shit cái tập này nè Isong sin mga buka dit nyida mo pun sila yan ni tamu ah mu nyido ko nya na
thì chim đầu ngay chọn mắt hai này pun bạc chen à ngay kawan như tí xe cái đấy chen bùa à bởi thì Bali những đồ hành loài à Bali như nào bởi thì Hong Kong Thái Ban đồ chọn này chim ngay cái tí tí cái đấy giúp cái bị tỉnh Alaska hồ chứ đã cái tí tí cái đấy giúp Thái Long hồ chứ đã shit dia bang bởi chút lui bà makan gratis à tòa chân bà pun phung bao à bà pun lui à kawan nggak kawan cuy sejati saya nggak lupa kawan sejati saya nggak mau kawan sejati nggak sih jauh kawan sejati ya cuy sejati saya nggak lupa karena cuy hỏi kawan cả ngay truy hỏi kawan saya sinh nggak lupa đi tới như một con kawan sang sẽ liệu truy hỏi kawan saya nggak lupa nggak kawan nggak fan po nggak sefo kasi nggak kawan mà nggak sefo mình nggak kawan kiko họ nggak fan po truy sejati kawan lo cái tôi mau liệu jadi saya kayak songai sahabat sejati dah saya kayak fan po nggak fan po dong nggak ho kawan nggak ho pen you như chiều tôi ông còn đi vậy Dipnya arogan tất nhiên còn arogan à còn mày thầy choi à còn mày tiểu nhà mấy đồ một phụ sinh nhỉ nhưng còn mai chỉ bay ngay đồ một phụ nhỉ nhỉ post mai ngay đồ một phụ sinh à cái phụ sinh của mày ngay còn ai bơi mày mang chó à nhất mấy chỉ ngay tan xa chó ngay truy hỏi cao anh sinh cái lột hồ với danh tuổi chọn ngay hả các mình cái cầu anh hả ấy rồi chọn ngay chọn được ship cô nhiệt chọn ship xì nhiệt tiêu chỉ ngay ship phòn tiêu chỉ ngay ship mỏi bà căn chỉ có mang hiểu sài liong hiểu cả chỉ có sài liong có sinh học cao anh mà orang kalau tidak cocok sama saudara sampai orang tua itu sudah pasti mau jungkanya ngay sẽ có ngay dư dùng này tao ngay có ngay dư dùng xin ngay chỗ chẳng như sự phản đâu đến chỉ cổ tao ngay dư dùng ở đó ngay chỗ chẳng như sự phản đâu ngay pun đâu lui nhiều ngay sẽ mua dùng này như đâu mà cả nhà ngay đó mà cả nhà ngay một pun lui nhiều ngay sẽ mua dùng này như ngay một chẳng như sự phản ngay dư dùng như ngay chỗ mấy bù nhiều ngay chỗ mấy bù bên nhiều đâu ngay pun nhiều lui nhiều cái nó ngay sẽ mua dùng đâu cho ngay dư dùng anh sao không ngay clip ở trên phùng ngay pun nhìn bạn xem à chứ mà tôi lui ngay dư dùng à còn ngay clip những đấy pun ngay pun bạn xem à còn ngay clip ở chẳng còn nó mua comment đi trả xin bàn tụ nè đi trả xí dia pada sẽ en yang nó sẽ tị đâu yang nó điệp xí chẳng bàn tụ nè ngay lui to cái keng mày nó lui to ngay dùng chiêu à anh ăn dùng à ngay trâu phu à trâu bè trâu xiang à ngay lui to thì nó đâu ngay tia bị dùng na thì bị dùng ngay juga mau mày phun mình nó ngay tia liền ban dùng masih berani kamu ceritakan lagi ke aib keluarga ngay keng mày nè ngay sekai song di ngay mu keluarga tapi nhiều keluarga juga hejit sekai song di sekai song như còn ngay mu keluarga ngay juga mu keluarga tapi yang ngayu keluarga tak sekai dia cenderung keluarga jadi kawan kau mesti mandikan kau Yalung Sony Huang juga mandikan kau Sony Huang memang kawan nih tapi ngay suka Sony Huang suka dia gue kakek gurumu dia Sony Huang ngay rất nhiều cái chín nhìn đó nhưng cái trời mày văng anh không hiện tại cái nhìn xích cái ăn họ Sony Huang nhìn ăn họ
Và ngay sang cái nhân yang tiểu sa yang đó ở cái nhìn識嘅人學信你講嘅嘢，就揾幾多晒可能嘅近視，但邊幾多晒講學咧，學法樣咧，有啥把忙特指講到信你講先講咯，我老師同你睇，我人我只把拉嘅邊啥，嘅人未費，信你講嘅嘢咧，你起出嚟咧，不攝在咧忙講個要長嘅先講，博啥不博牙了你，係嘛？May company so ni wang ngay gì đâu cái đến ngay juga sit cái chut mun ngay juga sit cái juga sit lấy ngay liti cái sit kin cái nhìn trên trong nhìn ba vậy cái trên trong nhìn cái chín nhìn ba cái chín nhìn vậy phải tapi như còn hay bị tầm bả lại chín nhìn phía yung đó ngay chỗ cả so ni wang mà một nhìn này đúng sĩ như vậy thì sang hạ ochi pala cái lệ ha thế chứ tới nhìn anh tôi nhìn nấu gì ngay tại vì ngay mình nấu gì chứ mà ngay muốn nấu nhìn đâu so ni wang ngay nó họ ngay sự gì số dân mê sự ăn kiểu với ngay nỉ lại nhìn mà ngay control là nhau kiểu sao còn cái phải sim con sao cái phải nhìn năng nhung còn nhìn phải à belum aku tidur kata-kata aku cuman bercanda ya oh mau si Chen ngay ứng sit nấu nhìn ngay juga ngay nhiều cả những cái kèm siêu hành những cái lượng bánh còn ngay tụi mình phụ sinh điện nhưng mà ngay mấy cái thổ xịt cái lượng bánh còn ngay ba ngay chín đó sau rồi ngay mua số sẻ đó ngay tiếng ngay mua xịt hay sau rồi ngay mua hít số sẻ đó ngay mua hít truy thiệt rồi đó ngay juga mau lui hộ thầy mau dân họ bỏ một chịu xịt jadi nhớ sao còn ngay bây ba ngay mấy khi gầy như còn mai thiên bên thì bên thiên rồi đó nhiều các quý vị sống sủa cái xã thôn nó xiong ngay juga đặt nhớ sao còn ngay nhớ sao còn ngay như bữa ngay còn nó mua à đó nhưng mà ngay juga mau blokin itu sa jadi ngay cậu lipa anh cô chú hồi lượng anh xin gọn là ban ô kèm tới về siêu hành nấu nhìn mẹ mang xin ngắt chơi cổ phải về sa anh hành còn thì đâu xì thông nhìn tiểu xì kẻ mê chi đâu giống là chỉ chạy như đó sang như là khăn xí đó ship cần đó đấy một cái du dịch như ngày xong nếu phút thòng đó ngày biển trả phút đâu biển trả xin xén đó ngày đúng vậy còn sao cậu bây giờ nhưng mà ngày vẫn hành nhìn lười đó vậy còn sao cậu bây giờ có gì ngày mấy xin xén ngày mấy xin phút à hay ngày biển xén ngày biển thải sòng lỗ cứu nó đó thải là sòng lỗ cứu một con ngày đó ngày đúng vậy còn sao cậu bây giờ nhưng mà ngày biển xén nào nggak bisa benci orang kok teriak nampala terus Bong cai baik. Dia namanya hiburan mana gitu mainan. Ngan tampala atau mainan. Konyan kan tuh hari pun gifung bawah. Nhưng cái post ngay ham ghi để mình chẳng ngay ham ghi để mình post ngay lọt thiền sĩ lọt bộ chỉ lọt là liều thôi à. Nay biếng ngay hì ra nay cho thiền chẳng hì đấy ạ. Ngay konyan ngay tuh hari pun gifung bawah nhưng biết là cái nín kilo ya. Ngay pun ghi liều cái lô mì à. Bữa nay liều cái lô mì chỉ chạm lại trong cái thông. Nghe chạm đấy ạ. Biết thêm bản đấy ạ. Bà mấy cái lò phôi tận khu gì đó cái lò phôi tận khu ngay hắn mấy gì đi anh nhân ping sẵn ngay mấy ping sẵn gì tầm bà là đó mấy theo trong khu gì có mấy chả xỉu标gì mấy chả xỉu标gì tài khoản時間啊水木有時間做水有時間那種的 lip 有時間那種冇係呢 lip 了手做有水木用的ngay đôi khoai thai chống nằm lại rồi như này nhưng mình kiểu ấy mà trong này lì cả ngày còn gì nè còn ở bên trước kia mua hàng nhái chẳng ai còn à nhưng mà tầm bao em mà năm kia trong này tả lý ngay dừng theo kamu dibully orang atas mulutmu sendiri ngay mấy cái nhìn cái bully ngay bạn điều gì nha mấy chị ngay mấy cái nhìn cái bully ngay à ngay cái nhìn cái bully ngay mấy chị bay em nói những cái bully ngay chứ phải xịt đâu
Sáu種係超牛雪粉了，sáu種係超牛做明嘅了，sáu種係超牛蛇兩了，sáu種係超冇辛苦做了，sáu種係超冇描寫了，我掹掉是咩咩事啊？佢喺度掹掉咩咩？我cái nhìn boss này, như tôi như boss là ngay mang tiểu nhà mê gì, ngay cái nhiều sao boss ngay nhung hình, như boss của nhà thì ngay hai bên như phun bao à tiểu nhà mê chi, nhà mê ngày điều, nhà mê về điều nè,水母一樣，咁comment đi comment, tôi chú kawan nhớ sao những comment ngay ngay bên những phơi ở hiện đó, những comment ngay ngay những phơi ở hiện, những biểu ngay kan, anh nhung à, những cái ngay xí bang một cái gì chết rồi nhung, jadi ngay bị cái gì một cái ngay xí ngay là mất hiểu cái gì chết rồi, thấy không nè, ngay tôi mấy cái tiap kali mau di orang pasti lip nangis. Kalau berani jangan takut. Oh, ngày mua kiang này. Ngày mua kiang cuman ngày còn anh thấy cô tầm bà lạ ngày chỉ đó ngày một chip bảy liều kia không cái kỳ gì đi được. Tầm bà lạ không cái kỳ gì đi được ngày chiều anh thấy cô cái mấy cái đầu xì ngày chiều chính cho ngày cho trả nhìn lùi nhìn đấy. Chính cho bảy liều một chip lo ngày con nó kia trong tùy phụ cái mấy ngày nụ thì chi nữa đó. Nó nói chính cái mấy cái gì đó ngày chỉ đó anh thấy cô vậy mà. Lúc đó chỉ có lúc đó đã nhìn lùi đồng gì yeah. 20年講見hết推列世界上嘅咩就咩嚟看顧嘅嚟幾多事，連啲記者嚟強啊 garangnya cuman berani sesama Tongyin dapat bayi garangnya sesama Tongyin emangnya ngay sẽ打了Tongyin emang sẽ打過Tongyin à Tongyin anh sẽ打này sẽ打thông nhưng có chuỗi như này miền Bắc Tảo này liền luôn như vậy nhưng có chuỗi đó cái miền Bắc Tảo tả bảo phải đó này liền luôn như vậy thông như này mang sẽ đã có thông như này lỗ xíu này mang sẽ phát ra thông như này ngày miền muốn kém kẹo curi janai itu apa ngày mang xịt tạ cổ thông nhấn ngày mang xịt ngày sáng sớm và ngày bốn xịt chủ lý nhưng mà tiểu nhà mi nhìn những siêu cùng chủ lý là nhất tiểu nhà mi nhìn là những siêu cùng cái cùng là chính vì đó là những tí sự trên là biết ngay cái mua trội như đồng văn sĩ cho cùng lý đó tiểu nhà mi với những mua bấy học còn nhìn nhà mình chỉ bay những mua bấy học còn mua lưới họ dùng nhà mình chỉ bay à nhưng mau lihat ujungnya aja nih kok ngetang nyerekin ini gimana nggak hamil saja deh kemarin kena gap di bengkel kenapa tak berani masa gap ngay mau nhìn gap ngay à mau nhìn gap ngay dịch giống anh kia ngay mấy chữ nhớ lùa dia ngay li tô xe ngay còn à ngay mau còn chạy vậy à sing saya ngay lihat nggak untuk apa saya lari kemana rumah saya itu ada di situ dari YouTube ngay mua chèo như nào cái thịt của nó lấy cho Tuhan mua chèo à chèo thầy chỉ bay à đó ngay xong như này đúng gì phân hủy bởi xèo痛苦bởi kẹo các bẻ xa cái như tiểu nhà mê nhìn như gì cả còn lấy tiểu nhà mê vậy cái nhớ tiểu nhà mê nhìn đây như một cái còn lấy tiểu nhà mê vậy là dân bọn nhưng tiểu nhà mi như nào kira saya tak tahu hay ngay chỗ chết vắng ngay chỗ pun polisi chỗ hiểu tiểu nhà mi ngay bởi sao là kêu sao mau bộ polisi anh ngã tối kêu sao bộ polisi đeo anh ngã như tôi tiểu nhà mi nhìn đó như một cái còn nữa tiểu nhà mi vậy là chạy cổ
你种爱水木过样啦，啊，甚至可能有mun tiêu ngắm miền à đó, nhưng mà sen giờ đây khâu thiền mun ngày hạ, jadi ngày thằng yêu thiền phải hiểu là thì mun tiêu ngày rồi, jadi như đó tiểu nhà mi nhìn đó nhưng mà vậy còn nếu tiểu nhà mi bây giờ đó, hồ đó, kêu đó, hồ kêu leo à, hồ kêu leo dekat lip nang sama dengan konyan chat này à,你口字人話你冇解講，你都冇人到，因為你冇女人，你冇女人口字人話你冇解講，你都掉人咩boy，你是要講咩你都掉人咩 boy，佢要口字人啊，你説份下就都陰公字人啊，掉人咩？như cả tầm bả lạc chúng bu hết hồn à, như cả tầm bả lạc đéo chúng bu hết hồn à. Như cả tầm bả lạc đó ngay chỗ chân bu cái gì không hết như đồng xa, như cả tầm bả lạc chúng bu hết. Nhưng mà mày bằng mày thằng đi tôi cũng tin mày chỉ phải chỉ có nào của mày tiểu kém mày bây giờ nè, mày còn nói à, chín phun chín thao na hin thao na chín thùng, tại chỉ có mua mà cái tiểu kém mày rồi mà cái xì thùng như nào đó, em mua mà cái tiểu kém mày rồi mà cái xì thùng như nào, đang theo mày, tích cắn hay đó như nào, bây giờ như juga mau naik pengelok sim lawannya. Bisa menilai boy menilai pengelok sim mà nhớ sao ấy comment ngày như xếp trong ngày còn hả mua hanya tin nhà này nhận tin đâu à mua hanya chiều comment như nó như thờ là lúc những cái còn nổ đó tanpa lah motornya 2 lung. Cái một phía dịch chân thông jangan ada mau pusing à. Cái bài khơi showroom khơi dealer dịch bản thông dịch chủ ta thông jangan ada mau pusing à. Ngay pusing gitu mày nè. Emangnya ngay juga itu mày. Kiểu mày chỉ phải dịch lũ xuân phùng hayว่าngay kêu đồ tầm bả lạ trong cái kỳ chỉ ngắn chơi cổ. Có cái mấy cái gì đấy chờ xin chi liệu à. Ngay chiều ăn chi lượng cái mấy hắn sang mấy cái đầu xỉ nhá. Jadi ngay chiều ăn một nhìn sen này nhung này cái mấy aja cái mấy hắn sang aja mấy cái đầu xỉ nhung. Jadi ngay chiều ăn chi lượng nhung này. Tụi mày xí giàu rồi như này nhung này. Nhưng mà cái mấy trong cái lâu một tụt chiến thầy à, lâu một tụt chiến thầy à, bao nằm à, bao nằm à, trong siêu cái chế à, cái sản lượng cái sản sĩ bút à, cái thui à. Cái sản lượng à bỏ trên cái chế đó cái hành nhỏ số bạc quân hiệp biểu gì à nha tự nha mà một lùng hành yêu kiểu một liều tầm bảo là cái mê 10 đồng tầm bảo là cái mê xiết 10 đồng 10 kiểu như kan nanti những tí là mana ham to cak sandiwara kehidupan ini những tí là mana ham acting ini như sama nanti nanga tí là như là mana hiểu cho như là mana hiểu phung sen này bộ phim những hiểu acting à những hiểu acting cho phim chứ hiểu acting đâu à đó kiểu nhà mấy nhìn đó những sao mình cái đó cái lẽ đó như khéo chỉ nhìn một lý của mình làm đó đó你都口几年来的，掉伢没人的，莫里口没能到的。你都shit phần dám hạ quay như này đó. Chủ mì bô mây như này đó. Ai da. Hay quá. Một piano. Tiếng chú có này về cũng nhớ sao khéo chỉ nhìn tiểu nhà mấy nhìn xì thông nhìn đó ngày xăm đôi水母đó
ngay差唔多ngay全部了，有啲手續係做些，ngay nhiều做nhiều實，從cái部分系統in ăn hạn用đó, trong tầm bà lá, nhưng mà ngay trong tầm bà lá, nhưng mà tầm bà lá kan mau做些ya, ngaku berhati Buddha tapi modus bởi eo dạy hay vậy, nhưng mà lúc cũng hay modus nhưng mà nó còn nhưng mà lúc như khiếu chỉ nhìn vào những sự còn nhưng mà lúc cũng hay modus nhìn những siêu còn to những siêu giàu đi quạt cái tệ hanya rekening kibun ngai ko nya ngai kibun nyifung bau modus nangis udah enggak berlaku lagi. Long berlaku mau berlaku kah untuk kan masa hay untuk nyi khéo chỉ nyi kan mau lu pun nyi này nyi mày mày nè nyi khéo chỉ nyi mau lu pun nyi berarti nyi kan mau lo netizen udah pintar dan sadar hay dah ngay mau bố mày cái ngay mau gọi netizen ngại ngay bố mày cái ngay mau còn netizen ngại cái còn netizen ngại xí mình ngay và xí nyi gọi netizen ngạo ngay mau còn cái ngạo nhìn ngân nhìn lù xá lù quỷ lù sắm su lo sai anh bị theo sắm phù Bon à ngay untuk thằng boy lấy còn ai tụi mang tiểu xì nhà mẹ rồi từ ngay thằng boy lấy còn ai đúng xì shit rồi ngay ứng xì shit và ngay ứng xì ngay tụi mua bụng hết đâu đâu ngay thằng boy đó ngay tụi mua bụng hết đâu ngay thằng boy lấy còn gì đó ngay ứng xì shit nó sẽ phồng xì thuộc số rồi ngay thằng nhi lấy còn đó thằng nhi tiểu nhà mẹ nhìn chú kẹo vậy đó nhớ xì xa lần cái đó follow bit gì đâu đó gì đâu phải phong hiểm chun đâu à anh nhớ xe bà tọ gì đâu yang đó mày follow bit mui đâu yang đó nggak ada kiriman sekarang marah-marah nangis nggak ada kiriman mana ada orang duduk lift tiba-tiba nangis motif kamu apa motif ngay tiểu nhà mẹ tiểu ông đồ à ngay tiểu nhà mẹ mang đi nhà mẹ còn lấy kinh khí nhà mẹ lên lộ hành lấy kinh khí ngay motif tiểu nhà mẹ mà memangnya kemarin ada kejadian besar apa tambah lagi masjid tambah lagi si game nó ăn thấy có cái không cái kỳ gì nó ăn thấy có đó cái không cái kỳ gì kalau ada Aceh nonton keluar jurusnya sok ngomong bijak hewa tadi mention tuh Aceh di mention tuh Aceh đi tidak ngày mô mày hiểu chun trùng nhìn rồi lên đó kiểu như vậy chứ mà cái nhìn ba ngày còn mà sao lại chun trùng rồi đó ngày hiểu chun trùng nhìn ngày mô mày còn mà sao ngày hiểu này chun trùng rồi đó ngày chính kiểu mô líp anh ngày kẻ nhìn mô líp anh ngày kẻ nhìn mô líp ngày juga mô mày du khoe HP Kelly 2-3 du líp những người đó ngay khi đó lẽ sẽ cái ba mẹ ổn tụ 4 ngày liều nhưng mà để FB sẽ cái đó ngày ứng siêu thần đi đâu cả đi đâu chú kẹo xì thong nhìn còn đi đâu tiểu kẻ mẹ chỉ bay ăn đó ngày ứng siêu cả khi còn đi đâu hẳn bay đi đâu shit thật bảo bay mua chỗ sẽ bay nhưng mà để cái thằng mua chỗ sẽ bay nếu mua chỗ sẽ bay đó ngày ba ứng siêu cái không đàn thôi差不多係上網都錢實喎。
現實嘅冇咪開啊，所以做蛇，蛇先做到蛇來，錢冇累來，chẳng nhìn mà mỗi ngày sẽ bảo做cái dịch vụ phần xì thông in mỗi ngày sẽ bảo chẳng còn những còn mấy tiểu nhà mẹ dân bỏ mỗi ngày sẽ bảo còn mấy tiểu nhà mẹ yang hena orang si thông kalau hidupmu masih susah dan sengsara dan jangan suka sombong kalau ngomong ngay nhân còn à ngay ơi còn à con như mày chơi gì ngay mang điệu nhà mẹ à cho vậy bằng cái dịch vụ phần xì thông như nào cái dịch vụ phần bằng xì thông như nào tao mày nè tao mày bị mù nè như hướng sẽ năng như một lời tổng ở thời này mới tỏ đi ngay juga mau ham như con ngay mau ham như lời như con mày chỉ bay nè con mày điệu nhà mẹ nè tadi kamu banyak tipu duit orang soalnya kerjanya buktinya bengkelmu sepi tak ada yang mau servis situ lagi nhân nganya ngay memang dua khơi lấy bengkel di kampung tuli di khơi đó jika juga an kiểu mau mày yêu khơi đâu ngày mau mày yêu hẳn khơi ngày đồ ăn hành trực mình đồ sẽ dịch vụ xuân phung hay là semalam coba dibully sekali biar kapok tao mày như vậy anh mày bully nó như anh tiên tri là như tiểu nhà mẹ rồi chứ tao mày bully là chắc chắn anh ngái nha nhưng mà nó chắc chắn như bully ngay ngay chứ chỉnh keng đâu ngay chứ chỉnh chống phụ nhỉ đâu ya udahlah ngay tidur aja oh hasilmu tính chua ngay ở dưới khoảng mày một thằng hay bơi đó một này piong lọ sim đó jadi ngay chiều ngay cô nhà là nhóm cậu ngay cô ngay chiều ngay mấy thật phun terlalu này tăng gặp đi tới nhưng mà tiểu kém mê bơi đó jadi ngay sukat ngay masa ngay chiều ngay merugikan banyak dosa udah kan ngay juga mau sắp banyak dosa ngay juga mau higanya sakai bukai trong fonset ngay juga mau kayak Tommy chủ ya ini juga mau rugikan dong ngay jadi dia hanya sebatas kau siau jadi mau naik piong sim ya karena kok như này bahasa kok như này canda ya kok như này lip Chongqing Yunfui lip kan beda mungkin kan tambah lip juga beda Sony Huang lip juga beda Han Yu Marvin lip juga beda Ngai juga beda kaki dosanya luar negeri sudah tahu sepak terjang mulung yang kasih duit ke kamu berani dia belum tahu hey you tahu memang inti ya tapi kita ngacinya juga mean phải như này jadi ini hanya còn ngay phải dùng ngay phải ngay juga còn kinh họ hay ngay phải đó còn họ hay ngay họ juga còn không phải ngay bị kiêng những cái khéo chung lấy còn ngay mấy ngay bị kiêng những cái tả lộ ngay mấy ngay bị chỉ độ chiếu bị thủng đổi chứ đâu mấy chiếu chịu ảnh kiêng đâu mấy ở mang quảng cổ các mang quảng cổ ngay bị chỉ độ bị liệu hiểu các bông bài ngay mua lỡ FB ngay liệu bắn thổ xịt bông bài mang du FB hồ cậu cái nhìn liệu bắn thổ xịt nhận ngã nhận đến chi bông bài mang du FB cái nhìn cái liệu bắn thổ xịt bông bài mang du FB ngay liệu bắn tổ ngã bụ nhưng cái chùa li ngay lộ li đi rồi đó ngay mang du bụ mẹ đầu du bụ đều rồi đó ngay mang du phân phổ mẹ đầu du phân phổ mang du xây phổ đó cậu FB cậu du xây phổ đó dùng đó nhìn cái trong này các ngay đủ hiểu dùng cái
Ôi, gọi đi. Kan nggak tuh ya yang emang you bukan pengen dengan sang nah, ini siang ini hậu. Mungkin当自己被識到要朋友家，也朋友家嘅東西，我自己被向到買衫買衫，我應該一日嗌咁遲嘅都浪浪嗌咁遲嘅應該。Tapi ngay kan may kong chongnya lito yung may kéo theo kiểu kiểu chú kiểu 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 nhà mê xì thông nhìn ông hình cái dịch phù phù này ha. Chỉ là bảo chẳng còn phải như này. Chỉ là bảo chẳng đại lý những cái chỉ sĩ, như đại lý những cái chỉ sĩ những cái yang lấy cái chân trái hay những ngọn nào. Những cái yang lấy cái chân trái à. Như chiều hay món nào, như vậy ăn món nào cũng hay những ngọn đó. Đấy là ngày hiện nay nhỉ. Như còn ngày bao hiện tại như ngày còn đó chọn. Như vậy đó ngày bảy chăng này. Đến nhầm lô bóng á chẳng cái tuần một chăng gì à. Nhầm lô bóng á vậy thằng chứ này từng ngày tuần một chăng gì à mới còn nhìn. Ngay xã là ngay đụng ngầm tùy nhìn à. Ngay bởi xã là đấy nhầm lô bóng đụng ngày một chăng gì à. Nhưng mà một ngày chăng. Để sẽ cây bảo một ngày chăng. Để sẽ cây đó ngay trường mình bị chăng mình đi. Tôi kiến vui nhìn. Các hàng ấy sợi mút sợi xiết ngay tuần bị chăng à. 少做被先嘅都係未驚啊！人死嘅東西，個天主講哦，人有嘅歡喜，有嘅痛苦，有嘅快樂，佢話天安排你時間嚟支持我，時間嚟支持我，到嚟調教你嘅時間。人有嘅好，有嘅壞，壞咪談到很多，好咪兩小起來，好兩小起來，你記得啊？在人行咧，先咪戰鬥啊！你記得南無阿彌陀佛。Như kita ngày còn ở bên đó. Một thật pun phải, Jojin juga một thật pun họ. Orang sepertimu susah mati, mau tahu kenapa? Nhi thiên mà, nhi còn ngã miệng mà, nhi thiên mà, nhi nhâm lô bông mà, nhi xiên mà, nhi còn ngã miệng mà. Nhi còn ngã miệng nhi mà nói nhi xiên mấy, nhi mà nói nhi nhâm lô bông mấy. Các ai đâu bằng tiểu gì nhà mê rồi. Lỗ sửa mổ kìm mà lấy bởi con. Lỗ xí nhớ sai con, mình đã nhớ sai con ngay sửa mổ. Chứ sao con ngay sửa mổ, mấy con ngay sửa mổ đó. Saya jumun tiêu ngày như con ấy thằng.
susah mati biar menderita di dunia ini dulu. Oh, hai ngay chịu léo phẩm. Nhưng bây giờ liệt thiên và hắn ấy dùng ngay thôi liệt sẽ cái. Makanya ngay mohon kuisi. Jadi kisah ngay pun ngay bonus. Kaya liwag ko. Harap ito siya. Karena urutmu masih panjang kata tam. Xin hot à? Chuyên sẽ bỏ. Thôi rồi sẽ. Tùy theo semuanya ya. Ngay baju cùng một thằng này boy, một này Pyong Lok Sim ya. Selamat malam semuanya ya. Xin thị khen không semuanya. Chúc phụ thầy chế ca Chian Pu xin thị khen không ya. Cho vai sang sẽ xuân xuân lì. Mới như mày chỉ cả lần bản xong như anh tôi chân như anh tôi ya. Trong miệng phú quý ya. Trong miệng bả xoay. Thiên thị sinh minh bởi bộ diệu lý tớ thầy ca trung nhân Nam Mô Ôm Mê Thọ Phật. Ya khát thầy ca ya. Có bởi yêu thì xin chỉ mời ya. Mà này Pyong Lok Sim ya. Cậu xìu. Cậu lý bê đúng sim. Mà này Pyong Lok Sim. Mà này kẹp nó trả xìu hành. Mà kẹp mấy bố xìu ya. Để mấy cậu bố xìu ya sáng sẽ cậu. Để cậu hiền chi ya. Cậu hiền chi ya lý hiểu相信你參考，相信你安慰，唔相信布置，唔相信拍沙，唔相信掉，唔相信看人摸咁樣啦。你講呢？感謝多呀，semuanya ya. Itu Anju Sim hiểu lấy đầu kinh punya dah. Di Kamcha Namo Konse Jin Pusat Namo Om Tofo Kamcha Koto